The Yodo's really low. Kurumi is one shot, she ulted. I'm ulting. Kurumi is really low. I have Kurumi. Running. Okay. I killed the Yodo, I killed the Yodo. No. I'm coming to you. Kurumi down low. Got her. No. Oh, nice scissor pin. Woo! He hurt. That is definitely not a white katana. Lol. 사업 차득이로군. 사업 차득이로군. 나한테 반했어? Oh, I'm insane, dude. Oh my god, that's going tilt. Oh my god, that's very close, dude. I'm gonna get here. Oh my. Really? Bruh. Oh my, oh my. What's up? Oh, oh.
欢迎来到2021永劫无界世界冠军赛全球总决赛。大家好，我是任栋。今天我们将会迎来的是3排的第2天的一个比赛日，同样的话也是非常关键的一天。通过昨天的对决，所有队伍都已经悉数亮相，并且为所有喜爱永劫无间的玩家朋友们送上了一场又一场精彩绝伦的对决。今天究竟谁能够突出重围，进入到明日的总决赛？让我们拭目以待。引剑指荣光，2021永劫无界世界冠军赛全球总决赛现在开始。Hello， 大家好，我是 KN 战队的奈何强。Hello， 大家好，我是狂鸟的子。大家好，我是 LY 的 B Sky。我是电子厂39。我是来自 CPG 的长安燕。Hello， 各位观众朋友们，大家好，我是戴老六。我们队伍目标前3嘛，越打越自信吧，属于是。就因为中国区总决赛中期是几乎没有人会打架的，都怕被劝，然后决赛圈40多个人。这个总决赛是因为加了8个其他赛区的队伍嘛，就他们打乱一些节奏，那中期的打架就变得很紧张了。这个时候已经开起来了，看一下，还有最后4秒钟，3、2、1，接球了。不过虽然说有可能杰提到2个，不过问题不大。现在的话，看看别利已经倒了，就剩一个卡梅了。卡梅这边的话1打3，在对方的惊天地里面，今天结束了，有龙虎乱舞，今朝。这边奈何桥有点顶不住了，被右键打了一下，这边还剩下最后一个李星恒拿在手里拍了出去，但是比斯盖还在。比斯盖是拿到了我们最后的天选之人不久的活。哎呀，狂鸟这个兄弟是太灵敏了，直接秒掉这边的39。TM 这边还有人，不过狂鸟这边的话3个人都是存活的，现在场上的话只有7个人了。打1，这边是比斯盖，又是比斯盖。好了，这个不将之刃又是那个花，再进到圈里，不将之刃开启免疫抓取，伤害怎么说？1刀、2刀，第3刀有机会吗？血量不够了，直接被暗鱼给带走，外面给他帅锅帅到了奔跑，是否要再死个分出水？一个金刚父母，老戴赶紧跑，哎呦，这个不将之刃炸裂了，这个位置无敌了，太爽了！到时的话瞬间被嘎掉，到周也是被28灭掉。那这一个最后的控制 GBL， 帅锅那边在基地了，他双抓了，他拍出来了，不会吧？难道说帅锅有机会吗？看着伤害太少了。Ladies and gentlemen, welcome to the Naraka Bladepoint World Championships. I am your caster for today, Isaac Peña, and with me, I'm Sebastian Morin. Today we're bringing you the action of day 2 of our trios. Before we begin, we would like to give a special thanks to 24 Entertainment and NetEase Games for putting this amazing event together. Also, shout out to our sponsor, Alienware. Dare to be free, be anyone, do anything, go anywhere. With Alienware, you have the freedom to game the way you want without boundaries. All right. Seb, yesterday was such an amazing day. We saw Group A went all the way with 6 games. We saw Group B with only 4 games and Group C only 2 games. After seeing so many different teams, the action was really high. It was so crazy. Quên bật mic ạ. Cay vãi lìn. Throughout the day, we saw so many games Lạnh going quá. very last second. I know. It's been like
a crazy day of ups and downs yesterday. A lot of the teams that they really wanted to come aggressive, they came in and they actually showed to us their skills. And those teams that they wanted to be a little bit more passive, they better bring it up today, man. Yeah, all those teams that were playing passive, not getting a lot of kills, ended up not even placing as high as they would have liked, not going for those, not getting those ranking points that they could have gotten to get higher in the standings and ending up in the lower bracket of the teams. And it is dangerous if you are on the lower bracket after day one, because remember that by the end of the day, the top 16 teams are going to move on to our final games tomorrow. Anh em chắc cũng biết tỷ lệ rồi nhỉ? Tôi không cần phải nói lại nữa. Nói lại thì cũng hơi nhiều. Cho nên là thôi, nói lại là phải đếch nữa. Mệt. Nhỉ? Anh em thông cảm nhỉ? Hiện tại thì ba đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang ở một vị trí cũng không phải là quá an toàn lắm. Đặc biệt là băng sút với cả 496. 496 với cả băng sút hiện tại đang xếp ở vị trí 12 và 15. Hai đội tuyển này chênh lệch nhau 13 điểm. 496 mặc dù đánh ổn định hơn nhưng mà 31 chút lại có mấy trận cuối đánh rất là hay. Pampi top 2 skill là skill leader á. Pampi hiện tại đang là top 2, quên nhầm, Pampi hiện tại đang là top 2 kill leaderboard. Để tôi đi xe cái. Giảm bé tiếng cái. Tỏ quá. Anh em nghe rõ không? Anh em có nghe được hai ông kia nói không? Có muốn nghe hai ông kia nói không đã? Let's go esports, right? Like remember that today we're gonna bring you hours and hours of fully packed of action Naraka Bladepoint games, alright? So remember that, stay with us, go with us. Tôi nhìn cái mặt ông kia vẫn buồn cười. Đấy là sao? Bà mẹ nó, mình lấy cái ghế ra mình bắt chân, con chó nó ngồi mẹ rồi. Cay thật. They're super great techniques. These are the best of the best. So they are great people to learn from. Take a look at these strategies, analyze it, and you could play these strategies as well and try and master them and maybe become even a pro player someday. Of course. Ngồi xem phim mà chúng ta cần gì? Đó là bim bim. Eo lick nha. Yesterday, the combo that we saw the most, Yueshan and Kurumi. We were talking about that for a long time. It was hai ông anh này đang nói về cái đội hình meta hiện tại. Đó là Thiên Hải Yueshan, Thiên Hai Yueshan với cả Kurumi, Thiên Hải Nhạc Sơn với cả Tiểu Long Nữ đấy. Đội hình này khá là hợp lý. Đội hình mà ông anh này nói cũng rất là hợp lý. Nó đang meta nhất hiện tại rồi. Gần như là tới 95% các team đều sử dụng cho mình đó là cái đội hình này. That's gonna put you on the back foot. But if you're playing as a very aggressive Kurumi player, getting a lot of kills weapon-wise, definitely not skill-wise, but if you're getting a lot of damage done and dealing damage skill or weapon-wise, rồi vậy được rồi. Hello em nha. Hello Si. Very dangerous team to play against. Yeah, but Kurumi is just such a difficult. 3 giờ 15 sẽ bắt đầu đánh. Chính xác là 3 giờ 17 đến 3 giờ 18 gì đấy. Còn điểm danh điểm lại một cái. Điểm lại cái phần thưởng với cả cái thể thức thi đấu. Thì theo như chúng ta biết rồi thì sẽ có 1.200.000 đô tất cả. Trong đó thì top 1 sẽ được 576.000 đô. 576.000 đô là 13 tỷ đấy. Top 2 sẽ được 3 tỷ. FMVP sẽ được 36.000 đô và Kill Leaderboard sẽ được 24.000 đô. Best nhất đến top 16 cũng sẽ được 6.000 đô. Top 15, 16 sẽ được 6.000 đô. Còn từ top 17 trở xuống thì tôi không rõ lắm.
Chúng ta vẫn sẽ là 3 group ABC. Trong khi đó thì đội tuyển Trung Quốc, ra Trung Quốc hàng xóm chúng ta chiếm tới 12 team. 12 team trong tổng số tất cả là 24 team, chiếm một nửa rồi. Khu vực C thì sẽ có 4 team. Khu vực của Nhật Bản, Japan là sẽ có một team. Của EU. EU có một team, hai team thì đúng hơn, EU có 2 team, NA có 3 team, AS có một team với cả Hàn Quốc sẽ có một team. Còn đây là cái bảng xếp hạng hiện tại. Các bạn có thể nhìn thấy là 496 đang ở vị trí thứ 15, một số điểm rất là thấp. Hạng 15, 16 sẽ nhận được 6.000 đô, một số lượng tiền rất là nhiều. Tuy nhiên thì còn tới 2 ngày thi đấu nữa, ngày hôm nay và ngày mai nữa, cho nên là nó cũng rất là lâu. Và nếu như mà không cố gắng trong ngày bản lề ngày hôm nay thì ngày mai nó rất là áp lực. Trong khi đó thì Bamusut đang cách 496 13 điểm. Và họ đang ở trong một khu vực không gọi là an toàn lắm. Vẫn như là tôi nói với cả 496 lúc nãy thôi. Một ngày thi đấu bản lề. Hôm nay mà họ đánh mất đi cái phong độ của mình thì khả năng cao là toác. Team CC 19. Team CC 19 là bởi vì họ mới đánh có 2 game mà. Hôm nay có vẫn là 3 đội Việt Nam em ơi. Hello Đặng Anh Ngọc nha. Two men có 496 với cả có Bamusut. Chúng ta đang được nhìn thấy cái bảng xếp hạng hiện tại. Top 8 KN, team Khang Nade hiện tại đang dẫn đầu với 120 điểm. Team thứ hai đó là team Việt Nam và team Two men. So they could actually just kind of relax for these last 2 games that they have today, isn't it? Definitely, yeah. We're seeing these teams here. These top 8 teams are almost guaranteed a spot in the finals on Sunday. We see here though, Team KN has already had 6 games played, whereas if we look at FPX, they have 2 games played and they're already in second place, coming in with 24.05 average points per game, which does not show, it fully shows that Team KN is not actually in the lead. FPX actually has the highest average points per game, meaning if FPX is playing all of their games, they're going to be top place. I know, man. Like, if we analyze a little bit of the standings, as right now on the screens, you guys can see the players that we're gonna have today in their team introductions. Let's talk a little bit about the rankings as we are talking, as we see the introductions. If you analyze the top 16, right now you have 11 teams from mainland region in the top 16. Only Team CC is not in the top 16, ranking 19th. Looking at too, yeah, Team CC is the only team that we see that is from mainland China, not in the top 16. Keep in mind they have only played 2 games, and they are going to be playing their last 6 games today. Hopefully they can step it up. Yeah, I know, man, but if you analyze so many multiple teams from mainland China, man, it just shows how the teams from mainland China, they might have the strategies to counter-attack the teams coming from the North American, the European, the Southeast Asian regions, don't you think? Yeah, they definitely have their strategy down pat, and it seems to be working. So if it ain't broke, don't fix it. I know. Keeping on that, we need to give a big shout out to TME Sports, man, like making it all the way to 2nd place of our ranks, man. Who would imagine TME Sports just going all the way and going in 2nd place? Yeah, no, it's very crazy to see that it's our only non-China region team in the top 8. Yeah, I know. I hope that TM Esports, they can, in the last 2 games that they have, just completely cement their advantage and not have to think about anything else. Just kind of like relax a little bit. We gotta be careful because they took a couple L's yesterday. They had a game where they had like 0 points. We saw in the last 2 games they were not doing too well. They were getting knocked out early. The Group C threw them off balance when they were playing against them. Yeah. They were very confident against Group A. So Group A, they are still going to be playing a few more games against them. Or sorry, Group B. But that battle that was happening there, against Group C, they ta vẫn đang được nghe hai anh em nhà cát từ bên chuyện chả hiểu mẹ. Like all the other teams Đấy. kind of like lost their rhythm.
Nói chung là không phải nhìn mấy cái chỉ số của mấy hôm nay đâu. Nocton thì vẫn đang đánh không được ổn định lắm. Tuy nhiên thì một khi họ đánh thì họ lại có một cái số điểm khá khá nhờ vào cái những màn sinh tồn và những màn PK cũng khá là hay. Nói chung là tôi đánh giá không cao team Nocton của Mai lắm. Unplugged Phoenix ZQ FPX ZQ BBB vì hôm qua có một màn xử lý rất là hay, bỏ luôn đồng đội, bỏ luôn đồng đội để chạy đi trốn để thả bùa, nhưng mà bùa có một team khác nhặt mất rồi. Cay ngày hôm qua đánh rất là hay nha. CPG là một đội tuyển có thể cạnh tranh được chức vô địch. GP team KN này, team CPG này, với cả team GBL đó, với cả FPX ZQ là những team mà tôi để ý. Các bạn có thể được biết là team GBL ngày hôm qua chỉ đánh 2 trận, đúng 2 trận duy nhất, và họ hiện tại đang nằm trong top 8. Là các bạn hiểu cái vấn đề của GBL có thể cạnh tranh được với cả Tumen với cả KN ở đấy. FPX cũng như vậy. FPX cũng đánh 2 trận và họ đang ở top 7. Team CC thì không phải nói, team CC thì họ đánh hơi bị tệ. Ngày hôm qua thì họ đánh hơi tệ. Tuy nhiên thì CC mới chỉ đánh 2 trận thôi, không sao hết, họ vẫn có thể làm lại được. Hiện tại thì team CC đang ở vị trí 19. 2 trận họ đánh được có 9,5 điểm. Nhưng mà tệ nhất vẫn là team Cat. Cat Club họ đánh 6 trận nhưng mà đang ở vị trí gần như là thấp nhất rồi, đáy của bảng xếp bảng rồi. Cat Club nếu tôi nhớ không nhầm thì Cat Club là chỉ hạng 2 của giải EU rồi phải. Tôi tìm lại thông tin xem có phải Cat Club là hạng 2 của giải EU hay không. Đúng rồi. À đéo phải. Xin lỗi anh em, không phải, nhầm. You could see people losing focus, losing that edge, and plus, especially when Team C came in, it threw them off. It's a very long time to be sitting in front of your computer, but looking at that as well, we can see that in these last two games, they only have 2 một games team to của play today, so Hàn Quốc. they're going to be coming very, very strong. Yes, it was like very long time, and then right now, còn đây là Lion. Lion hay còn gọi đọc là tôi hay đọc là team On đấy. Team này có một bạn nữ, bạn này tên là Hanna đấy, các bạn có thể nhìn thấy là team bạn Hanna đấy. Tôi vẫn chưa hiểu tại sao Lion này có thể vào được trong vòng chung kết thế giới này. Hơi bất ngờ. Hơi bất ngờ chỗ là chỉ số của Helot với cả Hanna đang hơi thấp một tí. Bây giờ chiến game đầu chuẩn bị ở đây. Chắc khoảng 3 trên 5 phút nữa bắt đầu chiến game đầu rồi. Đây là team ADA. Đây ra. Áo Naraka, áo khoác, Atun, áo khoác, khẩu trang, tai nghe, ghế. Đúng má. Ghê vậy. Với chung kết thế giới mùa đầu thôi mà làm quả căng có vậy ta. Đây là chiếc cúp vàng. Chiếc cúp vàng của team nào vô địch sẽ nhận được. Đây là Nocton, team của khu vực Bắc Mỹ. Có Bubi, có Agan với cả có Mai. Bạn không biết thì Mai là một team một người chơi có kỹ năng rất là cao. Ôi rồi ôi cái ông kia đồng Helot đúng không? Hay là Reuman nhỉ? Chủ à? À không phải. Trọng tài của game nha anh em nha. Trọng tài của game đấy. Không phải trọng tài ấy đâu.
They're in 14th place right now, so they are still in, and they're still contenders for this final, but they want to come to play today. Alright, so thức không ngủ nhá. Such an interesting name Thông for Hoàng. esports club, right? Like Team Cats. It is Đây rồi. something that you À would chưa. expect. Đây là cái bảng so sánh. Yeah, no, it doesn't seem very Cái bảng so sánh của Sanju với cả TXG. Bên phía team DZC với cả team FPX, FPX ZQ. Hiện tại thì như tôi nói thì FPX ZQ đang ở vị trí thứ 7 cái bảng xếp hạng tổng. Còn trong khi đó thì DZC thì đang ở vị trí hạng 3. DZC là ở bên group B, còn FPX là ở group C. Các bạn có thể nhìn thấy được cái chỉ số của hai anh chàng này xem nhau nha. Xem nhau đây có nghĩa là một bên ông ấy có điểm kill cao hơn, ông bên còn lại thì lại có tỷ số đam lại cao hơn. Nói chung đây là hai đối thủ rất là đáng gờm, có two man. Vọng là two man với cả hai đội tuyển Việt Nam chúng ta hôm nay sẽ làm tốt. Đầu vô game. Anh em ơi, vào Discord Naraka Bladepoint Việt Nam mà tìm người chơi, tìm đồng môn, chat vui vẻ trong đó cũng được nha. Đừng có ở linh tinh làm gì hết. Có mấy thằng nó cứ post link Discord khác, cay thật, ăn luôn. Con bot này Hoàng lại không làm việc ta. Hay thế nhờ. Qua tôi thuê người cốt đúng một con bot luôn. Cứ thằng nào post link Discord khác cầm tôi chặn hết. Hôm nay nó không ấy. Đây nha, anh em có thể nhìn thấy này, tiền để chia sẻ cho anh em này. Ví dụ như ông này này. Không, link Discord khác này. Không có bất kể thằng link Discord nào hết ạ. Tàu lượn luôn. Link Discord anh em thân thiết thì rằng nữa tôi cũng cho đi hết. Nên nếu anh em nào mà vào trong Discord thì hãy để ý nha. Đừng có post link Discord khác. Tôi làm cộng đồng tôi bỏ tiền ra, anh em lại kéo người đi linh tinh thế là không vui nha. Cảm ơn anh em đã quan tâm với giải đấu. Quay trở lại với giải đấu đi. Hiện tại thì đường truyền vẫn đang chưa có. Quen mồm. Bởi vì chúng tôi cắt ấy là sẽ có một ông nói trong tai này. Đó, hai tai này. Sẽ có một ông nói đấy. Ví dụ như 10 second, backcutter, game ready, 1 million start game. Đó thì chúng tôi sẽ thông tin đến cho các bạn là các bạn sẽ đỡ phải ngồi đoán già đoán non. Hôm nay tôi ngồi đây thì không có cách nào để có thể nói chuyện với các bạn cả. Không có cách nào để có thể phím với các bạn cả. Cái thằng Sanju hôm qua chỉ bắn cung thôi mà. Đậu má. Nó chơi chùa mà nó chỉ bắn cung với cả nó chỉ ép thôi. À quên nhờ. Nó chỉ ulti để đập thôi. Còn vũ khí cận chiến của nó đánh ít lắm. Oh, it is KZ. KZ coming in with those dope looking purple pink uniforms. Mấy nay không stream đánh à? Không đây ạ. Lười quá. Thật sự lười đó. Nào Matthew rủ thì chơi mấy anh em chơi cho vui thôi chứ không stream, dạo này ít stream nữa. Kênh sắp chết nổi. Is going to be BBS, man. We want to see a lot more of BBS today. Bamboo Shoots, one of our teams from Vietnam. Their boss is a person named pubg. He's actually a very famous person very famous on Facebook, and he's a very famous streamer in Vietnam. He was actually the reason that our other Vietnamese team 496 started playing Naraka. They were mostly a thằng Carter vừa nhắc đến pubg. Esports club. Vừa nhắc đến anh pubg. Hình như nó bảo là tôi không rõ đấy nha, tôi không biết tiếng Anh đâu, tôi nói thật các bạn là tôi chỉ dịch theo cái cảm nhận của tôi thôi. Tôi nghe ra được là
interview là một streamer Việt Nam, hình như là truyền cảm hứng và quảng bá ở thị trường Việt Nam vậy. Đúng là như vậy thật, tôi công nhận như vậy. Và tôi vẫn đang đợi anh view một cái tỉnh. Tiền thể chưa vào game tôi nói các bạn luôn, đó là cái giải Celestra Cup Season 1 đấy. Có ngày mà tôi được cát với cả anh Ba Nghĩa ấy, thì hôm đấy anh view nhắn tin với tôi, anh ấy bảo là hôm đấy em có rảnh không, em thay giúp anh một hôm. Thì từ sau hôm đấy thì tôi được cát giải Celestra 1, Celestra 2, Top Clan. Coi như tôi được như là ngày hôm nay thì là nhờ anh Pew. Chúng ta đã bị delay gần 15 phút đồng hồ. Game đấu đầu tiên sẽ bắt đầu vào 5 giờ. Xin lỗi, đó là 3 giờ 15 phút. Tuy nhiên thì hiện tại là 3 giờ 26 phút rồi. Như vậy là chúng ta sẽ đến với cả hai game đấu. Không, chính xác hơn là 4 game đấu của BNC. TBL họ sẽ chọn cho mình khu vực tuyển ma. Ladies and gentlemen, welcome to I am Khang Nade. Đọc ngay. Ôi trời ơi. Tôi thấy tự nhiên chúng nó đọc. Thế là tôi cũng phải ngồi để tôi nghe. Xong tôi đang nói dở là hôm nay sẽ có 4 trận B và C và 2 trận A và C nha các bạn ơi. Đấy rồi, cao rồi thành công rớt một cái đao đến từ một ai đó. Tôi đã nghe keng to lắm rồi. DZC hiện tại đang là vị trí hạng 3 trên bảng xếp hạng tổng. Kích hoạt cho mình con tay tấn công lên, bắt được ai không đây? Bắt được một người. Không, chỉ là bắt vào tảng đá mà thôi. Sanju. Ui. Kitline đang ở ngay trước mắt, tuy nhiên thì Sanju lại không nhìn thấy. Bắt hack não không được. Rồi thôi xong, có cho mình cái mạng đầu tiên rồi. Mid đã mất đi một, đó là PRIDZ. Bây giờ thì là cuộc chiến 2 vs 3. Không ra đòn xanh luôn, chơi rất chắc kèo nhá. Nếu như mà Tinian ra một cái đòn xanh thì khả năng cao là con Zotohim bên kia đã chết chắc rồi. Đẩy ra để có thể cancel cái đòn xanh của Live. Và như vậy là 3 mạng. 3 mạng rất dễ dành cho DZC. Ui, ADA nằm xuống rồi. ADA nằm xuống bởi đọt. ADA hiện tại đang là team top 4 nhá. Và đọt đang là một team xếp ở cuối bảng xếp hạng. Cuối bảng xếp hạng luôn đấy. Để tôi xem đọt xếp bao nhiêu. Đọt xếp ở vị trí thứ 16. Đó, sao nó kêu Pew tạo BBS á? Đúng rồi. Anh em không biết à? Anh Pew là kiểu như là tôi cũng không rõ thông tin đâu nha, nhưng mà tôi được giang hồ đồn là Bamboo với cả Bamboo Shoot là của anh Pew đó. Còn Optimus là kiểu như cố vấn. Tuyển thần nhá. 2 lá bùa được ra cùng một lúc. Xử lý. Nocton đang đánh nhau với cả NGX. Ui, non. Bây giờ thì FBX đến và đang vỗ liên tục vào ngực của con Kurubi bên kia, đó là vị trí của Mai. Bị hất đi rồi. Thôi xong rồi Mai ơi, đi ra ngoài vòng bo như thế này có vẻ hơi khó nhưng mà đã đi vào được một tí. Mai nằm xuống mất rồi. Còn Mai bên này thì vẫn đang ném cho mình cái F3 và đang cứu lại vị trí của Tanoshi. Hất lên được rồi. Mai của team NGX đang cố gắng để có thể trốn thoát. Khó lắm rồi đây. Mai đi luôn. Hai Mai đi luôn. Ơ kìa. Gì này? Đủ. Chơi rất cục đến từ vị trí của Nocton. Nhưng mà bây giờ kích cho mình cái ulti lên đến từ vị trí của ai bây giờ? Ồ, anh ta bổ không trúng được một ai cả. Tuy nhiên thì có lợi thế hơn, đó là một con Nhạc Sơn. Bên kia thì chỉ có đúng một cái ulti của con bài
Thiên Hải đúng thôi. Và con Thiên Hải ở trong này thì chắc chắn là sẽ không thể làm được gì cả. Hạ gục đi nào, giết nó đi. Vẫn chưa giết được. Con Thiên Hải này đã được hồi lại máu rồi, nên là vẫn có thể chạy thoát được. Như vậy là cái mạng đầu tiên đã nằm xuống. Một mạng của bên team NGX. Ô kìa. Thật. Không counter luôn. Rồi, lớp đi luôn rồi. NGX tan vỡ. NGX mất đi 3 sen. Tuy nhiên thì Fan Plus Phoenix đến. 713 máu, đó là một mũi tên găm thẳng vào đầu của Avenger. Bây giờ thì anh ta sẽ quay trở lại với cả hai người đồng đội của mình. Tuy nhiên thì Mai nằm xuống một lần nữa. Counter luôn rồi. Ubi thôi xong rồi. Hóa ulti ở trong này thì cũng giống như là cái thằng TXG này hồi nãy thôi. Bị bắt luôn. Bắt rất tốt đến từ vị trí của Pubi. Tuy nhiên thì vẫn chưa có ai có thể cứu lại vị trí của Mai được cả. Rất khó để cứu Mai bởi vì con Kurumi đã bị bắt rồi. À, đã bị nằm xuống rồi. Thôi sao, hết ulti rồi thì làm như thế nào đây? Đang để điểm farm dành cho FPX rồi. Thôi sao? 3 mạng, bây giờ NGX ra. Chơi rất cục đến từ NGX. Tuy nhiên thì hãy nhớ rằng là FPX họ vẫn đang còn một cái ulti. Hình như là của Kurumi vẫn chưa dùng thì phải. Rằng đánh thế này thì hơi mất hết rồi. Đến cả Nocturne còn chạy ra khỏi khu vực này. Trong cái đó thì 496 họ đang đánh nhau với ai đây? Họ đang đánh nhau với cả DZC. Và như vậy là Sigat lại một lần nữa nằm xuống. Nightshade đến và Nightshade bị ăn counter. DZC với cả Z-Team lại giao tranh với nhau rồi. Bắt được một đến từ vị trí của Sanyu. Vẫn là Sanyu thôi. Họ đã có cho mình đâu đó khoảng gần chục kill rồi đấy. Cái lá bùa được thả ra đến từ vị trí của team DZC. Và Sanyu đang cố gắng để có thể chạy trốn nhưng anh ta không chạy được. Cái mạng nó dành cho vị trí của Gwen Long với cây Satalalala. Đứng ngay ở giữa cái lá bùa này và đang đánh nhau nhưng Korea team đến. Một cuộc chiến 4. Ôi, giật đôi. Cái lá bùa của team DZC vừa giật đôi. Khai nhãn được kích hoạt ra đến từ vị trí của Furipia. Chắc chắn là sẽ có người nằm xuống. Và người nằm xuống khả năng cao đó là vị trí của Gusin. Cái lá bùa giật rất là nhiều nha. Lá bùa giật cực kỳ là nhiều luôn. Đánh nhau ở trong bùa luôn. Ôi, hai team này kiểu gì cũng có thằng chết. Chắc chắn là sẽ có thằng chết. Và Sanju vừa rồi là có cho mình thêm 2 mạng nữa. Korea team vào hơi sâu rồi. Bây giờ thì lấy cái gì để cản DZC đây? Kumen với cả ADA sẽ phải dè chừng hai team này với cả DZC, thậm chí là KN. Đánh nhau trong bùa chơi cục thế nhỉ? Hai game này có phát triển không hay là thành đít game? Anh không nói được thức ạ. Anh chịu ạ. Mình không nên nhận định linh tinh. Anh chỉ đang muốn nói là cộng đồng làm rất là kém. Nó anh không quan tâm. Đấy, chỉ có thế thôi. Còn game thì hay. Quay trở lại với game đấu đấy. Ui, CPG họ nhìn thấy KZ đến rồi. Thôi xong, KZ ơi, lấy cái gì mà đánh nhau với cả CPG đây? Họ bên kia còn tới 3 tài nguyên nữa và thậm chí là họ đang lùa ra ngoài khu vực vòng bò. 2 cái ultimate của con Thiên Hải được mở ra, đó là vị trí của Giờ Dinh và bên kia đó là EDC. Và bắt lại được một người rồi. Thôi xong. 1.500 tiền được cộng vào cho những người chơi bên phía team CPG. Và cái mạng thứ hai chắc chắn là sẽ có cay. Có cho mình cái mạng của EDC. Ớt cay. CPG mất đúng một cái ulti của con Thiên Hải. Còn trong khi đó thì KZ họ mất 2 người. Còn Sia anh ta đang cố gắng để có thể chạy. Đang chọn đồ. Đang chọn đồ đến từ vị trí của Pubi.
Còn trong khi đó thì Red Hawk họ đang núp ở trong một cái bụi rau rền. TSC mà đánh như thế này thì khả năng vô địch là có. Men phải đề phòng. Hôm nay Tumen chỉ đánh có 2 game thôi. I'm seeing ADA going down early. We're seeing Eternal stepping it up, which is a pleasant surprise. Thôi xong rồi, Mai ơi. And we're gonna see Mime here go down. Unfortunately, Team CC is actually gonna step it up now. Không tin được. Team CC, they knew that they didn't do really well in the Tao đi lẻ một mình ta. Tại sao Mai đi lẻ một mình nhỉ? Tôi vẫn chưa hiểu là tại sao Mai có thể đi lẻ một mình. Nhưng mà hãy nhìn cái lượng đồ trên người của Ska đi. Anh ta có cung tím, có côn xanh, và lại đó là cây canon và lấy thêm một cái long sword trắng nữa. Và đánh có vẻ như là sợ rớt đồ hơi nhiều. Nếu tôi hình như là có một cái thương xanh nữa thì phải. RX đi ra từ khu vực chùa Lạc Nhật. Bây giờ thì họ đang ở ngay bên dưới. Bên dưới đang là team LL, ALL, team On, Alien. Kích hoạt cho mình ulti đến từ vị trí của lớp và Thanosy thì đã nằm xuống từ trước đó rồi. Chắc chắn là sẽ cứu được. Liệu có pha nào lật kèo đến từ NGX hay không? Điều này là không rồi. Không được bởi vì Alliance họ đã kích cho mình cái ulti con Nhạc Sơn lên và đang bổ. Ui, đen tế nhờ. Lên được là khả năng cao là có thể hạ gục được con Teo Múc bên kia rồi. Team CC lại đánh nhau. Họ đánh nhau với cả team Mid. Và vừa rồi thì họ lại có thêm một mạng nữa. Cái mạng nó lại dành cho vị trí của MZZ. Như vậy là có 2 mạng cho MZZ rồi. Hello Sơn Đỗ nhá. Gunner đánh bo cuối hay hơn DZC, không có Gunner thì hay cản DZC. Tôi chắc là Alliance, Nocturnal, CPG, all around this area. Those 3 teams, they're in a very similar level. If they start splitting in there, we might be able to see some good fights. We're gonna see a lot of really good fights here as we see Alliance. Có vẻ như hôm nay thì Alien sẽ có một màn lột xác. Tôi nghĩ là sẽ có một màn lột xác. Ta đang được xem ngày thi đấu thứ 3 của giải đấu chung kết thế giới Naraka Bladepoint. Và cũng là ngày thứ 2 của thể thức TRIOS. Ngày hôm qua thì đã có tất cả 6 game rồi. Ngày hôm nay thì chúng ta vẫn là 6 game. 4 game đầu tiên thì sẽ là group BC. 2 game cuối cùng ngày hôm nay sẽ là group A, T. GBL, mặc dù họ có một số điểm rất là cao. Hiện tại thì GBL đang ở vị trí thứ 8. Hiện thì họ lại có một cái phong cách chơi như vậy. Ê, kích cho mình cái ulti đến từ vị trí của Lee, mà khả năng cao là sẽ có người nằm xuống. Đầu tiên đó là con Viperning này, Focus và con Viperning là đúng. Chắc chắn Focus con Viperning là đúng bởi vì bên kia là một con Thiên Hải và không, chính xác hơn bên kia là một con Teo Múc. Tuy nhiên thì Teo Múc đã hết ulti rồi. Không biết là trước đó con Viperning bên kia của ông kia đã hết ulti hay chưa. Và thôi xong rồi. Korea team đến. Korea team có vẻ như tan nát luôn. Chỉ còn một người. Tuy nhiên KZ DZC đến. Ôi, G-Team bị kẹp rồi. Team của Mạnh Tuấn bị kẹp rồi. Quá khó quá. Việt Nam có 3 team nha các bạn ơi. Men team 6 với cả Amusut. TM đánh 2 trận cuối. TM đánh 2 trận cuối nhá. Yeah, we thought it was the different way around, but we were not getting it from their perspective.
Hello Hương Nguyễn. Kíp 1-3 không đánh bạn ơi. Kíp không lọt vào trong cái thế giới. Nga là khu vực C chỉ lấy có 3 team. Và may mắn là có 3 team Việt Nam luôn. Tín đấy. Bắn cung tín đấy. Qua nó bắn cung tín đấy. Hôm nay nó lại quay sang chơi vũ kết rồi. Vừa rồi thì Mai lại một lần nữa nằm xuống. Như vậy là 2 lần nằm xuống liên tiếp đến từ vị trí của Mai rồi. Nằm xuống ở ngoài vòng bo nha. KZ vẫn đang cố gắng để lùa G-Team đánh nhau với cả DZC. Khu vực tính này đang rất là đông. Có JBL, có CC, có FPX. Và phía sau còn có cả Alliance. Có cả Alliance nữa. Ôi rồi nó rất là đông luôn. Cái thằng 28H này nó mang bao nhiêu cái sửa đồ ra? 8 cái sửa đồ. 2 máu 6 giáp, 8 sửa đồ. 12 móc. Rồi xong, đây là Mai đúng không? Mai đúng rồi, Nocton đi rồi. Cao rồi thành công đến từ vị trí của Mai. Tuy nhiên thì đã bị đẩy ra rồi. Rất khó chịu đến từ vị trí của Mai của 149. Bây giờ thì Nocton không biết là còn bao nhiêu người. Tuy nhiên thì 1 mét vuông đất ở khu vực này đang có tới 4 team. Và Mai sẽ nằm xuống. Đó là cái mạng dành cho vị trí của TXG. G-Team chứ không phải G2 team đâu. Đây là G-Team nhá. G2 team là của Mạnh Tuấn. G-Team là của... Ôi! Của Trung Quốc. G-Team là team của Dây Châu, của Châu Kiệt Luân đấy. À, tội mấy ông FPX chứ nhở? Nãy giờ chúng ta vẫn chưa nhìn thấy 496 đâu. Không biết là 496 biết là bị loại chưa? I know that would be very impressive. Let's see. Right now we have 11 minutes 30 seconds left in the game. Analyzing the weapons, I have not been able to see any legendary Sao Tuấn Anh nhá? Không vô địch giải này nhưng vẫn sẽ được. Theo ông sẽ được top mấy Trung Quốc á? Trong 3 team này thì tôi đặt niềm tin nhiều nhất vào team TM đấy. Chắc là sẽ được khoảng top 2 hoặc top 3. Còn vô địch thì hơi khó, thật sự là hơi khó thật. Bởi vì bảng của TM nó có cả ADA, có cả DZC, có cả KN, thậm chí là những cái tên ở bảng A nó đều là những cái tên rất là máu mặt và mất dạy. Bao đa là một team rất là mạnh. Thì TM mà đánh được như ngày hôm qua mà duy trì phong độ như thế này thì nó rất là tốt rồi. Chỉ mong được top 2 thôi. Top 1 thì hơi khó. Không sao, vẫn có thể mong chờ. Cái gì đây? À, úp cái ngục tù báo tố để có thể cho người đồng đội của mình lấy thính. Cái thính này thuộc về cho 28H. TBL nha. Thường xuyên sử dụng cho mình những cái chiêu để có thể lấy thính. Ngày hôm qua thì thằng Aushit cũng xài cái chiêu thức này. Hôm nay thì cũng là như vậy. Và bây giờ thì nó đang ở dưới, nó xoáy lên team CC. Rất khó chịu. Mà cái thính đấy nó lấy hết, không có một cái gì luôn. Chắc chắn là không có một cái gì nữa để có thể lấy luôn. Từ máu, từ giáp cho đến là vũ khí. Mà nó đánh rất là điếm nha, bọn GBL đánh cực kỳ là điếm. Thằng 28 giờ là thằng chuyên được nhường lại cái giáp vàng. Và tiếp theo sẽ là thằng đá bào. Đó, 2 thằng này sẽ là 2 thằng sẽ được nhường lại cái lá bùa, cái nhầm cái thính vàng. Nhưng mà
Sao lại có một cái lá bùa thả kiểu đéo vô duyên nhá? Bùa của thằng nào thả vô duyên vậy ta? Tính thì không thả. Đâu? Hay là bùa random? Chắc chắn là không có chuyện bùa random rồi đó. Chắc chắn là không có chuyện bùa random rồi đó. Chỉ có là bùa của thằng KZ hoặc là CPG thôi. CPG đang bị đánh rất là nhiều. Khả năng là không phải bùa CPG rồi. Quá. Chả nhẽ là nghèo đến nỗi mà không... T149 với bọn tao rồi. À, với chúng nó. Nhầm. Bọn tao. Vẫn cứu được thôi. Vẫn cứu được vì có Kurumi. From Xiao Ming's Kurumi to get that heal off. ADA needs to go for 149 man because they do not have any more resurrections. Đoán bò à? Không phải đâu. Con nó hiện trước sao đoán được. MZZ popping off with that nunchuck combo from Team CC, pushing the other opposing team back, and as 149 he is going to get revived there. Phát bắn vừa rồi của CX 330. Không đau, tuy nhiên thì khá là chí mạng. I feel like it's a little bit unfair the way that you can revive with Kurumi from a distance. It's like I get a kill, I want my opponents to stay dead. Yeah, I know, man. It is pretty annoying whenever that you're facing them, but it's just such great luck whenever that you have that. Vẫn đang còn tới 30 người, 39 người chơi nha. Bắt đầu từ khu vực gần mỏ than cho đến bây giờ vẫn đang còn tới 39 người chơi. Vãi xoài. Đánh kiểu gì không hiểu luôn. Đánh như thế này thì vòng bo thứ 7 nó rất là loạn. Nói thật là cực kỳ là loạn. Players from teams get eliminated. We're gonna see Hannah go down here. Sanju here trying to recover with that cannon. Just get that durability back on that. Helos needs to go and try to help Hannah, man, because Hannah has very short time. If she's not going to be revived, it's going to be bad news for Alliance. Helios here trying to find. I don't think they can see where Hannah is, and Hannah's going. Vậy là vừa có một người nằm xuống rồi. Eliminated, bringing us to 38 players in this circle with 6 minutes and 35 seconds left. That is still a crazy amount of people, and right now it is huge game 5 energy. There's barely any fights going on. Everybody's going from range. Hiện tại đang là bo 5. 1 phút nữa sẽ bắt đầu vòng bo thứ 6. Sẽ thu vào. Phải là bắt đầu. Yeah, of course, and it is the first game between B and C, no? So it is important that they actually understand that, well, let's kind of like get the feeling of what's going on. Definitely. As we turn now to GBL Dabao with that flamethrower, just trying to deal a little bit. Ông thấy tôi nói đúng không? Thằng đá bào sẽ là cái thằng tiếp theo được nhường lại cái tấm vàng. Đó là thằng 28H. So they're actually holding that angle very well. Okay, look at that DOT gaming and G team. Oh my god. Like really trying to get the shots. Look at that FPX as it's going to be forced almost down the cliff. J-Team Lee hitting a couple very nice shots off with that musket, getting some really good shots. TBL 2 giáp vàng là điều mà ai cũng biết rồi. Chắc chắn là như vậy rồi. Bởi vì cái thằng đá bào với cả thằng 28H luôn là thằng được nhường. Còn thằng Oxid kia chỉ là thằng cover thôi. FBX vẫn đang còn. Đó là vị trí của DCLP và đang đánh một người quay đây. Đó là Sanju thì phải. Ui, kích cái nhảy hơi fail đến từ DCLP. Nó mất hơi nhiều máu. Ngay lập tức mất đi toàn bộ lượng giáp xanh trên người. FBX toàn là giáp xanh nha. DSC thì toàn giáp tím thôi. Và team giàu nhất chắc chắn đó là GBL 2 vàng. Rất loạn. Studio của ông nào không phải ở Trung Quốc mà máy mà yếu thì coi như là đứt luôn. Không có tuổi.
bắt được một người xuyên đôi. Tuy nhiên thì đã bị đập rồi. Không kịp đập và như vậy là TXG nằm xuống. Cái mạng nó thuộc về cho vị trí của Hào Thiên. Hạo Thiên bên phía team đọt. ADA 149 được cứu lại từ lúc nãy và bây giờ thì anh ta đã hao được cái vị trí của Resugo. Ngay lập tức thì bên team đọt cũng đã có một mạng trả thù bên phía team ADA và Sigat vẫn đang nhìn thấy. Tôi đã nhìn thấy Sigat rồi. Obi hóa ulti lên, hóa Titan Cone lên và đang đấm vào mồm của CZ. Oh! Oh my god! Oh! Mà Vipening của con Lee với cả chủ tịch GGPV vẫn đang là một thế lực. Tập công đây, như vậy là đã đập được vị trí của Lee xuống rồi. Bắt được thêm một người nữa. Vẫn đang còn cực kỳ là nhiều thời gian nha. Còn đủ để có thể ngắm nghía. Nhưng mà không kịp đập. 496 vẫn còn sống, 496 vẫn còn sống. Vẫn là một điều mà đáng mừng rồi. Hy vọng là hôm nay 496 sẽ làm tốt. Ngay bên dưới đang là vị trí của T149 và chắc chắn là vị trí của EDC sẽ nằm xuống một cái mạng nó thuộc về cho vị trí bên phía của Bazua. Bên team DZC. Và T149 cũng đã có cho mình cái mạng của Lee CLP. Ulti IQ 155.999. Nói thế chứ cái ulti trong cái tầm này thì chắc chắn là nó là chất nhất rồi. Chỉ tội mấy ông chết ở ngoài vòng bo thôi. Rồi, trả giá. ADA chắc chắn là sẽ hơi khó. Nhưng mà DZC. Ui! Ma bị hất quả xa nhá. DZC vẫn đang còn một cái ulti của Sanju nữa. 496 đâu rồi? 496 hình như là toang rồi thì phải. Rồi xong, bây giờ mới đến lượt con... Ui! Né với chúng tôi! Né với chúng tôi này! Chủ động đứng lại đến từ vị trí của My Club. Đến từ My Club. Tuy nhiên thì... thằng 28HH này nó đánh hay thật. Lee bây giờ lại một lần nữa kích cho mình cái ulti. Đây là cái ulti V1. Ôi, cái F3 nó chặn mẹ rồi. Ôi. Cái F3 nó chặn lại rồi. Thằng 28HH đánh hay nha. Bắt được ai không đây? Lee nằm xuống rồi. JBL có liên tục 2 mạng. 28H đóng góp thêm một mạng nữa. Hôm qua tôi đã bảo về cái trường hợp mà thằng 28H này có thể cạnh tranh với cả cái leaderboard. Và có vẻ như là đúng như thế thật. Vẫn đang còn 5 người. Còn 5 người, còn 5 người. JBL mất đi thêm một người nữa rồi. JBL còn ai đây? Còn CPG. Kakashi CPG đang ở ngay đây. DZC cũng đang ở bên dưới. CPG còn tới 3 người. CPG còn 2. Team CC còn 1. DZC còn 1. Châm máu cuối cùng. Chắc chắn là sẽ nằm xuống. Ôi, không nằm luôn. Ôi, lạy cụ rồi, lạy cụ con dầu ụ rồi. Top 1 dành cho DZC. Sao? Tumen sẽ bị... sẽ có cơ hội để ngắm nhìn DZC từ ở bên dưới lên. Cái bảng B nó có DZC rất là mạnh. Bảng A thì là có KN với có Team Lee rất là mạnh. Như vậy là DZC nếu như mà game đấu này họ được khoảng 30 điểm thôi thì họ áp sát được vào team KN rồi. Tức là sẽ đá được vị trí của Tumen xuống. Tumen xuống thì nó là đúng rồi, bởi vì Tumen đánh có 2 game hôm nay thôi. 2 game cuối nữa. DZC với cả ADA. The game ended way quicker. The circle hadn't even fully closed yet. We usually have to go down to that last second, but right now we saw in this game. Nói chung là DZC đánh rất là hay rồi. 496 chết lúc nào mình cũng không rõ nữa. TM đánh game 5 game 6 nha anh em.
100%. DZC taking this win here. Very strong win that we almost saw team Con Zoto của thằng 28H nó là một cái gì đó nhá. Nó là một cái gì đó đó. Rất là đáng để có thể đề phòng đó. Về các bạn biết hôm qua nó đánh 2 game mà 2 game nó được 17 kill rồi. Top 1 Leaderboard hiện tại đang là Nai HQ của team KN, top 2 là Pampi của Tumen, top 3 là Jiju của KN. Thằng Nai HQ thì 28 kill, Pampi 22, Jiju thì 20. Còn thằng 28H nó đang ở top 6, 17 kill. Sau game này thì khả năng cao là nó sẽ vào được khoảng chỉ top 2, 3. Khoảng thế. Để đấy. Hay đấy. Tôi xem bên Trung Quốc đang có bao nhiêu người xem. 1.700.000 người xem. 1.700.000 người xem bên Trung Quốc. We saw a lot of very good play from a lot of other teams. ADA was doing very well in that last circle. We saw Team CC finally stepping it up in this game, and we saw some good play from our EU and NA teams. We saw Helios getting a bunch of kills there. We saw their monks come out, and they were capitalizing, using that strategy perfectly, and actually getting a decent amount of kills. I think that the problem with Alliance in here was that Hannah was taken out of the game while there were still so many players in the game that just being in a 2v3 against multiple Tại thì bọn bên team KN cũng đang livestream. Yeah, it puts them off their game, it shakes them up a little bit, and it puts a lot more stress on those two players. Chúng nó live có cái thằng này thằng gì? Bên team rồi. Nó live được gần 200.000 người xem mà chỉ live đúng cái màn hình thôi. Gần 200.000 người xem nó live cái màn hình game cái bên này. We're going to be looking now at the highlights. Enjoy. ADM bữa giờ hơi toang á. T149 mà không làm được thì mấy thằng kia cũng chỉ là DBR thôi. Cái con Viper Đinh này nó khác với cả con Viper Đinh của chủ tịch. EGGPP. Tịch chỉ focus một thằng thôi, nhưng mà cái thằng này thì nó focus nhiều. Welcome back, ladies and gentlemen. Hope you enjoyed those highlights. I know we definitely did. Getting a better look at which teams were actually getting a lot of kills at the end. We saw some very good play from 28. một số toàn á, chưa chắc à. Từ chứ. We're not able to continue to that final area and that final circle. But they got so many kills, and I counted on 28HH just going around in một shoot ở bảng A mà, lo gì. He gets 1, 2, 3, 4. And then he kind of like moves out. Sadly for them, they were not able just to make it into top 5. Yeah, we also saw those Yodo outs. DM trong top 3 đến top 5 là quá thành công rồi. Giải đầu tiên của các team Việt Nam, chỉ mong có một cái thứ hạng cao thôi. BBS được kỳ vọng là ứng cử viên số 1 đó. Tôi nghiêng vào vị trí của KN. KN với cả GBL, GBL ấy. Tôi kỳ vọng vào hai thằng này hơn. Ở bên những team Trung Quốc là tôi kỳ vọng vào hai team đấy. Mặc dù tôi chưa xem bọn KN đánh bao giờ, chỉ có xem trong giải thôi. Tuy nhiên tôi thấy cách đánh của nó hay ấy. Còn GBL thì tôi nhìn từ giải đấu trước rồi. Thỉnh thoảng tôi cũng có people were not as aggressive, they were way more passive. We saw teams hiding. There'd be a team here in one area. Tôi xem team GBL livestream. Mà cái bọn này chỉ cần nó gọi là gì nhỉ? Gọi là nó chỉ cần nổi tiếng thôi. Vô địch hay không đi chăng nữa, chỉ cần nó đánh hay thôi là bọn Trung Quốc nó ủng hộ.
skilled. Yeah, due to the patch right now that we have, it is being more encouraged just for people to fight during the mid game so they can actually loot up with better equipment. The better equipment that they have for those US Shan and for those Tianhais, it is going to be way more vital for them if as they Nói hơi nhiều ấy. Yes, Đấy anh ạ. it is. Đây là các bảng điểm chúng ta. 37 điểm. Our standings for this game only. We're taking a look. DZC coming away 37 điểm dành cho DGC. Như vậy là trước đó thì họ có 63 điểm. Cộng với 37 điểm thì họ tròn 100 điểm. Như vậy là họ đã lên được vị trí hạng 2 rồi và cách Team KN đúng 2 điểm thôi. Còn GBL PL 18 15 điểm. PL này That is something important. You see, like they got the ranking points, they did not get enough kills, and that's going to put them a little bit on the distance. That's going to make at least a 6 points distance. PL như thế này thì nó lên được hẳn top 4 luôn rồi. Vãi. Top 3 top 4 luôn rồi. À không, xin lỗi. Team KN hiện tại đang có 120 điểm. Và DZC có 63 điểm. Như vậy là cộng lại thì nó được 100 điểm thật và nó đang cách KN 20 điểm. Way better than they were playing the other days. We're seeing KZ coming in at 8.9 points. NGX doing better. We're seeing everybody's doing better than their last days. ADA is the team underperforming. Well, man, ADA did not have a good game in here. Sadly for them, they did not perform as it was expected from them, like the main champions from mainland China. Taking a look now at our MVP, Yin Yan from DZC, the Yeshan player. Yes, exactly. 24,849 on the damage, 7 kills, 6 assists, 1 rescue, and 6,059 on the healing. Wow, we're seeing a lot more kills from our MVPs than we have in past days. We're now taking a look. The main damage coming actually from the longsword. That's a very different thing that we've seen from other times. We've seen a lot of play 3.8 swords and bow and arrows, but we're seeing flamethrower, unique skills, and longsword. Nó nghèo nha. Nó có một viên ngọc máu 1, một viên ngọc máu 2, một viên attack 1 và 2 viên kháng cận chiến 1, một viên kháng cận chiến 2. À quên, viên kháng cận chiến xa kháng vũ khí tầm xa 2. Đấy. Nghèo. Hôm nay vẫn có 3 team trên kênh này nghèo ơi. Em hôm nay đổi áo nha. Hôm nay tôi không phiên dịch nữa. Tí nữa vui vui dịch sau. Why this game we can get this high score? Because we spawned south of Shipwreck and we meet about 3 or 4 teams and we got some kills there. So about 10 kills. And at the final circle, we control tempo at first, and we use musket to get some kills. And I was doing with the musket. We did control the path, and what's our plan to the next game? Yeah, I wasn't really careful. I got killed there. We have a high score, and we got a score. So in the last game, we have. What do you think about how's our team today? 手很热，那这次的目标是什么？ So what's our goal? 哇，奔着冠军去。Wow. So it's champion. 可以继续给他们 For the champion. And we have the fans. 今天其实，在解说台上，接下来。phong cách đứng rất là Yeah, we have này nọ nhá. another one. Hip hop. Shenlong. So what do you think about Shenlong? Yeah. 那你有什么话现在 at the caster seat and he's so funny. 看直播正在 What do you want to say to the Shenlong? 希望他后续多多支持我们，给我们 Hope he will support us and 就这样吧。就这样吧，在解说台上，希望把你的力量也是可以给到电子厂的兄弟们。 Yeah, we are glad to welcome the Shenlong. And let us congratulations to the DZC and thank you for joining us. We will be back after a short break. 让我们稍事休息，不要走开，马上回来。 Ok, tôi tưởng backcaster nên tôi bật lên. Was it worth it?
Ngồi chờ anh em ơi, ở game này. Nothing can hide from me any longer. I now know I was merely a tool to my mother. But I am more than she ever imagined. And I will see all that she has built burn. I am Viper Ning, the Crimson Knight. I love seeing that Wild Next right now being a little bit more aggressive, right? Like at the previous two games, they were not that aggressive. They were a little bit more passive. But right now they're just showing us a Slayer takes on one more kill on road through. Wild next Slayer gets parried by the ADA player. Slayer forced to pop his Yueshon. All the Kurumi players trying to get that revive off on the Rozu going down to Slayer with very skilled play with that longsword, but he ends up getting. Góc này nhảy cao nhỉ? Rozu almost down again. Slayer is just trying to get another kill on him. He gets the kill. He's able to get out of that fight. Baoda here still climbing to the top of the trees, and as he knocks ADA Rozu to the top. Này, ván này hôm qua chủ tịch này bắt gọn bọn Át Club luôn. I know. Right now, just coming in here, moving into the Shadow Jade mine as LDLC is going to be facing one more time KN. LDLC here looking, Sachiko going down to KN right now. We're seeing this team, KN actually doing really well here, getting a parry going off against LDLC. That is Squeaky going down as well. KN here taking 2 kills there, wiping out almost their entire squad. Alliance here looking very, very disorganized right now. Ryoman taking a lot of damage there. He's about to needing to pop the grab. Team CC finally getting completely eliminated now. Blue Sky here just doing a lot of damage with that katana charge right click ability, but he gets knocked back. Blue Sky going in with that dash ability, getting grabbed by Ryoman. He's gonna get double slammed on the ground, gonna kill Nihao. Blue Sky is going to be able to actually enter back into this circle, but he's going to end up going down after we're seeing that Yodo ult come out, getting 3 kills there, killing KN. 11 players left, 30 seconds left in this game. GBL ult 6 right here, getting another kill. FBX getting a kill on TM Akame. Akame is going to go down. Dot Gaming, Game Too Hard, Haotian, and DRCK are going to go down all at once. A good effort by them. Ult 6, all of their players are still alive. FBX said, looks like they're going to take the win. He gets the slam. GBL's all going to go down. Ult 6 going down. And no, he does not get the slam right away. And GBL is going to get it.
Con Toto của thằng 28H hồi nãy chém hai thằng bên phía team NGX đi luôn. Lực thực sự. Nay nó cầm thương tím, nó chém lực vãi liền. Quả đấy mà cho nó thương vàng thì thôi rồi. Mà nhà phát hành hiện tại chỉ có đi làm ấy thôi. Làm phim thôi. Yeah, it was a pretty amazing game, full of energy since the beginning up until the end. Yeah, it was very, very crazy. We did definitely see a little bit of passiveness mid-game, and there was a lot of teams left. But just a little coming bit, to that right? final circle. We saw very little amounts of passive because people were still trying to take fights, but they were only going halfway, not fully committing to the fight, dealing some damage, taking some hits themselves, healing up, and backing off. We didn't see very many kills. We saw kills early game. It was a bloodbath early game, but everybody got their resurrections off. There was 43 players left at around the 15-minute mark, and that's when we saw Team a chủ couple tịch là of team teams China go dễ down. nhất, We còn saw, lại Việt Nam gặp team nào cũng a không few lại. Sao teams lại go thế down được? there, Làm gì then có. moving on after Team that thằng 106 bao đa, team mạnh ấy minutes chứ. left, we got down to 30 teams, but during that time from 15 to 6 minutes, not a single team and not a single player went down, but there were still some good fights. Yeah, I love when we have like a lot of scrimmages. You talked a lot about the resurrections, right? Like at the beginning of the game, it is okay if you die because then you go into ghost mode and then you are able to actually just revive. Then after when you lose your one resurrection that you have for the game, then it is difficult for your teammates. It's definitely a lot more difficult. It is definitely just harder for them because they either have to go on 2v3s or they Để need chờ to xem buy hôm nay back. chủ tịch làm nào. Definitely, and Hiện tại thì bao đa đang xếp ở gần cuối nhất thật. Trong các team Trung Quốc thì chỉ trên TPG. TPG đang đánh 2 game với cả team CC đang đánh 2 game. Hình như là team bao đa thay máu thì phải. But if they gotta be saving money just to resurrect, just to buy back another teammate, that kind of just limits the way. Bao đa có thằng Du đánh hay. Yeah, definitely. So we're taking a look now. It's very, very interesting to Chắc là see thay máu this rồi, bây giờ nó final hơi circle not yếu thật. fully like closing. We were in the 6th circle. We didn't even get into the 7th circle. We've seen all of our games before going to the final buzzer. I know, but DCC just taking that victory in such a great fashion, man. Like they looked very strong, DCC. Yeah, DCC looking very strong. They had complete control over. Tiếng đồng hồ rồi vẫn chưa vào game. They were very, very, very. What's the word? They're. What's the word? They were very, very, very strong. They were very, very consistent. They were very, very, very aggressive. I don't know what word you want to use, mate. All of the above. Choose all of the above, man. Like whenever that you're in doubt in an exam, just choose all of the above. Option D, all of the above. But now we are going to take a look at our players. Team GBL here looking relaxed. We're seeing team game 8 is going to be starting in a few minutes. Cứ từ từ xem bao đa làm được gì. Cứ từ từ để xem bao đa làm được cái gì đã. Còn này chắc đang ở video của Minetki. Còn đọt này có quả logo Izangnia. Super big killer for this team, slaughtering players left, right, and center, being one of our top contenders for the kill leader. I know, man. If you double check on what GBL did, they did not finish second. They did not finish third. They got actually on ranking points. They did not finish in the top 3, but they finished second in the whole rank because of the kills. They got enough high as a multiplier, but the amount of kills that they got was way higher than the other teams. We saw definitely 28HH saying that he was going to come and carry his team. Yesterday when we interviewed him, or the host interviewed him, he said that he was going to come through and carry his team for their player that is sick and not able to compete in this tournament. 28HH coming through and actually following Thêm một through. quả này xuống top 56 á, chắc chắn rồi. Chắc là xuống top 5, 4 năm gì đó. Because if he's just gonna be all the talk and not the walk, I'm so sorry, that's not the way that esports work. Taking a look now. So sánh hai con teo mắc. Con của bên Kusin 98 thì dùng
F3 V3. Còn bên thằng Ochit thì lại dùng F2. F2 V2 thì phải. Phải V2 không ta? Cái khiên này có phải V2 không nhỉ? The strongest demos that we have by now, both of them, one of them is going to be using mostly a great sword as his option for melee, and then a musket for the option for range. Taking a look, we see on the other side, we're seeing more of a spear play and bow. They're very similar weapons, but it's kind of the other side. You have your great sword, and then you have your spear, which are very comparable weapons. They have similar abilities. A greatsword is obviously different than the spear. They have different combos, different attacks. The greatsword is, you would say that it's a little bit more clumsy. Would be the word to use. Clumsy, sure. It's a very cumbersome weapon. It's hard to get shot off because it takes so long to swing that sword around. But the spear, it is quick. You can get those little jabs in, but you can also go for those big slams. A lot of people just decide to go for the spear more than for the greatsword because of the speed of it, right? Like you can actually just be a little bit more versatile. You can be a little bit more agile with it than with the greatsword. But the greatsword is great when you are, well, yeah, pun intended. The greatsword is a good choice of weapon whenever that you're in close spaces. Definitely great for close spaces. You're able A to Lion. Con gái Hana này. The greatsword is great. Này vẫn chưa mở mang được gì cả. Oh my goodness. Here, taking a look now. Team Nocturnal Gaming, they're all looking super confident, ready to go into Game 8 with fire. Game 8 is going to be teams from the Group B and Group C coming in and giving us more action. TSC có 2 top 1 ở đấy. Taking the win, the fastest win that we've had in this whole World Championships, and we're gonna move on to Game 8 in any minute. Remember that we have hours and hours and hours of action. Stay with us because the dragon that you're seeing on screen right now is telling us it's time to go to the island. Taking a look now really quick, we're going to be able to see our map. Beautiful map it is. We're seeing two teams. Celestra, man. Celestra đồng nha. 5 team. Wow, we're gonna be seeing 35 thằng. Có bao la trong này luôn. TBL và cả đọt ở khu vực tuyệt ma. Celestra có cho mình cái mạng đầu tiên rồi. Như vậy là Alien mất 1. Đụng ngay với cả thằng vừa top 1 xong thì đánh làm sao được đây. Còn ADA mất 2 rồi. Vừa mới cứu lại được một người. Không ta? Ui! Mượt. Quá mượt luôn, thề. Quả combo vừa rồi của con Kurumi mượt thực sự. Mà thằng Duechan trước cũng đã lùa được 2 thằng vào một góc rồi, cho nên là con Kurumi nó cũng lùa được phát cuối. Nói chung là hay rồi. Được, chắc là vào top highlight, top 5 highlight trong ngày hôm nay ạ. KZ ở đây đánh nhau với cả CPG. Trying to get a couple hits off on that CPG team. They know they need to take them out early. If they can lose their resurrection early, it is going to be very hard for CPG to come back. is going to be the last player. Cay thật đấy. Nó đéo cho đánh luôn. KZ mất 2 rồi. Thôi xong rồi, KZ mất hết rồi. Chấm máu của thằng Duechan hồi nãy mà nó lùa được 2 thằng. Trong khi đó thì thằng Mai không hiểu nó đi chỗ nào mà nó chết tòa rồi. Và DZC vừa thả một cái lá bùa. Thả một cái lá bùa 1 ở trong Celestra. Phải thả lá bùa không ta? Hay là mua nhỉ? TPG cũng vừa mua một cái lá bùa. Xoay thương, xoay 2 cái luôn. Pride DZ chắc chắn là sẽ nằm xuống thôi. Một mạng dành cho CX330 bên phía team CC.
Con Titan Côn này bước vào nấm nó không sao nha. Bình thường mới sao chứ con Thiên Hải này thì chả sao cả. Xong bạn à? Bạn đi luôn rồi. ZZ là người có cho mình cái mạng của Live Love. Còn trong cái đó thì Alien đánh nhau với 496. Đúng rồi, quẩy rất hay. Này chết vừa rồi có cho mình 2 mạng, đó là Rioman với cả Helos. Alien tan vỡ. Bởi vì Rioman không còn mạng hồi sinh nữa, anh ta đã nằm xuống từ cái lúc đầu tiên, cái mạng đầu tiên của game này luôn rồi. Một khởi đầu bây giờ mới bắt đầu của 496 Gaming. BBS này bị lùa làm 2 rồi. ADA có 1 mạng. Thả cái lá bùa đến từ vị trí của Roju. Rồi. Thả cái lá bùa mà chúng nó chạy hết con mẹ rồi. Nhưng mà ơ, thằng nào đây? Gì team tự nhiên lại ôi bạn ơi, cái gì đây? Vừa mới được đưa lên cái bảng xong làm pha tấu 2, thằng Lee lại bị bắt rồi. Thằng Lee nằm xuống là chắc chắn. Oh my god. Cái gì vậy? J-Team Lee is going to go down, and that is going to be 2 players from J-Team going down as we now go over to Red Hawk meet Suke. Tôi không biết đâu Hiếu ạ. Hiếu hay Trung, ông tên Hiếu tên Trung. Ta tên Hiếu đúng không? Tôi không biết thật sự, tôi không có một thông tin gì về cái giải đấu luôn. Đáng lẽ game nhà người ta là thông tin các kiểu con là điều để còn biết. Đây chả có thông tin mẹ gì. Như vậy là Tumen đã rớt xuống top 3, nhường vị trí hạng 2 dành cho vị trí của DZC. Và KN thì vẫn đang vững chãi ở trên vị trí hạng 1. Khả năng là DZC phải có thêm một cái top 1 nữa thì may ra mới có thể xoán được ngôi của KN. Crowder nó làm 2 cái top 1 ghê quá. Hello. Hello đang cố gắng để chạy nào. Và Mai với cả người đồng đội của mình đang đến. Ơi. Mai với cả ấy đang, Mai với cả pubg là bên team Norton mà. Chắc chắn là có mạng rồi. Ôi, không. Người chạy. Dắt chó đi dạo, dắt chó đi dạo. 496 ở top 14 rồi. Kakashi vừa rồi đã kết thúc được cái mạng của Hanna. Như vậy là Lion tan vỡ rồi. Bây giờ Lion, người cuối cùng của Lion đang muốn dụ Norton vào đánh nhau với cả pubg. Trước mặt đang là CKTG nha. Thôi xong. Lùa thì lùa lại là gần nhau ở đấy. Nhưng mà đánh nhau thì chắc là không đánh đâu. Lion tan vỡ. Top 15 trong game đấu này dành cho Lion. Trong top 14 trong game thứ 2 trong ngày hôm nay thôi. Chưa biết được đâu. Kakashi hình như là đang muốn thả bùa đúng không? Đúng rồi, như vậy là Kakashi thả bùa. Cái lá bùa được thả ra đến từ vị trí của Kakashi, nhưng mà Tobi ở một góc độ nào đó thì đã có cho mình cái mạng của KZ. IDC giật bùa. Như vậy là bùa giật chết. Không, bùa deck giật chết. Nhưng mà CKTG vẫn sẽ là thắng trong cuộc giao tranh này. pubg đã bị hạ gục rồi. Chắc chắn là không thể nào cứu được. Còn trong cái đó thì 496 đang đánh nhau với cả KZ. TCA chạy đấy không đây, chạy lên quận. Phải có chạy lên quận. 3 mạng dành cho vị trí của leader 496 Gaming.
Toby here in the middle of the storm. He's going to have to do a lot to get out of there. Kìa, DZC bây giờ quay trở lại đấm vào mồm của CPG rồi. Và giờ Dinh không có ulti nha. Very good job at cornering him with his other players. We're going to see Nocturnal Averse go out here and the TPG mất 1. Tuy nhiên thì giờ Dinh vẫn còn hoa bỉ ngạn để có thể sử dụng. Không sao hết. Làm lại được. Các bạn biết tại sao mà nó không hồi sinh luôn không? Bình thường là kiểu gì cũng sẽ hồi sinh đúng không? Nhưng mà không. Nó sẽ dụ cho cái team đấy bên ngoài bo để canh nó. Xong bo chuẩn bị vào hoặc là bọn kia bắt đầu chạy thì nó sẽ đi hồi sinh. Bắt được đến từ vị trí của CX330 và Wenlong là người nằm xuống. GBL bên này thì đang đánh nhau với cả NGX. Một team Trung Quốc đánh nhau với cả một team Thái Lan. Bắt được không đây? Như vậy là không bắt được một ai cả. Mai có vẻ như là sẽ muốn hưu máu. Nhưng mà đã bắt được vào vị trí của Tanoshi rồi. Đá bào đánh rất ghê nhá. Đá bào có một cái kỹ năng chơi thiên hải rất hay. Và nên nhớ đây là vòng thứ 3 rồi. Vòng thứ 2 rồi. Không có một lựa chọn nào dành cho NGX nữa. Nếu như họ mà có bát thua cái này thì khả năng cao là họ sẽ tan vỡ. Mà đúng là tan vỡ rồi. Lớp nằm xuống. Counter thành công đến từ vị trí của Oshit. Tan vỡ dành cho NGX. Một đại diện đến từ khu vực Thái Lan. Thằng pubg để bị lé. Hôm nay là ngày rất là căng thẳng. Hôm nay là một ngày cực kỳ là căng thẳng luôn. Căng thẳng nhất đó là căng thẳng cho Bamboo shoot với cả 496 Gaming. 496 Gaming thì làm 4 game đầu và Bamboo shoot làm 2 game cuối. Two Man thì nếu như cái luật là lấy 16 team vào đánh vào ngày mai thì Two Man an toàn chắc kèo rồi. Gì đây? Hắn núp mẹ trong bụi còn hơn không? 496 đi rồi á? Có sao nhanh vậy? Đã thấy hiện lên đâu ta? Hay là mình không để ý nhỉ? Hello Phi Anh nhá. Việt Nam có 496 Gaming, có Bamboo Shoot VN với cả có Two Man Esports em ạ. Khu vực này còn chưa lút cơ. Nhân Korea team đến lộng được một đống vụ vàng. Nhưng mà chả có con mẹ gì. Rất là yếu. Đây. Ui, katana vàng. Có một viên attack 4. Lâu lắm không đọc tiếng Trung Quốc rồi. Và vừa rồi thì có một cái viên ngọc vàng gì đó mà tôi không rõ. Phải chỉ vào tên thì may ra tôi biết được. He is going to deal so much damage in that circles, man. If I would see Ming right now, I would just completely run away. I wouldn't want to be facing the man. DBL vẫn đang có một phong độ rất là cao. 28H với cả đá bào chắc chắn là sẽ có cái giáp vàng ở trong game đấu này. Đã nhìn thấy 496 toang đâu ta? Thằng cameraman bật hộ chữ M cho anh em tao xem với, đỡ hoang mang cái. Nước chua. Theo mình với cả T149. Đi, ra ngoài bo làm gì đây? À không. Đi sát viền bo để liếm xem có được cái gì nữa không. Và khả năng là không. Kìa. Quay qua quay lại thôi, ông này lườm rà nhỉ. Ở đây ZC thì chúng ta không phải nói đâu.
Vừa rồi có cho mình cái top 1 nên bây giờ cái phong độ của họ rất là thăng hoa. Đặc biệt là ở vị trí Sanju. Sanju vừa rồi được lên phỏng vấn. Cho nên là điều đấu này chắc là họ sẽ phải cố gắng hơn nữa để có thể giữ cái vị trí của mình. Như vậy là 496 toang rồi. 496 đã toang rồi. Đại diện Việt Nam duy nhất của chúng ta đã toang ở ngoài vòng bo. Tôi nhìn thấy cái xác của Toby Sigat với cả Iset nằm vất vưởng ở gần khu vực chùa Lạc Nhật. ADA đồ nghèo nhưng mà đánh hay em ơi. The Dinh 50 bounty. The Dinh 50 bounty nhưng mà chưa hiện lên là team nào bounty cả. Các bạn Nguyễn Quốc Triệu nhá. Hết bò à. Chắc là không heal được máu rồi. Tích độc hơi nhiều rồi. Pha xử lý phải là không được tốt lắm. Đến từ 4/6. Nãy tôi nhìn thấy có một người nằm xuống thôi. Mãi sau tôi chả thấy gì cả. Vừa rồi có một pha bắn. Rồi có một pha bắn không biết là bắn trúng vào đâu mà tôi nghe cái cạch. Đấy là tiếng bắn trúng người đấy. Thấy chưa? Cái đội hình của nó không cần chơi ấy luôn, nó không cần chơi Duy Chan luôn. Nhưng mà đây đang đánh nhau. DZC đánh nhau với cả Korea Team. Và tôi đặt niềm tin vào DZC. Chắc chắn là DZC sẽ dành cho mình cái thắng lợi ở trong cái trận combat này. Bắt được 1. Bắt được 2 không đây? Như vậy là không bắt được 2. Tuy nhiên thì DZC vẫn có cho mình một mạng rồi. Anamu vừa rồi đã nằm xuống. Vẫn đang lùa bên này, 2 đánh 1 bên kia. Và đúng như tôi dự đoán thật, Korea Team tan vỡ rồi. Không có cửa dành cho Korea Team. Counter thành công và bây giờ thì CPG đến. Bố đến rồi đây các con ơi. Thôi xong rồi lấy gì mà chơi với chúng nó đây, tài nguyên đâu nữa mà chơi đây. Con Nhạc Sơn bên kia thì phải đấm đến khoảng 2 phút nữa thì may ra mới đầy đủ lượng độ. Nhưng mà ADA lại đến. Mấy team Trung Quốc này nó nó có 12 team ở trong tổng 24 team, cho nên là nó rất là lì. Nhưng mà thằng Sanju nó đuổi thằng này ra tận ngoài bo luôn ạ. Đéo vào được thì tao cười ỉa. Bởi vì team nó thì mất 2 rồi. Vẫn vào được. Vẫn có thể vào được. May mắn. Mà đây mới vòng bo thứ 3 thôi. TPG xuống đây thì lại gặp ngay GBL. Gặp ngay GBL là một trong những đối thủ rất là cứng. Team nào cũng ngại CPG mà team nào cũng ngại GBL thôi. Ủa xa quá à? Xa quá thì giết thằng kia tận ngoài rìa bo cơ. Cái đậu xanh. Ta có vậy. Co vào là đi vào luôn đấy chứ. Tầm này thì ở ngoài bo chỉ có chết thôi. Tích được lượng độc rồi thì cứu máu bằng niềm tin. Live lớp với cả BBS và Spectre vẫn còn đầy đủ tài nguyên. Khả năng là vẫn có thể giao tranh được nếu như mà gặp một team nào đó. Nhưng mà team CC đang muốn bắn vào ADA. Vừa rồi thì con Kurumi mất đi một lượng máu rất là nhiều. Giáp rồi đúng hơn. Nhưng mà ADA nó khá là nghèo nhá. Toàn giáp xanh này. Phải đổi được 2 giáp tím thôi. Và đang bị bắn rất là nhiều. Con Kurumi là giáp xanh. Ôi bị bắn kìa. What the hell? Bọn này chơi game bắn súng à? Bây giờ thì Fan Plus Phoenix vào. Yeah, of course, like look how they just holded the high ground, just forcing ADA to be on the run. ADA right now is being chased
Cốc chua đang cố gắng để chạy. Và CC, team CC lại vào đánh nhau với FPX. Thế là bỏ ADA rồi. Ok kìa. Như vậy là giành nhau một cái thính. Giành nhau một cái thính. Và người có lợi hơn và người có được cái tính vũ khí vàng thì lại là TXG. Bên phía team FPX, còn thằng có giáp vàng là thằng CX 3000. À CX 330. Ui. Wow, bọn này chơi game bắn súng rồi. Bọn này chơi game bắn súng rồi, không phải là chơi game cổ trang nữa rồi. Và đa phần Trung Quốc toàn chơi bút kẹt nha. Rất ít thằng nó chơi cung. Vừa nói xong có thằng cầm cung. Quê thật chứ. Nhưng mà ít thật. Chắc chắn là ít hơn những thằng cầm bút kẹt nhiều. 10 thằng thì phải 8 thằng cầm bút kẹt rồi. Hiện tại thì mới là bo 4, sắp tới sẽ là bo 5. Và vẫn đang còn tới 28 người. Như vậy là game đấu này tiến triển nhanh hơn game đấu trước. Game đấu trước thì đến tầm bo 4 này vẫn đang còn khoảng 40 người cơ. Và 94 người. Hút kẹt 1 nhưng mà vẫn đam mê nha. Hút kẹt 1 nhưng vẫn đam mê. Thằng Ly này chơi kiểu có đồ luôn đấy. Úp một cái ulti. Đây là con ulti của con Teamuk và sẽ lấy được cái thính. Nói cái gì đi. Vẫn là cái chiêu thức đấy thôi. Và thằng 28H là thằng được nhường. Chơi có chiến thuật đó. Hay Nhạc Sơn và con Teamuk thì nó lại có chiến thuật riêng của chúng nó. Đổi nhưng mà team Ly vào. Ly vào đây rồi. Ôi bị kẹt Ly ơi. Ly. Thôi. Cancel thành công được cái ulti của Ly rồi. Mặc dù G-Team có toàn giáp xanh thôi, nhưng mà G-Team vẫn lì, vẫn muốn vào để đấm vào mồm của JBL. Ở đấy mà không có con Thiên Hải nó chặn đường thì xong chuyện rồi. Ép ra thành công đến từ vị trí của Quen Long 98. Bây giờ thì Ly đang bị bắn cực kỳ là nhiều. Ulti còn chưa được kích hoạt đến từ vị trí của 28H. Bởi vì vừa mới bị ăn một cái silent vào mồm. Bây giờ mới kích hoạt ulti này. Đang muốn chém. Đó là chém vào con Titan này. Đó là một lựa chọn chính xác. Một lựa chọn rất là chính xác. Và ngay lập tức thì đá bào là người có cho mình cái mạng của bên Ujin. Nhưng mà what the fuck. Thằng 28H này nó lấy đâu ra kill vậy? Chưa nhận ra là thằng 28H nó lấy kill đâu ra. Con Titan Cone kia là thằng khác ăn mà ta. Hay là máu đốt nhỉ? Cái bao vào nhỉ? Ba tia cung nỏ. Ba tia thì bắn hả? Chính ra ba tia bắn nó yếu mà ta. Ba tia chia đam nào nó yếu mà. Ôi chả bao giờ tôi chơi ba tia. Thà tôi bắn một tia trúng thì đau. Ba tia thì nó yếu lắm. Đang bổ rất nhiều đến từ Spectre. Đá ra ngoài rồi. Và chắc chắn là sẽ cấu đi một lượng máu rất nhiều của cày. Tuy nhiên thì mid mất đi Spectre rồi. UBT thì đang cố gắng để có thể hồi lại lượng máu dành cho vị trí của cày. Tuy nhiên thì cày đang bị đánh rất là nhiều bởi T149. ADA đang áp sát rồi. Ui. Nhìn cái ngọc nảy của thằng T149 ấy đi. Nó nảy có một phát duy nhất thôi mà con Kurumi bên kia mất gần nửa cái giáp. Đây con Kurumi này đây.
Ui, thằng nào có ngọc nổ đấy, ngọc cũng nổ. Ba kia cộng tên nổ thì nói làm gì nữa. Ba kia cộng tên nổ thì thằng nào cũng muốn bắn thôi. Ui giời ơi, rốc chua có cho mình cái mạng của Pro Buy. Đây này, ba tia cũng nổ thế này. Đấy. Ba tia cũng nổ đấy. Mà cái thằng kia bắn gà thế nhờ, cái thằng siêu mình ba tia cũng nổ bắn gà nhờ. Vãi bìu, ông Cutter sao lại cắt thế? Bao nhiêu người đang nghe? Tia gần thì nói làm gì nữa ông nội. Đứng ở gần thì ai chơi ai cầm cung nữa. Rồi có một cái trick đến từ team ADA, đến từ vị trí của Xiao Minh, đặt cho mình một cái lá bùa, cái là cái gì ta? Cái ô ngay bên trước, nên là thằng bên thì team TBL không bắt được. Chào rất đông nhưng bắt được một rồi. Và T149 vừa rồi cũng đã có cho mình cái mạng của Mitsui. Bắt được thêm một lần nữa. Bắt được 2. Chấm hết dành cho RH hay chăng? Thôi xong rồi. Cái mạng này sẽ dành cho T149. 3 mạng liên tiếp dành cho T149. Không tin được. Nhưng mà thằng bạn nó thì cũng phải trả giá thôi. Ôi, bắn với cụ, bắn với cậu này, bắn với cậu này. Bắn với cậu. Bắn với cậu này, bắn với cậu này. Nào, mày chạy đi, mày chạy đi, mày chạy đi, mày chạy đi. Nào, giết thằng này đi, hãy giết thằng này đi. Thằng này có cái giáp vàng đấy. Vậy là không giết được. Quẩy rất hăng đến từ con Nhạc Sơn bên phía team CC thì phải. Hình như là CC. Có phải cái thằng Nhạc Sơn bên team CC không? Bóc được vào người của Xiao Minh bên phía ADA rồi. Và thằng 28H này nó đang vẫn là một cái thế lực. Một mình nó không khéo lại cân được luôn cả 15 thằng còn lại. Kể cả đồng đội nó. Gì cơ? Thấy. Thấy nhưng mà đéo làm được gì cả. Đấy nhá. Tôi nghĩ là cái thằng Hào vừa rồi nó ở trên mà nó stack 3 hầu chuột trái thì đúng không khéo lại có mạng lên. Nhưng mà ADA mất 2. ADA mất 2 rồi. ADA mất rốc chua, mất 149 rồi, còn một mình Xiao Minh nữa thôi thì phải. Đánh nhau cực kỳ là nhiều. May tí nữa thôi thì đã có cho mình cái mạng của con Kurumi bên kia rồi. Tôi xong, không kịp kích hoạt ulti đến từ vị trí của Hào Thiên. Bây giờ là đến con Titan Cone bên phía team Đọt quay trở lại. Tuy nhiên thì còn 7 người. 7 người nhưng mà có tới 4 người là... Không, chính xác hơn là 3 người là team GBL. Xong rồi. Đã bảo lại có thêm một mạng nữa. Team CC đang ở bên dưới. TBL đang ở đây, team CC vẫn đang còn 3, GBL còn 3. Đây là cuộc chiến 3vs3 đến từ vị trí của GBL và team CC. Rất thông minh đến từ 28H. Kích cho mình cái ulti ra rồi. Như vậy là GBL họ hết tài nguyên, còn bên kia thì cũng là như vậy, không khác gì cả, bắt được một. Chắc chắn là sẽ đấm xuống mà thôi. Đấm xuống, đấm vào mồm của CX30. Nếu như mà GBL trở thành top 1 thì chắc chắn là nó sẽ vượt bậc trên bảng xếp hạng. Và team CC mà top 1 thì sẽ là một cái một màn quay trở lại đến từ team CC. Xít bắt được vào người của Six 330 rồi. Thôi xong, 330 ra đi luôn. Là cuộc chiến 2vs2. Mình đang bị đánh, bị counter ngược trở lại, bị ăn đá vào mồm, rút ra ngoài rồi. Chấm máu cuối cùng, và như vậy là top 1 thuộc về cho team CC. Với pha parry cực kỳ lạ mà là Tiki, Kurumi các kiểu. Đến từ vị trí của
Thằng nào thằng Minh. Oxit non. Tôi nói rồi, nếu như mà để cho thằng TBL top 1 thì nó lại hơi bá. Nó lại giống thành KN rồi. Ok, sao lại CPG? Now on the points, CPG is going to take the win, even though Team CC were the last ones on standing. Team CC there was not having a very good day during day one of this tournament, so they are still move up, and hopefully they're going to make these qualifiers. They have a couple more games to play, but they were very low. They were 19th in the standings after the first games. After 2 games. They have now played 4 total games. They're going to be moving up around 9th or 8th. Sao thằng CPG lại top 1 rồi sao? Ủa là sao ta? Hôm qua cũng thế, hôm qua thằng KN top 1 nó cũng để là một thằng khác. Mày ảo ma thế nhỉ? Ảo ma hơn cả Canada nữa. DGE không đánh em ơi, hello Minh Khang nhá. DGE không vào được vòng này em ơi. But overall in points they're still not taking over. Chắc nó cộng điểm hạng với điểm skill à? Khéo thế. Bởi vì hôm qua là hai thằng caster này cũng bất ngờ này. Hôm qua tôi nghe hai thằng này cũng bất ngờ mà bên Nemo mấy ông Việt Nam cũng bất ngờ. Và khéo là như thế thật. Thì anh mới bảo là thằng GBL đâu có top 1 đâu. Team CC mới được top 1 game vừa rồi mà. Nhưng mà tại sao nó lại hiện lên là CPG lại là top 1 win ấy? Khả năng là nó tính hạng Q thật. But after this performance, I'm completely sure that we'll be able to see them tomorrow. And it's only been 4 games from them. CPG, yes, ranking 13th with 16.6. TC top 1 đúng rồi, Team CC top 1 đấy. Anh em tranh thủ đi vệ sinh đi. 1 phút nữa chúng ta gặp lại. They were finishing top 5 every single game. They finished top 5 last game as well, I'm pretty sure. Yeah, exactly, man. CPG, very aggressive, getting multiple kills. Finally, just getting a really good performance from them that is going to catapult them to the top positions. It is important. We talked about just being in the mid game, getting multiple kills. Those early kills that you get as well, they just keep stacking up. And when you get to the end of it, you have no pressure at all. You know that you've already done your work. Talk about a choke as well from GBL at the very end of that round. It was a 3v3 and they were super confident. They were getting a lot of kills during those last couple of minutes, but they come up against this team in a 3v3 situation and they don't win. Yeah, exactly. It was actually very sad to see that GBL, they had the upper hand over there, but they just lost in the last fights. In terms of mechanics, Team CC just had it better than GBL. The mechanics there were very great, plus they had that vault loot and they had those golden weapons to be able to do a lot of extra damage. Now, if we talk a little bit about this game and what was different with all the previous ones, ADA. It was the comeback from ADA because we saw them being extremely aggressive, getting multiple kills, and I am totally sure that with their multiplier, they're going to be ranking on the top 5 in this game. They're definitely going to be ranking top 5 there. We saw them get a lot of kills, and what we've been seeing a lot is the revives from them. They go down a decent amount. They had one player left standing, a good like 2 or 3 times at the end of that circle, and they managed to get the revive, get all of their players back to full strength and get some more kills. They unfortunately did get wiped out near the end due to lots of Tianhai ults being popped. The Tianhais were playing very, very skilled today, getting those grabs, but we saw lots of them go down very fast from that musket shot. Earlier in the game, we saw that KRT player trying to get away using that monk, running away but getting hit from 3 different musket shots just repetitively and ending up going down. Yeah, you just mentioned on ADA just being really good. Just like even though that they have one player down, they're always able just to bring that player back, right? And it happened multiple times during this game, and that just shows us how important it is just to have communication with your teammates. That communication that you have with your teammates allows you that even though you're down, you don't want people just to get you back immediately. You
want them just to rotate a little bit and then just to come back in the moment that is going to be right for you to actually come back in the game. Let's talk a little bit about DZC in that game. It was a very, very weird play. Yeah. We saw Sanju going out into the storm, trying to get that last kill on that Dot Gaming or KRT player, sorry. Yes. And it ended up being the death of his team because his other two teammates ran into a trap and got met up by CPG, and CPG ended up taking those 2 kills. They were not able to get, Sanju was not able to get the revive off, and he ended up not placing as high as he was the last member on his team and ended up getting ambushed and getting killed. Was it really worth it just to go out just for that 1 kill instead of just coming back and probably just being able to get a 3v3 instead of just going to go on out of the circle, try to get that kill, your 2 teammates go down, and then you are the last one in the game? I thought that it was not going to be a really good gamble. Let's see how the ranking points are going to show. Definitely, because at that last circle, the damage tick was decently high as well. Yeah. So going in the storm, you could have just let him. You could have just let him die. You could have just let him die. He has to come back in at one point. Even if it is necessary just to let him go. It's like, all right, I'm not going to take this kill. I'm just going to take a different one later. But losing your teammates over just the fact that you want 1 kill, for me, is a very big miscommunication. For me, it's just one of those things that's like, could have been a better decision. We have also seen a lot of very good play. It has been a less Bây giờ có bằng điểm cho anh em. team camping where we usually see 1 or 2 teams camping. Thằng Nick ngồi đây nãy giờ em quên nhỉ. Angles just to make sure that they don't get spotted or don't get hit. Đuổi cổ thằng editor đi, đúng rồi. Thay tôi vào. Hợp lý, hợp lý. Hope you enjoyed those highlights, ladies and gentlemen. Some of those great plays that I saw there. Early game, we saw team 496 Đuổi xong chết ngoài bo hả? taking on Yeah. KZ. That fight there was very interesting. Seeing the way that they played through then, and 496 coming out victorious with the kills there, forcing KZ to go down. Liên 200k vào tìm bạn tình vn.com. Phải luôn. But that early game kill was very, very great. And then we saw later in the game, GBL versus J Team, when 28HA's first popped that Yodo ult and got a lot of kills versus J Team there. Yes, exactly, man. We saw a lot of very good fights. We saw a lot of very good mechanics. It was really nice to watch from multiple teams just showing to us why they're here. Yeah, Click definitely deserves to be here right now on the biggest stage in Naraka history. Vào tìm bạn tình vn.com và tìm Liên. We are going to be going into game 9 soon, but let's take a look at the standings. Alliance here getting 0 points in 16th place. Đây rồi, như vậy là CPG là team có cái top 1. Chắc là nó sẽ tính theo điểm kill đấy. Điểm kill chứ không phải là kill nha. Team CC is going to get 5 ranking points, but only 20.8 kill points, putting them at 25.8. Chi được 25,8 điểm. Third place is going to come in with 96 cũng được 5 điểm. May mắn thay là 196 được 5 kill. They did place well. Look at that, CPG just taking only 2 ranking points, but actually making it all the way to the top, since they got so many more kills than the rest of the teams. Team CC just lose it for 0.2, man. Even though they got in the first place, they got 5 ranking points, but CPG was just so aggressive. Hey, second place is still a dub. When you finish 11th and 10th, and like 9th, 8th, when you finish at that area,
and then you go to second place after, that's not a bad climb, and you still have more games to play. Also, take a look at Red Hawk. They're usually finishing 15th, 16th. They got to 9th place this game, getting 1.3 kill points and a rank. Cỡ em 250 mới được à? À thế à? Shout out to Dot Gaming as well, making it all the way to 5th place with 15 points. That's going to be really good for Dot Gaming if they want to be able to keep participating tomorrow. They finished only with 14.5 points yesterday after 2 games, and in 1 game today, they just made all the points that they got yesterday. Dot Gaming holding it down for the NA teams. Let's go. Now we can go into our MVP for this game, Kakashi from CPG. 17,077 damage, 6 kills, 8 assists, and 16,167 on healing. This is the first time we've seen a Kurumi player as our MVP. Getting most of the damage from the Swarm. We saw that Swarm come out a lot in that final circle, being used to cut off people's rotate path and being used just for like some really great gameplay, getting a lot of shots against those Tia highs. Phải 500.200 rẻ quá. À thế à? Đây đi vào tìm bản tình vn.com mà tìm nhá. Người ta để sẵn cho tên đấy rồi không? It is good just to have a Kurumi being the MVP. It just shows everyone the importance of that hero, right? Like that's why everyone most of the teams just choose to play Kurumi, because it is important to have this character around, and just giving the MVP to Kakashi, I think is extremely fair. And Đọt là team nước nào đánh căng hả? Đọt là bên khu vực NA. Nước nào thì anh không rõ. Anh chỉ biết là khu vực NA thì nó không cung cấp. Đã bảo rồi là tôi làm cộng đồng cho nó miễn phí, tôi làm tất cả mọi thứ cho nó miễn phí mà nó trả cho tôi cái thứ thông tin còn mẹ nào cày vãi cả lìn. Thế nên là hồi nãy cái team CPG top 1 tôi bất ngờ, một anh em bất ngờ có cái ông nào ông vừa bảo nhá. Coi ông Ngọc Vũ với cả Lưu Duyên nói. Cho nên là mới biết là cách tính điểm nó là như thế đấy, chứ tôi cũng biết mẹ đâu, chả có tí, không có một tí thông tin gì luôn. Đến cái ảnh nền tôi còn không có. Anh em xem ra quay lại YouTube mà xem. Anh em đi ra trang chủ YouTube xong rồi nhìn cái thumbnail của tôi, hoặc là kích vào kênh của tôi và nhìn cái thumbnail ấy. Cái thumbnail đấy tôi tự đi xóa các kiểu đấy. Đéo có một cái gì luôn. Chỉ có Cutter mới được biết thôi. Cutter thì bên VPT đang làm Cutter, bên VPT mới biết được là nước nào. Bởi vì Cutter sẽ phải nói nhà tài trợ có truyền thông bên studio, bên các team các kiểu đấy. Nói chung là bên Cutter là biết hết. Sắp đến game 3 rồi, 5 phút nữa. Team đọt của NA mà. Đọt của NA. Để tôi cho anh em xem cái những team ấy nhá. Team ở trong ấy. Đây. Đấy. Đây là cái danh sách team. Tất cả là có 24 team nhá. Group A sẽ có 4 thằng Trung Quốc, B 4 thằng Trung Quốc, C cũng là 4 thằng Trung Quốc. Hiểu là nó có một cái gọi là cái mục đích gì mà nó xếp các team Trung Quốc theo cái kiểu như thế này.
Hàng 1 là nó xếp bên trái, hàng 2 nó xếp bên phải, hàng 3 nó xếp 2 team. Sao nó không phải nó xếp mẹ 1 2 3 4 ở trên đầu, hoặc là 1 2 3 4 theo một hàng dọc. Đúng không? Nó phải có một cái suy tính gì đó, kiểu như một cái lá bùa ấy, anh em hiểu không? Có team ôn vàng khè á, team ôn vàng khè là khu vực EU. LDLC cũng là EU. Nghe ông nào bảo là của Olympic Lê ông ấy. Player của Trung Quốc à? À ra vậy. Cuộc C thì có 4 team. 3 team ở Việt Nam với cả 1 team ở Thái Lan. NGX là không biết là có một cái vấn đề gì mà NGX được vào đây. Thứ tự này là hôm bốc thăm á, làm gì có chuyện được như thế đâu. Không có chuyện bốc thăm mà nó theo kiểu một loạt này được, nó đi theo form này được. Hoặc là nó bốc thăm theo kiểu là team đầu tiên chắc chắn là team Trung Quốc, team thứ hai là một khu vực khác, team thứ ba là một khu vực khác, và team thứ tư lại là một team Trung Quốc, team thứ 5, team thứ 6 chắc chắn là 2 team Trung Quốc. Đó thì nó mới là như thế. Niga gì nhở? Con mẹ quên tên rồi, cái thằng team NGX này. Chờ tí, tôi đi tìm lại danh sách. Thật với anh em, tôi không có thông tin ở đấy. Giờ tôi phải đi tìm lại danh sách. Đâu nhỉ? Đéo tìm ra anh em ạ. Tìm ra luôn. Nãy tôi vừa thấy mà ta. Nói chung nó tên là Niga cái gì đó đó. Nick Galaxy, đúng rồi, Niga Galaxy. Thôi, xem thế đủ rồi. Đéo được, xem tiếp đi anh em ơi. Cái này là có bản quyền. Cái đệt mẹ. Nó chuẩn bị nó đang quay cái TVC. Nó đang chiếu cái TVC của Aurus. À nhầm, của người ngoài hành tinh Island đúng không? Vãi lồn, nãy giờ nói chuyện mình ạ. Đấy cái bạn truyền thân kia bạn nói là người Thái muốn là có nhưng không phải đâu. Ban tổ chức làm gì có chuyện đấy đâu. Tôi nghĩ là có cái trường hợp này là khả thi nhất này. Đó là bên
Vineski bên studio của Thái Lan. Nó nói chuyện với cả bên ban tổ chức bên game, cho nên là nó in một slot từ Thái Lan. Chỉ có trường hợp đấy thôi, chứ đéo có trường hợp khác được. Cái chắc là nó chưa biết đến game thôi, nó chưa tìm được thôi. Từ từ nó sẽ có. Quên bật mic ạ, cay thật. Hello anh nha. Để tôi liên hệ. Chó con là sao? Làm quách mệt lắm. Anh em làm quách mệt lắm anh em ơi. Trước thử làm quách bên pubg để mà mệt vãi lồn. Yeah, we're going to now go in. We're going to talk about kill leaders. Yeah, kill leaders. Tí TM đánh 2 game cuối bằng ơi. TM đánh 2 game cuối nha em ơi. Game 5 game 6 ấy, game 5 game 6 thì còn lâu. 7 giờ sao? Phải không ta? Hôm qua là 7 giờ đúng không anh em nhỉ? Yesterday we saw not HQ, but that was only because he played 6 games. If we average the kills out, the number 1 ranked killer, Not HQ, would only have 5 average kills. Our number 2 would have 4. And if we go down to 28 HH, since he had only played 2 games, his average kills were at 8.5. He's ranked so high in the top killers now because he's getting so many of those in every single game. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với, có vẻ sẽ là đến với cả trận đấu rồi. Let's see, team hiện tại đang ở vị trí hạng là 2. Primed and ready to go, laser focused, zoomed in, only focusing on the things at hand. Talking a little bit about the real top killers, right? Like we are seeing that a lot of players like ranking in there, they have like 5, 4, 6 kills. Do you think that TM 2 game cuối là tối đấy bạn ạ. On that same average? I'm pretty sure lots of our top killers are going to be able to keep their averages up. Powder thì để xem nữa. I'm going to predict that we're going to see. Chắc là năm nay cũng làm team. When they start to play, their averages are going to increase. I'm predicting that some kills people are gonna go down later on. Like we're seeing ADA, they choked that first game. They got out very, very early. Yes. So their kill average definitely went down there, but they're starting to slowly bring it back up. But it is difficult just to, as the time goes, Kích vào được bất công cho Infinity với cả bamboo có ra. Không biết nói như nào. Thực ra thì có 3 team Việt Nam rồi. Cho nên là bất công hay không thì tôi nghĩ là không bất công. Vì đã có 3 team rồi, bây giờ mình mà tham hơn nữa thì slot đâu hả các bạn? Cả nhẽ lấy slot của Trung Quốc. Đúng không? It is great gaming. It is an amazing performance by them. Let's hope that they can keep doing that. I hope to see a little bit more from the kills from teams from the European, from the North American region. Đánh toàn bên Trung Quốc à? Now in the top 10 of our kills leaderboard, we have 9 players from the mainland China and only 1 from the Southeast Asian region. Em livestream của thằng Papi à? Papi from team Esports, making it in second place yesterday for the kills. Second place yesterday for the kills and second place for the standings. Nhật Bản có chơi game này không? Có chứ, có một team của Nhật Bản mà. Nó là Red Hawk RH đấy. We're seeing a lot higher averages from our other teams, so they are going to need to step it up in their next games as TM Esports is actually in Group A, so we're going to be seeing them in games 11. Vừa mới nhắc đến TM kìa. Going now, we're going to be going into game number 9. CPG winning the second game, and our first game went to DZC. As we see our CGI Dragon, we are ready to kick things off again. We are now going on into the game. Look at just where people is going to spawn. A lot of people just spawning on the south part of the map.
We're seeing a lot of people at Shipwreck. We're seeing two teams, 496 and MIT. That's going to be an interesting fight. Trong top clan là em chỉ đánh với China thôi à? Đúng rồi. Hợp lý. Tính ra hàng Hồ nó cũng ấy chứ. Hồ Anh nó cũng biết tìm hiểu chứ. Nhưng mà thôi, đến với game 3 đi. Paddy thành công. Đúng rồi, giết bỏ mẹ đi. Hay lắm Nocturne ơi. 3 mạng. Mấy ông caster này bên quốc gia của bọn Nocturne, bên Mỹ. Hình như bên Mỹ đấy. Làm luôn CPG nào. Tưởng làm được luôn CPG, nhưng có vẻ sẽ làm được luôn CPG. Bởi vì nó đánh nhau trước rồi, nó đã có ulti rồi. Nhưng mà ADA ở trong khu vực Báo Thiên Mai đang đánh nhau với cả Rinjack Quốc. Đây là team Thái Lan. À nhầm. Team này là team Nhật Bản. Đây là team Nhật Bản nha. It's going to be the underdogs game today. I would love to see that, man. Everyone loves to see an underdog road through, taking down on Reisunga. Reisunga mid to down one more time, and the last player from RH, Mitsuke. Mitsuke với cả Mitsua đi rồi. Mà ôn đến. Alliance đến. 53% lượng độ. Kích cho mình cái ulti lên đến từ vị trí Xiao mình. Đẩy ra rồi. 70% lượng độ. Đánh nhau một tí 75, 78, 80 rồi. Elliot nếu như mà không chạy được thì khả năng cao là anh ta sẽ nằm xuống và chấm máu duy nhất trên người. May mắn đây được Hanna hồi máu lại. Nhưng mà Perry thành công đến từ vị trí OT149. Hanna đau rồi đây. Mặc dù là team đến sau nhưng mà ADA vẫn làm tốt hơn với team Alien. Cây vừa rồi đã mua một cái đá bùa. Bản đấu ấy nhờ. Và điều đó đồng nghĩa với việc là Red Hawk sẽ cứu lại được. Đây rồi, Red Hawk cứu lại. À, không cứu được rồi. Red Hawk mất 3 rồi. Chưa hồi sinh rồi. Ready to go back and get revenge on ADA, but they realize they still are at full health. You know, man, like if I would be from Red Hawk, I would be saying right now, you know what, guys? We asked for leave from work and then we're here playing games. Anh em đang xem livestream có thể cho mình xin một like và subscribe. Cảm ơn anh em rất là nhiều nha. Nếu ông nào muốn xem giải chuyên nghiệp đúng chất bình luận chuyên nghiệp ấy thì sang bên nemo.tv/Naraka Esports hoặc là twitch.tv/Naraka Bladepoint. Tôi chỉ là nói chuyện cho vui thôi nha. Như vậy là Tumen đã rớt xuống top 5 và ADA đã có 6 kill rồi. pubg cũng có 3 kill. Khoảng cách càng ngày càng xa rồi. ADA đánh nhau nãy giờ luôn. Nãy giờ nó đánh nhau không ngừng nghỉ luôn. RH here, we're not seeing them do too well in this fight. They're going to go down here. ADA-149 is actually going to go down from a J-team third party. We see their Nocturnal with 3 kills. Team tới vừa rồi thì lấy được một cái mạng của bên ADA rồi. Mitsua thì cũng ra đi luôn. Ôi đèn thế nhở. Mitsua thì không biết là hiện tại đang ở đâu nhưng mà T149 đã được cứu trước trở lại và đã kích hoạt cho mình con tay tấn công lên. Ôi bắt được thằng Red Hawk. They were just looking at the fight from afar, and then when they saw the opportunity, they just decided to jump in. 149 with that grab on J-team. J-team here is going to be on the offensive. Ulti của Lee. Ulti của Lee chắc chắn là sẽ kích hoạt được 3 người. Có mạng không đây? Có mạng. Chắc chắn là có mạng rồi. Tuy nhiên thì Nika đến. Rất tội Lee. Lee đi xa quá. Lee đi xa quá luôn rồi. May mắn là T149 còn chạy được.
have that resurrection available, so they are in the clear now, but they did get a lot of kills at the start of the game. They went down to J team and the NGX third party. Rồi sao? As well. Bạn We could đi call chân it lệch more like toát a mẹ sixth luôn rồi. or seventh party. There Nhưng were mà, so nhưng many mà teams in that area going to get hit with cứ tưởng là bạn nó đến thì ra không phải. charge left click from the Đi katana. tìm có thêm một mạng nữa. That thing has a decent amount of range, getting him, knocking him over, being able to impede his movement, and we're Không thể tính toán mẹ gì á, tính làm sao được nữa hả em? Đến là phải đón luôn chứ. TT vừa rồi cũng đã làm được một cái lá bùa rồi. Và Toby vừa có cho mình một mạng. Alien đang đánh nhau với cả TPG. Alien đi rồi. Tạm biệt Alien. Alliance is going to be the 14th team, first team in this game to be completely eliminated. Dot Gaming here. Hay có Toby rồi. Và có team khác đang đánh, đó là Red Hawk. Đánh bỏ mẹ thằng Red Hawk đi, nó vừa mới hồi sinh xong. Không kịp kích hoạt ulti đến từ Toby. 1 giây thôi khả năng là được. Hay lắm chị gà ơi. Khó. Nightshade đã cứu lại được Toby. Kích hoạt ulti lên. Red Hawk sẽ tan vỡ. Chắc chắn là Red Hawk sẽ tan vỡ. Ngay con Kurumi thì chuẩn luôn rồi. Toby hay quá. Nineshade getting one more kill on Red Hawk as we turn now to ADA. They're going to go into this mess of a fight with NGX and GBL. We're going to see another NGX player go down to GBL Old Six. GBL với cả ADA với cả NGX. Ở bên GBL thì còn đúng một cái ulti đến từ vị trí có đá bao thôi. Có góc bắn thẳng à? Vẫn chưa có ulti đến từ Yotohim. ADA nên nhớ là họ hết đội trình rồi nhá. Bắt được thành công. Posit. Chắc chắn là nằm xuống rồi. Nhưng mà bắt cũng được đến từ vị trí có đá bao. Đập kịp không kịp rồi. Holy shit. Ok á. Nhưng mà T149 hết thời gian. Kích hoạt cái F xong thì có người đồng đội đến và cứu. Đó là Rockchua. GBL tàn vỡ trước ADA. Còn trong cái đó thì team mid lại đụng độ nhau với cả Red Hawk. Gần đó thì đang là team CC. Rồi chúng mày đánh nhau đi. Thực ra thì Red Hawk nó cũng không quá là mạnh, cho nên là mong chờ nó ở những bo cuối thì càng tốt. Pe đi thành công. Pe đi thành công đến từ một ai đó, nhưng mà kích hoạt cho mình ulti đến từ Spectre. Anh ta chém 3 phát, 2 phát đầu tiên thì đúng 1 phát trúng mà thôi, còn phát thứ hai thì đã hụt rồi. Fly lớp thì không có cửa để có thể bật ulti lên. Team CC sẽ lấy được 2 mạng bên phía MIT. Mid. In reality, a couple kills, man. Like it was actually a really good, a pretty chaotic fight. It just looked pretty crazy from one angle, but at the end of the day, Team CC goes with 2 kills, which is going to be really good. CPG here now trying to take a KZ fight against với cả CPG. Đúng rồi, giết thằng CPG đi. Let's see if they can step it up here against CPG, one of our better teams in this tournament. We've seen them perform very well. K is trying to get a couple revives off, but he has to go with that Yueshan ult. We're seeing Tianhai and Yueshan coming out. Hai con Thiên Hải đứng ở ngay trên nóc nhà. Và bên KZ thì mất 1. Đánh làm sao được đây? GX nữa lại còn bao ti vào KZ nữa. Tại sao nó lại bỏ ta? Nó nhìn thấy Korea team rồi sao à? Nó đang có lợi thế mà nhỉ? There are multiple teams around, man. Like was not just very easy just to move in and actually try to get on the fight, but look at that. KRT không kịp. On the other side just really engaging.
Tiếp làm cái gì cả. Sắp hết ulti rồi nha. À đã hết ulti từ KZ rồi. KZ thì có logo giống Longzu nhỉ? Không ta? Rồi xong hết ulti đến từ Fujin và anh ta sẽ nằm xuống ở ngoài này. Rất là khó. Nhưng mà KZ bây giờ mà còn chơi nữa thì khả năng cao là khó. Nhưng mà có team khác đến, đó là DZC. Sẽ lấy được một mạng. Mạng của con Nhạc Sơn này không này, như vậy là không. Vẫn có mạng. Rupia. One last player on KRT remaining. No, two last players on KRT remaining. We're going to see DZC Sanju trying. Vẫn là cái đội hình Nhạc Sơn, Thiên Hải với cả Kurumi. Mà gần đó đang là khá là nhiều người nha. DZC bên này đánh nhau với cả KRT. Bên kia thì KZ đánh nhau với cả CPG. Ống má đông quá vậy. Of the game, as right now we're turning around for KZ. The Jing here taking a lot of damage from that spear. They're trying to get those charged attacks off to deal a little bit more damage in this fight, but they're not able to get combos. Tự nhiên chui vào đúng lúc thế nhỉ? Chui vào đúng lúc nó chọn cái thương. KZ mất 2, KZ mất hết. À, phát kết liễu của thằng cay này có vẻ cay đấy. Nhưng mà DZC xuống. DZC còn tài nguyên. Ulti của Sanju đánh chắc khoảng 30 giây nữa sẽ có. Có luôn rồi. À không, nhầm hàng. DZC mất 1, đúng rồi, đánh DZC đi. Brought by the circle. They just want to go for the kills. Sanju in the storm, he's going to go down, so he's not going to be able to get rescued. DZC mất hết. Cái mất hết. Hoặc là còn một. Nó sẽ để con Kurumi lại và con Nhạc Sơn để chạy. Nói chung là cũng được. Ê, như vậy là Epic đã làm nốt cái mạng của CPG rồi, DZC rồi. Bây giờ thì CPG sẽ đến. Và người có lợi hơn chắc chắn là Epic rồi. We're seeing another ult getting popped. YXJ also in the ult. We're going to see K popping that ult as well. Ults are all coming out right now. Look at that, like everyone lấy luôn cái mạng này đi bạn ơi. Out of the circle, getting the circle damage as well. Chấm máu, không hồi kịp, chắc chắn là không hồi kịp rồi. He's gonna get it down by just slashing with his spear. CPG còn 1, đó là giờ dinh thôi. Nhưng mà chết ngoài bom thôi. His monk, but he's gonna go right out of it, so he's able to get some quicker maneuverability. He's taking so much storm damage right now, as we see people battling by the ballista turret. Nobody actually hopping onto it, but we're seeing GX Loves trying to get a couple strikes on. Gái còn bị bắt nữa. Ui, combo đỉnh đấy. Trong giải top clan bọn Gate này không có tuổi. Và giải này thì nó khác quá. It was such a good fight for NGX, man. Like they went in there, they got on a multiple kills, and then they can actually loot up out of the items that the players had. Lisa P might not be able to make it. FPS is not going to make it. Unfortunate for him, his players aren't. Đấy, đánh nhau như 4 như 6 hồi nãy đấy. As it is so far in the circle, but they are going to go on the attempt to try and get that revive. We're seeing so much storm play. ADA is going to be hot in pursuit, trying to follow them as well. They're going to get the kill on BBV, taking out this team very early in this game like this is going to be huge for them. Not seeing FPX in the final circle like this, hai mạng rất dễ. is going to be so có team khác đến, Korea team. It's going to be such a different playstyle. We're going to see ADA taking a lot of storm damage here. They're going to get hit by KRT. Nobody actually cares about the circles. ADA's role. Ngày trước có banh cây. Try to claim on that kill. He helps his teammate, and 149 is going to get the kill in Illusive.
Mà lại có thêm cả... À không, có đéo team ra mất một rồi. Ok, nó đánh nhau với cả ADA, còn lại mất một ta. Trước đó đang lợi thế mà. Obi ra đi rồi, 96 tan vỡ. Đang hủy cái ulti của con Nhạc Sơn thì gặp ngay team CC. Quyết định không hủy nữa. We're seeing Ming here, Team CC. They're going against KRT. They're going to come in for this third party. They know KRT's low. They're going to get a parry here, and we're going to see Frupia almost go down here, and finally is going to go down to 3-3-0's Spear. 12 minutes left in the game. 24 people still in the fight. This is going to be really good, as we've seen a lot of very good fights, man. We saw some from KRT and we saw some from ADA, and right now Team CC's Ming is going to engage. KRT in a Muse is going to get a double parry on two players there. Ming is going to get pushed back there, and 3-3-0 is also going to be done the same. KRT is just going to use that to be able to get away, so that he does not try and hơi đuối nữa. Chắc ngày hôm nay không phong thủy. As he saw himself just being put on the back foot, he decided just to replete, man, because it was not. Nốt một game nữa là 4-6 không được đánh nữa rồi. Now turning around, we can see ADA 149. They're gonna try. Cái thằng ADA vẫn còn nguyên 3. Và nó rất là giàu. Nó rất là giàu nha. Sting để giọng mượt versus ngọt cho 6-7 game hôm nay xếp nhá mũ mũ. Cảm ơn Dưa Hấu nha, cảm ơn em nhiều. Đấy. Cảm ơn Dưa Hấu là một bạn gái đấy. Đi chưa có người yêu đâu các bạn ạ. Em có thể vào trong Discord của Naraka Bladepoint mà tìm hiểu bạn ấy nhá. Hy vọng top 16 cũng hy vọng là như vậy. Ngày hôm nay không phong thủy với cả 4-6. Hôm nay hơi đen. DOT.gaming, DCRKK, trying to go around Haotien and game too hard, just trying to rotate. Đánh Khang Nade không, anh không yêu được. Anh đã có người yêu rồi em ơi. Anh sắp đẻ rồi. As we turn now to Team GBL, we haven't seen very much of them in this game, but let's hope they can pull something great off. And hey, look at that. We love that Ballista, man. Ballista play. He's actually going for some shots this time. We've seen people using it. I want people to get kills with it. We've seen people using it to get, like, a hold, an angle, and make sure nobody comes near them. But we have not actually seen it being shot and getting any damage on dealing damage yet. Lì nha, đứng ở trong bùa luôn. Không sợ. Thay bùa của nó ta. Korean Royal Team à? Phải không? To avoid that Bane's Breath as they are caught right in the middle of it. We see Dot Gaming doing the same thing. Basement of one of those little houses there, just trying to make sure that they don't get spotted by Team CC, who is very, very hungry for kills right now. Right now, just Dot Gaming, just trying to get the visibility. As we can see the circle, how everything is going to be close. Bùa chắc để chạy. Thế ui, vừa rồi bị giật rồi. Nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất là đúng thật. Mà như vậy thì nó lại không ấy. In that area, they are in the circle. They're going to try and hold that. It's going to be hard for NGX to rotate in because Daobao and GBL are holding that outside, and ADA is also on the attack right there. Khá đẹp đấy, màng bo này đẹp cho những thằng nào mà còn ulti còn thiên hải. TBL. Ui, lại đá bào, lại 28 giờ rồi. Hai thằng này chuyên giáp vàng.
as quick as possible, popping up the Yodo F skill and not popping the Yueshan, or sorry, the Temulk wind wall, which we usually see from them at that time when they're popping against there, trying to save it for another time as we now turn to ADA. ADA, raw true. Everyone right now just trying to analyze what's going on. Like they cannot try to see on what the other teams have, what the other team's skills are, and what the other team's strategies might be. We see GBL pulling out that swarm, trying to get deal a little bit of damage with it. Unsuccessful so far, getting big hits on Team CC. That spear, or that swarm is going to do numbers for them right now, forcing players out of certain areas, playing with that range, the range the spear has, and the amount of damage that it can do. It rains hellfire from above and from the side and from below. Legendary swarm, man. Everybody wants that for Christmas or for their birthday. That would be a great birthday present. I mean, I'm pretty sure real ones would be illegal, but yeah. Yeah, you're totally right, man. We're seeing GBL going down into that basement area where they know there's a team there. KRT trying to fight here, but they are going to go down. They are very, very, very low. KRT Shka is going to go down as their other players going to actually make it out of there, but we're now taking a look at NXG. Nocturnal still in the game. Nocturnal still in the bay. pubg with the grab on air, slams down. Mines is still gonna be alive as Nocturnal's pubg is gonna go off his monk. He's gonna have to pop the bell and he's gonna be able to run away. Well done. Perfectly timed bell there. He defended so many of those swarm shots and defended a lot of arrows and musket shots from that too. Not getting too many slashes there. pubg is going to go down to a bow and arrow from. Cho đi anh em, tôi vừa mới đi lau lóc đầy trò cái. Đánh nhiều quá. Hay thật. Minh, cái quả ulti rồi. Team CC đang quẩy ở trong này và đang quẩy rất nhiệt tình. Đi bên dưới chỉ là một team rất là nhẹ nhàng. NX. Trying to get some kills on NGX down below. That's going to be a very interesting fight later on. Like people need to start getting out of that spot, man. Like that spot right over there on the ground is just. Ulti một lần nữa của Lee lại được tung ra và nó muốn bắt vào vị trí của Spectre, kèm theo đó là vị trí của mình. Hai mạng, một mạng của mình và một mạng của Spectre. Một mạng bên phía team mid và một mạng bên phía team CC. Alive for Team CC, trying to get that revive off on Ming. They're just able to. Looks like they're going to be able to actually pull this revive. Sẽ cứu lại mình rồi. Able to pull that off, man. They gave him the seconds that he needed, and right now Team CC still has the hope as they've got a Kurumi and a Yueshan. NGX still hiding under that area, playing it super safe as they want to be the last ones alive, getting those placements points. But J Team lead looking very strong right now. TBL vẫn rất là giàu. Nocturnal is still alive. Game nào nó cũng giàu cả, nó có cái con kéo múc với cả quả F3 của con Zotohim rất là hay nhá. Hút kẹt vàng này bắn trúng đầu thì thôi rồi, phải nhìn mấy mau. Mặc váy lộn ngược trần nhà mà chả nhìn thấy váy tụt gì. Mai vừa rồi nằm xuống và cái mạng nó thuộc về cho 28 giờ. Còn trong khi đó thì đây pubg, quên Avenger đang cố gắng để chạy nhưng mà khả năng cao là không chạy được. Còn lại đúng một mình pubg thôi. Team CC đang chiếm lấy cái nhà của Mai đang đứng. Mai không có cửa để bật ulti. pubg here trying to get away, but he's going to go down to J Team's lead. pubg almost getting that very Kích ulti luôn, 3 con Titan Cone được gọi lên. Bắt 2 đến từ T149. Thôi xong. Mai là người đầu tiên nằm xuống, người đi tiếp theo đó chính là game 2 hạt. Game 2 head bên phía team Đọt. Bắt thêm một lần nữa đó Tanoshi. Thôi xong, tạm biệt Tikka Galaxy luôn rồi. Bắt thêm được phát nữa, tao gọi mày bằng con. Nó không muốn làm con mình, cay thật. Mấy IDA này mà không vô địch hơi phí. T149 đánh hay quá. TM trận 5-6 nha Tạo ơi. Trận 5 với trận 6 nha.
100%. We're seeing ADA looking very strong right now, so it's going to come down to ADA and J team, the last players standing with a full team, and we're going to see Team CC also out right now. Kéo game này top 1 cho ADA rồi. Gaming with 2 players left. People are just trying to regroup right now. There was a lot of fights going on, and now there's only 10 players left. Only 10 players left. We've got D team còn 3, ADA còn 3. ADA with full team as well. Korea Royal Team còn 1. Với cả Team Dot còn 2 thì phải. Đây rồi, vào bổ chết mẹ thằng ADA đi. Nhưng mà đang định 1 cân 3. Đam thì đâu ra bạn ơi, đam đâu ra. Lee lại một lần nữa Lee lên tiếng và bắt được toàn bộ người chơi của ADA rồi. 2 người của ADA, không chính xác là 1 cây của ADA, 1 của Korea Team. Đang muốn cam lại. Nhưng mà rước chua có ulti của Nhạc Sơn. Rồi xong. Chút silent nhầm người rồi. Chút silent đúng vào cái thằng T149 này thì may ra. T149 nằm xuống rồi. T149 nằm xuống vào cái mạng dành cho Gusin 98. Tuy nhiên thì đã vực dậy được rước chua. Sẽ cứu lại được T149 nếu như thằng Xiao Minh này nó đánh như hồi nãy. Đang cứu lại rồi, đang cố để cứu lại được, khả năng cao là top 1 dành cho T149 với cả team ADA. Tôi nghĩ là như vậy. Xiao Minh vẫn chưa thấy có dấu hiệu bật ulti lên. Không biết là còn bao nhiêu phần trăm nữa. Thì team còn 2, Lee thì đã mất rồi. Và team này thì không có Kurumi cho nên là chắc chắn nó sẽ không cứu được thôi. Nhưng mà rước chua nằm xuống. Oh. Rồi như vậy là ăn được một cái hoa. Ăn được một cái hoa và hồi lại của team máu. Nhưng mà như thế này thì cũng không đủ. Đó là người cuối cùng. Đấu với cả... À không, 2 người. Ôi, ADA không top 1. ADA sẽ không được top 1. Nhưng mà sẽ theo hiệu số kill thì khả năng cao là nó vẫn là được top 1 thôi. Hay lắm. Dot. Một team ở khu vực NA đã là team đầu tiên giành khu vực đã là team đầu tiên giành được cái top 1. Game thứ 9. Ủa? Ok, what the fuck? Sao lại China? ADA quên mất. Vẫn là ADA thôi. Mặc dù là đội tuyển giành được cái top 1 ở trong game đấu vừa rồi, nhưng mà ADA lại là team có hiệu số tốt hơn. Như vậy là 9 game liên tiếp rồi. 9 game liên tiếp khu vực Trung Quốc đang dẫn đầu. Đúng, tính điểm. Quên mất ạ. Cái cách thức này nó hơi cùi nhỉ. Thế nào? Một team nào thì vinh danh team đấy đi. Yeah, nobody else from this region. Here we see Dot Gaming. They're looking really happy right now. Ôi, bên kia cũng uống bộ húc anh em ạ. Bên kia cũng uống bộ húc, cũng uống nước lọc. Như vậy là cũng giống con người rồi. I know, man. KRT at the beginning of the game being very aggressive and being very lucky at the end. Sau đó top 1 thì em quay uy tín đấy nhở. And very well done for Dot Gaming. Ây, nhầm. Coming in being the last team standing, but ADA is still going to take that win because they got the most kills. Anh em đang xem livestream cho mình xin một like nha anh em ơi. Hãy cho mình xin một like đi nào. I know. 100 like để lên đề xuất nào anh em ơi. Some of them are Chinese foreign students in America, and some of them are just Chinese American players as well. Yeah, all of them with roots and ties to China, but they are American, North American team and American players and citizens. Yeah, I love that, man. They look really well for Dot Gaming, and I hope that anh làm quả tóc như các từ thế giới thì không được em ơi.
Ngày mai cũng đi cắt tóc rồi. Ai sẽ cắt ngắn lại. Tóc phải về nhà vợ. Về nhà vợ ra mắt rồi. Tạm gõ chứ nhầm. Hello Senpai nha. Hello Akhin. Có 149 người, 149 người là nhiều rồi đấy. 149 người là nhiều rồi đấy, còn nhiều kênh khác còn chưa được 100 ấy kìa. Sao so được với bên Trung Quốc? Bên Trung Quốc nó triệu người xem. Anh em chờ tôi tí, hình như con chó nó cắn cái dây của tôi vậy. We did not want to see you doing that, but you know what? Sometimes it's just stressful, man. You just want to be, you feel so frustrated about what's going on. Yanhai being so annoying, but so useful in these games. We love to see those plays. The players who are getting eliminated by them don't, but we do love to see them here. A lot of fights out of the circles as well. We saw today, like we saw a lot of people just completely just not caring about the circles at all and just taking the fights out. And instead of coming like một lần rồi ấn like lần nữa có được không? Thôi, like một lần rồi thôi. Đừng ấn lại làm gì? Ấn lại để làm cái gì? One team going to try and revive their last player, ADA following them, then KRT following them as well. CPG, we see all of these teams in the circle. Anh chủ ấn like đi anh em. Ấn like ủng hộ một cái. Heart, it's very odd. We always see them at the very end of the game. They're always there, they're always present, and they're super good. They're very good at staying alive till the very end. I know. But well, we saw a lot of great fights, we saw great action. Let's check it again on the highlights. Highlight. Highlight rất bất dậy. Cái highlight không cho quay trọn vẹn nhá. Cái highlight đến cái đoạn viết nốt cái thằng cuối là nó sẽ tắt đi. Hello Thành, lâu lắm không Thành. Thành quý bu đi à. Phát là thằng cay hay này. Mà không biết cái điểm rơi của thằng kia luôn. Phát này cũng hay này. Ui, không có một giây nào thở được cho thằng Sigat. Ui, giây thế này thì chịu không sao được. Thằng đọt nó bỏ luôn thằng game high end này đi. Này, nó tắt này. Hết highlight. Đấy. Rất là buồn cười. Enjoyed those highlights. We're going to go over some of the most memorable moments from them and some of the stuff that we want to talk about and show you what happened in this game. Yeah. So the first thing that I want to talk about is how Nocturnal came out of the gate swinging. Nó có một thằng đeo tai phone ngược đúng không? I know, Nocturnal just being extremely aggressive. Có một thằng đeo tai phone ngược đúng không? It's just gonna be their last two games if they don't do really well, man. Because Nocturnal just comes in, gets on the fight immediately, and just takes out DZC. That was actually one of the best teams that we have seen in today. Yeah, DZC won the first game, and they go into this third game very confident, of course. They go up against Nocturnal, who they've said, oh, Nocturnal hasn't been doing good in this tournament so far. This should be an easy fight, and they underestimated them. pubg, Mime, and Averse coming up on top. No one in here is an easy fight. Like whoever that you're gonna have in front of you, it's going to be a great player. It's gonna come down to those little details, and at the end, Nocturnal just had the upper hand.
4 trận đầu thì chỉ có 496 thôi nhá. Còn 2 trận sau thì sẽ có Tumen với cả Mammoth. Mỗi người cho một like thôi, cảm ơn Giang Hoàng nhiều. Thành này, nhiều tiền quá bây giờ lú rồi Thành. Started the downfall for Nocturnal there, and they ended up going down as one by one their players got picked off. That was the last thing that Nocturnal needed in that moment, and just being 28 HH, just really like just pointing at you and just having a target, just seeing like, you know what, I'm gonna go for that kill. It was very, very bad news for Nocturnal. Very bad news for Nocturnal. We're gonna take a look now at these standings. ADA copying first place. J Team in second place with 27 kills. We saw a lot of J Team's Viper actually working for them this time. They've been trying to 96 hạng 9, một 6 kill. Một 6 kill là cũng mừng rồi. Nhưng mà liệu có trụ được hay không thì vẫn chưa rõ được. I know, man. I know. ADA 33.4 points. J Team 27. Dot Game in third place. Let's go, boys. 13 points. 8 kill points only, which is why Bay liền đang ở đáy bảng xếp hạng luôn đấy. Team CC coming in 4th points with 4th place with 9.8 kill points and 2 ranking points. Looking now, CPG in 5th with 10.4, GBL in 6th with 8.8, NGX in 7th with 8, and FPX still getting 8th place, even though their ranking points were not that high. I know their ranking points were extremely low. Look at that. The ranking points for CPG and FPX only 0.5, but making it on the higher part of the table. Looking at the bottom, then we're seeing a little bit of a switch. Alliance and KZ have switched spots from 15 and 16. We're seeing RH coming back down. Sad to see, but we see Nocturnal going up. I know. Look at that. 4.9 points for our boys from Nocturnal. Well done. Looking now, we see DCC going down as well. We're usually seeing them up at the top. They've done kind of a switcheroo with NGX. We usually see NGX on the lower side. 496 we also see on the lower side. And DCC is now going down. KRT also stepping it up this game, getting a few more points. We still need to see some more big plays from Nocturnal and KRT. I know exactly, Seb. This is really nice how the numbers are looking, because they're giving us a better idea Anh cắt tóc of how còn things bảnh are trai hơn gonna nữa cơ. look like. Look at that. We're gonna get on our MVP. It's gonna be that man that MVP thuộc về cho T149. Không phải nói đâu. 22.000 đam, 9 kill, 7 assist. Không thèm cứu bạn luôn. Bởi vì toàn bạn cứu. Ôi thằng này chơi rất là hay, chơi rất là dị nhá. Nó chơi 3 ngọc máu và đúng 1 ngọc thủ tầm xa thôi. Sao thế nhỉ? Em meta mới nhỉ? Hay là vào giải mới phải đánh như thế nhỉ? Bởi bình thường là người ta sẽ full ngọc ranked trước và ngọc thủ tầm xa trước nhỉ? Chắc chắn là con tiên 2 này nó sẽ ít người bỏ melee vào tầm thủ tầm gần. Nhưng mà sao lại bỏ có đúng 1 viên thôi? Viên tầm xa ta? Skill nó dùng cái ulti với nó dùng ulti đập của nó còn nhiều đam hơn cả ca đông với cả spear. Đùa. He did not use melee very much. His cannon came in clutch for them. 4,000 damage coming from his cannon and 3,900 coming from the spear. We are now about to go to our post game. Mà phỏng vấn. Vâng, chào anh em đã quay trở lại bàn phỏng vấn của chúng tôi. Tôi là Carter Khang Nade. Tôi là 149. Cảm giác của em thế nào sau khi giải thoát xong cái game đấu gần như là cuối cùng ở trong ngày hôm nay rồi? Nói chung là hiện tại thì cảm giác của em nó cũng khá là bình thường. Ngày hôm qua bây giờ thì em đánh cũng khá là cháy rồi. Có điều là ngày hôm nay thì nó mới bắt đầu được vinh danh. Vậy thì anh thấy em chơi Thiên Hải khá là nhiều. Tại sao em lại có một cái phong cách view ngọc dị như vậy? Đó là 3 viên ngọc máu. Thực ra thì 3 viên ngọc máu nó cũng
gọi là dị với cả người khác thôi, dị với thằng Khang Nade thôi, chứ đối với những người mà giỏi chắc là người ta không dị đâu. Cả bây giờ thì hóa Titan lên xong em lại tắt đi, chứ bố thằng nào nó bắn được em đâu mà phải lo. Như vậy là ADA là một trong những team rất là giỏi. Vậy thì đây có phải là đội hình cuối cùng của các bạn hay không? Thực ra thì đây không phải là đội hình cuối cùng của bọn em. Đội hình cuối cùng của bọn em là có cả mấy thằng ở bên CBG, thằng bên bao đa nữa. Vậy tại sao các bạn lại không bốc mấy cái thằng bên đấy về để đánh hợp cùng với bạn? Lại đánh với cả hai cái thằng điên kia. Vậy thì sẽ có một cái sự thay đổi gì mới trong đội hình trong cái thời gian sắp tới không? Sau cái giải chung kết thế giới này? Bởi vì là bọn em cũng không có tiền. Bọn bên kia thì hết giá cao quá. Nói thì nói cho vui cái mồm vậy thôi, chứ nếu như mà lấy được cái bọn đấy về thì bọn em lại nghèo mất. Dù gì mẹ đừng có hỏi nữa, mày kết thúc con mẹ mày đéo nghĩ được gì đâu. Hỏi nhiều đấy chịu được. Nó hỏi nhiều vãi lìn. And from the result, it's definitely a good choice and it's a good competition. So today we got the ADA last game next time. So what do you think about this game? We'll try our best. Yep. So we encourage our team too. So thanks for joining us. We'll be back after a short break. Tiền sư. They took my eyes for our god. Was it worth it? Hình như là chúng ta được nghỉ 10 phút đấy anh em ạ. Được nghỉ 5 phút à? Quên, đây mới là game 10. Tốt game này mới được nghỉ 10 phút. Rồi hỏi nhiều vãi lìn, nó nhét đâu kịp đâu. I now know I was merely a tool to my mother. But I am more than she ever imagined. And I will see all that she has built for her. I am Viper Ning, the Crimson Knight. Game đấu cuối cùng của bảng AC. I love seeing that Wild Next right now being a little bit more aggressive, right? Like at the previous two games, they were not that aggressive, they were a little bit more passive. But right now they're just showing us a Slayer takes on one more kill on road through. Wild next Slayer gets parried by the ADA player. Slayer forced to pop his VA Sean ult. The Kurumi player is trying to get that revive off on the Rozu going down to Slayer with very skilled play with that longsword, but he ends up getting revived again. Rozu almost down again. Slayer is just trying to get another kill on him. He gets the kill. He's able to get out of that fight. Baoda here still climbing to the top of the trees, and as he knocks ADA Rozu to the top, and he pops the ult at the very top of the tree, able to stun so many people. He pops and stuns ADA. He pops, he kills Rig, stuns Rig, gets ADA out of there. I know. Right now, just coming in here, moving into the Shadow Jade mine as LDLC is going to be facing one more time KN. LDLC here looking, Sachiko going down to KN right now. We're seeing this team, KN actually doing really well here, getting a parry going off against LDLC. That is Squeaky going down as well. KN here taking 2 kills there, wiping out almost their entire squad.
alliance here looking very, very disorganized right now. Ryoman taking a lot of damage there. He's about to needing to pop the grab. Team CC finally getting completely eliminated now. Blue Sky here just doing a lot of damage with that katana charge right click ability, but he gets knocked back. Blue Sky going in with that dash ability, getting grabbed by Ryoman. He's gonna get double slammed on the ground, gonna kill Nihao. Cháu còn kiếm cuối, đúng rồi đấy. Blue Sky is going to be able to actually enter back into this circle, but he's going to end up going down after we're seeing that Yodo ult come out, getting 3 kills there, killing KN. 11 players left, 30 seconds left in this game. GBL ult 6 right here, getting another kill. FBX getting a kill on TM Akame. Akame is going to go down. Dot Gaming, Game Too Hard, Haotian, and DRCK are going to go down all at once. A good effort by them. Ult 6, all of their players are still alive. FBX said, looks like they're going to take the win. He gets the slam. GBL's all going to go down. Ult 6 going down. And no, he does not get the slam right away. And GBL is going to get it. Welcome back, ladies and gentlemen. What an amazing first half of games we have seen today. We are now going to be heading into the second half of the games, but now let's just take a step back and talk about that last game. I know, man. It was like really good. Now, at the end of the game, we saw ADA taking the win, but Dot Gaming standing last. That is something that we need to be really happy about. That gives us some variety. It's the first team that is not from the mainland China region just to be able to stand last in the game. Yeah, it was very great play by Dot Gaming at the end, able to hold out with only 2 players left for the majority of that final circle. Hơi lâu rồi đấy nha. Dot Gaming doing very well at Hơi bị lâu rồi đấy nha. Hiding out, they even when they lost one of their players, usually when we see a player with a team going down, we have like a 2v3v3. We always see that team with 2 players go down early because they have less strength and less firepower. The other teams have the power play, no? So as they have like a lot more people, they can just gank on these 2 players that they cannot just completely cover all the different angles. So not losing one player, let's try to stick together. Just try to like really just keep it tight and just all together. If we're gonna die, let's die all the 3 of us at the same time, isn't it? Yeah, but we saw them pull through. They, even with their combos falling apart because their 3rd player not able to bring all of the combos together, they were able to finally come through, and we see our first NA team taking a first place. That's really good, man. I'm very happy. That game 3 actually made me smile because this is exactly what we wanted. We wanted to see the North American and the European, the Southeast Asian, the Japanese and Korean teams just really coming in and showing us why they were invited. Bằng điểm quá, không bằng điểm quá. Group B and Group C, Quá nhiều thế nhỉ? Mãi không xong. Sadly, this is going to be the last game we're going to see Group B and Group C being played, but it's crazy how the atmosphere
between Group B and C versus like Group A, B, and Group A, C is being played. Exactly. The games are so much faster. They're always finishing with a minute 30 seconds left on the clock. Exactly. It just shows us that whenever that you have different styles coming in together, the results that you might have are completely different. Now, coming into the last game for B group, the Group B's teams are going to be on their last game. We can just completely divide the teams into 3 groups. Those teams that are already safe, those that are mathematically biết cúp này có phải bằng vàng không ta? and those teams that they have an unknown future, right? So taking a look, ADA, KZ, J Team, and DZC. These 4 teams are safe. Yeah, I would say that those 4 teams, they're safe, man. So if you're safe, what should you do? Like, should you just like come into this last game and be like, okay, am I going to have a rest and then just kind of like not show all my strategies, or should I just go with everything and just push? What do you think? I think that they should come in and push because they still need points, because what could happen is there could be an upset and a lot of players from Group C Bằng Nghĩa ơi à? take on Group A Bằng Nghĩa đang đứng and ấy. knock some of these players out. It is difficult to say, man. If you push, then all your strats are out, man. Like you might Đấu just xanh, be ông forced just to show Carter đánh giám ấy. something that you didn't want to show. If you really try to go very aggressive, sometimes you need to save something for Sunday, don't you think? Fair enough, but now looking at the teams that are going to mathematically, they cannot continue. They would have to get 50 plus kills these games, and they'd have to pull off some unrealistic. They'd have to achieve unrealistic goals. They'd have to unrealistic results. We would say, no. Yeah. Nocturnal, MIT, and Red Hawk. This is going to be the last game for these 3. And our third category, the player that is on the bubble. Yes, exactly. We have a bubble there with 496. We do not know what's going to happen with 496, right? Like, it might be, they still have a chance. They need to come with everything. What do you think 496 needs to do? Because they're not really low. They're in the mid-table. They still have a chance of making it through to the top 16. Kills. They need to get more kills. They're not placing high, and they're not getting many kills. So instead of just trying to go for that placement where you only get 5 points for placement, if you get a lot of kills, that is going to be the decider for the game. So you think that they nhiều should just thế go còn for chưa a vào lot of game kills ạ. at the beginning of the game and they just kind of like wait it out until the last circles and try to rank as high as possible? I'm saying they just go for kills, and kills. But you saw what happened to ADA in the first games, right? Like ADA in the first games, like they were trying to be like very aggressive. They were not actually being really good at that. ADA came out, in the first 2 or 3 games of yesterday, they got a lot of kills. They were very aggressive at the beginning, but they were not ranking really high. Yeah, so I don't know. It's up to 496 to see what they're going to do. I have no clue what their strategy is going to be, but hopefully they'll be able to come on top. If you would be 496 captain, what you would say? I'd say play hard, get some kills. All right. If I would be 496's captain, man, for me, the first 2-3 minutes of the game, if you can just engage and try to get some really good fights, the place where you're going to spawn is going to be going to define your destiny at the beginning. Yeah, I wonder if we're gonna see RH, MIT, and Nocturnal pulling out some crazy strategies. They're pretty sure they know this is probably going to be their last game in the tournament. So what if we see like a Tarka G, a Valda, just for fun, because they know this is their last game. They know they're going to need to come with something. If they get a 50 bomb and they get first place, then they'll be able to succeed. But it's just so unrealistic For, that they get a 50 for these 3 teams, it's just going to be a decision between just battling it for the honor of the last game, or just to go out and just have some fun. Game cuối cùng của Group BC. It is supposed to be fun. So if you came up and then you had all this experience, what about if we just don't close it? We just close this circle just by pulling out some really nice strats. You mentioned the Naraka G, man. We were expecting to see more Naraka G in the competition, and we have seen very few. We haven't seen a single one. Not even one, man. Taking a look now, game 10 right now, it's going to be starting any minute, and our last 2 games will be starting at 7:50 and 8:40. So these 2 games are going to be Team C versus Group A. Those
Ý thằng nào cũng có quả tóc 73. Bên DDC thì có thằng leader 73. Bên CPG thì có cái thằng đứng sau 73. ADA cũng có cái thằng T149 73. À thằng T149 ta. Gần như thằng nào cũng có tóc 73 hết. Nhuộm máu thanh kiếm của bạn. Paradox, Good, Glory, Trial, Game 10, Group B and C. Game đấu cuối cùng của Group B and C rồi. Đây là game đấu cuối cùng của Group B luôn. C sẽ còn 2 game nữa. Và chúng ta sẽ bắt đầu luôn game đấu này. Ôi như vậy là 496 sẽ chọn cho mình khu vực chùa Lạc Nhật. Có một ai đó nằm xuống rồi. Perry thành công. Quá non, thực sự là quá non. Thực sự là rất là non luôn. pubg getting a super nice parry and going into that spear combo. If a verse is already down, pubg's gonna go for the revive while Mime is going to try and fend off the other two KRT. Phát vừa rồi thằng này chọt cũng yếu. Ôi, vừa mới được cứu xong. May mắn là vẫn có thể bỏ đi được. Bạn ơi, mày đấy. Còn KRT này kém. Upton này còn Upton chính ra nó mất người trước nhưng mà nó lại có lợi thế mà ta. Red Hot sang bên này thì bị đánh. Mất 2 rồi. DZC đúng rồi, đánh bỏ mẹ thằng DZC đi. Đánh bỏ mẹ thằng DZC đi. Perry 2. Ui, sao lại đánh thằng bên kia? Lần đầu là Perry 1, lần thứ hai là Perry thằng đá bảo này nữa. Quay thành công đến từ T196 và ngay lập tức nằm xuống. ADA đang quay trở lại rất mạnh mẽ rồi. Sau game đấu thứ 9 thì họ đã quay trở lại cực kỳ là mạnh mẽ. Team Lee đang là người nằm xuống ở bên team. DZC mất thêm 1. That is going to be almost all of their players. Daobao hitting a very good bell there, saving his life. Oshit là người có cho mình cái mạng này. Nhưng Oshit thì cũng ra đi luôn. À không, chính xác là đá bảo. Không. Đá bảo đi rồi, rút chuông đi rồi. Ui, ném kép vô duyên của pubg đấy nhở. Không hiểu kiểu gì luôn. Quả ép cực kỳ là vô duyên. Ép đấy là F2 hay sao? Hay là tức tắt ulti lên, đến từ tắt ulti đi, đến từ 149. Và Mai lần này đã quay sang để có thể sử dụng cho mình con bài Viper Ninh. Không có tuổi thật sự. Mai đang cực kỳ là ngợp. Alien mất 1. Tá bùa thì qua đây. Ổ rất đau đến từ bây Averse bổ rất đau. Mình như vừa rồi đã hạ gục đi vị trí của Anamun. pubg bên dưới đang cực kỳ là đau. Kích hoạt cho mình cái ulti lên và chắc chắn là pubg sẽ nằm xuống. Vậy là 149 đã quay sang để có thể sử dụng cho mình con bài Vandakui. Không còn... Ố? Bám ta? Không phải 149, nhìn nhầm rồi, như vậy tôi nhìn nhầm rồi. Thằng đấy là thằng
Thằng Ska bên phía team Korea team. Nhầm. Nhưng mà đây thằng Mai vừa bắt được một người, đó là vị trí của Xiao Minh. Bắt được phát nữa thì may ra mới có cơ hội để nghĩ Xiao Minh nằm xuống. Nhưng mà anh ta đã kích hoạt cho mình ulti rồi. Bắt. Không kịp đập. Thôi xong. Bước ngoặt trận đấu là đây chứ đâu. Bước ngoặt trận đấu là đây chứ đâu. Thôi xong, mất 2 người. Bắt team là điều chắc chắn rồi. 149 gần hết máu. Còn mỗi giáp thôi. Team khác đến. Đó là Red Hawk với cả GBL đến. Rồi chọt ngay vào người con nhạc sơn như thế này thì có gì đó hơi sai nha. GBL here trying to hit that third party. It's a bloodbath early this game. We're seeing Dao Bao coming in and taking down Xiao Ming. 149 here on the run. He's going to also go down as well. That is the entire ADA team. You gotta love GBL, chạy mẹ qua luôn ạ. Kisuke là em trai của Sasuke, là cháu của Kakashi. Kakashi là một thằng Kakashi nó ở team nào nhỉ? À mẹ quên mẹ tên rồi. Có một thằng tên là Kakashi XY ạ. chứ không phải là SHI đâu. Bắt đây không đây? Không bắt được rồi. Hơi khó. Quá khó. Đồng đội cứ đánh liên tục như thế thì bắt bằng rời luôn. What the hell? Ok. Ôi nó đừng. Thôi. Chấm hết dành cho Niga. Nó đứng ở ngay dưới chân mà không vợt lại đi bắt. Vợt thì nó lại khác rồi. Vợt chuột phải thì nó lại khác. Còn bắt chuột trái thì nó lại là một cái khác. Tanoshi ra đi. Bây giờ chỉ còn lại lớp nữa thôi. Đánh thế này thì Toby đây thì đang đánh nhau với cả team TPG. Và Naiset đang hồi máu cho Sigat. Phải là hồi máu để cứu lại Toby. Ngay lập tức đã chuyển sang dạng của Toby nhưng mà đây rồi, Kakashi là thằng này đây. Thằng Kakashi bên CPG. And turn it around. Right now, only Cigarash is going to survive after that little scrimmage that they had in hết rồi. But CPG does not want to let him go. TM đã bị rớt xuống hạng thứ 8. Cuộc chơi của 496 tại đây đã chấm hết. Ta cùng xem bảng xếp hạng hiện tại của 496 đang ở vị trí thứ bao nhiêu. Và còn phải trông chờ vào 2 game đấu cuối cùng của bảng AC nữa. ADA here, we're seeing them coming back after they've been resurrected. We see Team CC here, Ming looking very strong. They've got purple weapons already. They are looking ready to go. 2,5 giây đầu không bị bắt à? À thế à? Lâu lắm không đọc update rồi. Wow! Con đồ vàng. Vậy là 496 hiện tại đang ở vị trí thứ 14, cách vị trí 16 đúng 5 điểm. Đó là vị trí của BBS với cả Baldaha. Nhưng nếu như mà NGX game đấu này họ không thể leo lên được bằng điểm với cả 496, khả năng 496 vẫn có cơ hội. Cô gái vẫn đang cố để chạy. Tội chưa?
DCC is going on the quay kill. thành Atra ố, tries to go quay được mà. counters attack, gets the kill, is gonna heal herself, trying to go around, is not going to be enough. Tạm biệt Hana và tạm biệt Alien. Nhưng mà DZC, ô DZ, để xem nào, để xem nó có bị loại không nào, nó có chết ngoài bom nào không? Cái thằng cameraman này làm ăn chán thế. TM thì không nói rồi. Đây là có đánh ngày mai đấy không? Đang bị mù thông tin cái là đánh để lấy top 16 vào đánh tiếp hay là như nào? Team CC on the ballista, trying to get some kills there. Old Six almost getting hit there. Khả năng là chỉ lấy 16 team thật. Thì phần thưởng nó chỉ có 6 team thôi. That is definitely going to leave a mark. 28 HH stacked loadout right here. He looks like he's going to be running spear and bow for start, but he's got a katana in the back. Cái thằng Phước nó đã về quê rồi, nhanh vãi lìn. Get a couple other kills at close range. If he just needs to deal that out, man, he's just going to deal that out. DCC Sanjo one more time. He's gonna try to engage because he's got the grapples, comes in, but he's gonna be stopped in air. Stopped mid-air from 28HH and GBL's teammates. They're gonna try and get some charged attacks off with that spear, but they're looking like they're taking a lot of damage. GBL is going to be able to put enough distance in between them, but they're about to run into KZ. KZ looking very strong right now. That is going to be team đang ở quanh khu thính này và KZ là team lấy được cái thính với cái giáp tím thuộc về cho EDC. GBL đang đi song song với cả KZ. Hello Bin nhá. Ở đây thì sao đây? Lee vừa rồi có cho mình cái mạng của Inamun thêm một lần nữa. Và bây giờ thì kích hoạt cho mình cái ulti lên. Quen Long sẽ nằm xuống. Không, Quen Long vẫn chưa nằm xuống bởi vì có một pha bọc lót. Đó là pha bọc lót rất đẹp mắt đến từ con Teo Múc. Con Teo Múc bên phía team G team. Nhưng mà ADA vào. ADA here coming in on the third party. They're going to try and get Wen Long here as 149 pops his. Thằng 149 ông tin là nó kích hoạt ulti luôn không? À không, chưa. Nó đang muốn giết cái thằng Lin này. Con này rất là cần điểm. Kiểu là cái vòng có hai vòng này thì nó cần điểm để làm gì? Ôi! Không kích hoạt ulti là muộn nhá. Muộn nhá. Một lần nữa thì cái ulti của Lee nó lại đi vào vô vọng. Ôi! Cái gì đấy? What the hell? Nó nhảy lên đầu của thằng T149, nó đập chết thằng Lee luôn. Ladies and gentlemen. We're seeing here Wu Sin here, just one of the last members of his team alive. Không tin được. Trying to survive, he has to get out of there. We're looking now. DZC Sanju trying to hail up as well as MIT. He's got the ult. Sao không chọn thêm 4 team từ bảng thua nữa nhỉ? Chọn thêm từ bảng thua là 20 team tất cả hả? Perry thành công. Perry rất hay nha. Và Perry cực kỳ là nhạy cảm. Có chạy được không đây? Đang ở ngoài bo nên nhớ, đang ở ngoài bo nha. Đánh nhau như thế này thì vòng bo đốt rất là đau, nhưng mà may mắn là vòng bo rất là gần. Bên trong thì có team CC, bên ngoài thì có cả mid. I love. Team CC đang ở ngoài bo. DZC cũng ở ngoài bo nên nhớ DZC ở ngoài bo. Nếu như mà họ nằm xuống như thế này thì khả năng cao là họ sẽ nằm xuống thật. Em biết nói gì luôn.
Vì nó vào nó điểm nó cao mà ta. Quan gì đâu. Và đang muốn bắt line up. Ôi! Không tin được. Và team CC họ có vào được nữa không đây? Máu đâu nữa mà bơm. Có máu nữa cũng không bơm được. Kích cả ulti cái V3 lên cũng không bơm được nữa. Bạn ơi, chạy thẳng đi. Chỉ cần con Kurumi sống thì may ra. Như vậy là mình là người đầu tiên nằm xuống. Ở ngay ngưỡng cửa thiên đường luôn. Rất may mắn là có Kurumi. Và có cứu được không thì vẫn chưa rõ được. Bởi vì DGC đang ở bên này. Hơi khó dành cho team CC rồi. Bắt được thành công. Bắt thêm lần nữa là nằm xuống đấy. Đã bảo mà bắt thêm lần nữa nằm xuống mà Penny thành công. Hay. 2 cân 3. Slams one, slams the second one, and that's it, boys. Let's go. CX330 showing us that not only Ada has a very good Tianhai player. He took Team CC. Nhưng mà sẽ cứu được thằng Minh rồi. They got brought to Pound Town. DZC over here. Team. Okay, let's take a second to collect ourselves. MZZ, last player alive on nó cứu được luôn kìa. DZC is out for blood right now. They cứu được ta. Móc dây là sẽ cứu được á. Sao để 20 team á? Có thích để 16 team cho vui á. Chả hiểu kiểu gì. Ok, chấm máu, chấm máu, chấm máu, chấm máu. Chắc chắn là nằm xuống rồi. Ba rùa với cả ba giờ tầm này thì cũng nằm xuống mà thôi. Bây giờ chỉ cần một thằng nằm xuống là chắc chắn là sẽ không thể nào cứu được. Thằng này là sử dụng V2 thì phải. Vì thằng MZZ kia sử dụng V2 thì phải. You need your Kurumi, man. It would be really difficult for the Tianhai and the US Shan just to survive for longer. You need that Kurumi player. It was a difficult choice, right? Like which of my two teammates is going to be, but well, you need to come up to what is best for the team. But even the Yeshan's player is saying, "Don't revive me. You need Kurumi." Yeah, sometimes in team play, in team sports, you just need to do that, man. You just need to just take the L for the team. J team sending a barrage of cannon shots against GBL. GBL running for their life right now. They're getting hit left, right, and center. J team is doing very well right now. I think they all have cannons. Yeah, and J team's strategy is always like this. Like you have seen that they always just move in as they are just shooting forward. They want to đi chắc còn tí 30% nữa thì dễ thôi. They would actually want to take the battle. So we have seen a lot of J team doing that during today. Thấy Kakashi rồi nha. Right now we can see 10 minutes and 30 seconds of the game. 24 people still left. J team. Let's see what Lee can do. Lee wants his Viperning, the best Viperning in the whole. Thấy được một cái giáp vàng đến từ vị trí của Quen Long. He was able to actually get it off in the past 2 games better than he has the games before. Yes, exactly. This is one of the fastest games we've had. 10 minutes left and there's only 24 đánh hay. 24 players, most of the. Biết hiện tại team CC ở bảng xếp hạng bao nhiêu ta? Really hard for people. They need to choose their battles. They need to choose them. À đây, còn luôn này. Team CC đã vào top 8 rồi, nó đánh hay vãi lèn. Mà nó còn 2 game nữa nha. Đá được luôn cả 2-man xuống rồi. DZC off the game, man. DZC is completely out. They were already DZC đã lên top 1. 125 điểm. ADA VKN là team thứ 2, thứ 3. Có một cái ulti đến từ vị trí của Firupia. Có bắt được ai không? Không bắt được một ai à? What? Cái ulti con Viperning không bắt được một ai cả. Sau game này thì chúng ta sẽ được nghỉ 10 phút giải lao nha anh em.
Chỉ 10 phút giải lao thì anh em tranh thủ cơm nước hoặc là ngồi chờ xong rồi cơm nước xong để ủng hộ cho Men với cả 30 sút nhé. Như vậy là Lee đã liếm được một cái giáp vàng rồi. Dinh thì đang núp đây, nhưng mà giúp núp như thế này thì núp sao được. Chua đang cầm cho mình cái giáo vàng và anh ta đang bị đánh cực kỳ là nhiều đến từ team ADA, đặc biệt là con thiên hải của T149. Ôi chưa kịp bổ. Tôi thấy có suy nghĩ là thằng này chuẩn bị bổ con thiên con chơi san bên kia đấy. ADA bị bắt một. Cũng đã phải kích hoạt ulti lên đến từ T149 rồi. FPX is going to be forced to go outside of this ult. He's going into the storm because he knows he's being healed, but he tries to grapple away. Is not. Vòng bo đã tinh rồi nha. Lee Xiao P down very low. Đứng ngoài hơi lâu rồi. Nhạc Sơn V3 giải ulti Viper à? Ôi chơi Nhạc Sơn bao giờ? Ê tôi chơi 1-2 lần rồi mà tôi không ấy. Nhưng mà Lee đang bắt được một người. Đó là vị trí của Xiao Minh. GBL đến và KS. GBL đến và KS mất cái mạng của Lee rồi. Quen Long đã phải kích hoạt ulti và Lee bây giờ thì có vẻ như là hơi khó. Lee đang rất là khó và Lee nằm xuống. G-Team lại mất đi một. J-Team còn một thôi. Nhưng mà Quen Long vừa rồi đã bổ được một người. Đó là CLP. Team CC mất một. Đó là vị trí của mình. Còn một người mới thôi. Ôi. Nó đến nó gạt nốt luôn rồi. Chắc chắn là vũ khí vàng hoặc là chỉ cần vũ khí tím vàng thì đấy đều phải nhường cho thằng 28H thôi. Đa Duyên Lưu cũng hiểu về game nhiều ấy Lin đấy chứ. Chắc là pro player rồi. Mày đánh trứng của Quen Long đúng không? They can just share with each other what they can see, right? Just having different angles just give you more information of what your surroundings are. Here we go, Red Hawk still in this game. Let's go, Red Hawk. Let's go. We see GBL going back into the storm. I love Japan. Legendary drop maybe from Me too. I love Japan. There, but is only gonna just lose a lot of health. Questionable place here, going for loot very fast, able to loot. Being able to loot at that speed is actually a very skilled ability. Looting takes a lot of time if you're not skilled, and if you're not quick with the clicks, you are going to lose a lot of health. You need to be 12 người. Clicks, man, and that just comes with a lot of practice. Look at that. Wow. Thằng này bắn rất hay nha. Thằng này bắn cái này rất là hay luôn. Thật sự. Hồi nãy có thể nhìn thấy thằng Mai nó không thể làm được gì đấy. Trying to get another kill on there, but is not able to capitalize on the kill as we saw in previous games. Look at that CPG, the Jing, the last player from CPG is going to go unmonked down, and right now he's gonna depend on his nunchucks ability as he's gonna just hide on the corner of that house. Red Hawk vào. He's gonna have to pop the bell. Ngay lập tức là phải bỏ nhưng bỏ không được. GBL vào. Ostrich vừa rồi là người có cho mình cái mạng giờ dinh. Tuy nhiên thì đá bào vừa rồi đã đẩy đi những thành viên của Red Hawk đi vào trong khu vực nhà này. Bắt buộc kích hoạt ulti thôi. Misuke với cả Misua. Với cả Reisugo. Đặt những cái tên rất là đúng chất Nhật Bản luôn. Đọc tên là giống kiểu Nhật Bản luôn. Nhưng mà Bổ đang cầm cho mình cái súng liên hoa và đang bổ. Cầm cái súng liên hoa vàng và bổ. Làm rất nhiều. Thông minh ấy chứ. Ui.
number from Team CC stealing that kill. We Big see biệt the cụ, Swarm Red Hawk. and the Yeishon or Tianhai ult combo there. Very, very skilled play, holding him and then just barraging him with Team CC đang đánh nhau với ai đây? Oh, look at Team that. CC còn 3. This still going on. Ska is going to use the Valda, trying to get on the damage. Is not going to be Ôi. Còn Hàn Quốc nó không quen bắn game. Ui. Ba thằng đá bào nó bắn này, 2 phát trúng cả 2. Kích cho mình ulti lên rồi. Đó là đá bào. Với cả CX330. À, như vậy là đá bào không kích. Đá bào vẫn chưa có ulti. Team CC vẫn còn 3 người. TBL cũng còn 3 người. Còn một người nữa. Team nào nhỉ? Còn một thằng nữa, team nào ta? Putting my money on GBL or Team CC. If J Team comes through and wins this, that would be absolutely crazy. Look at that. Dabao is going to pop his ult and he's got the time because he's knows that the other players are going on cooldown. Thằng mình hết ulti rồi. Inside of the house to not be able. Ông kia vừa mới ở đây đã không được, ông còn chui vào đây nữa, ông buồn cười thật. Ulti của con Kurumi đang ở đây rồi, 48 giờ, 28 giờ lại bộ lần. Và anh ta đã tạo cơ hội cho Oshit một mạng. Cứu với thầy này, cứu với thầy này. Đoạn thế nhờ. Đây rồi, đẩy. Ok. Đi thằng nào đẩy ra nhá. Cái đi. Team CC chấm hết. Team CC còn 1 thôi. PVV à? Đó là vị trí của Quen Long. Quen Long sẽ nằm xuống. Top 1 gọi tên GBL. Lại là một team Trung Quốc. Con bà già nữa. Oh my god. 28HH comes up with the double parry. Em mới chơi game được hơn tháng thôi, đang không có team để chơi. Ở đây đây vào Discord này, vào Discord này. Em chấm lên đi, anh cho em. Rồi sau này anh sẽ nói chuyện với em. Tôi lưu em vào cái Discord mà anh gửi ấy. Và em chấm ở ngoài rảnh chat cái. Hoặc là em chat em duyên lưu đây. Now we are going to be saying goodbye now to ADA, Red Hawk, MIT, KZ, J-Team, DZC, Nocturnal, and 496. They have finished all of their games. And we are going to be next going with Group C and Group A. Alright, this was such an amazing game 4. This was completely worth of our World Championship. World Championship China Open. Cho 10 điện thoại đi bạn. Thằng Tài bảo có con kẹt. Điện thoại của ai người dùng mày? KRT coming in very good. We saw Red Hawk as well, just being very strong. Yeah, we saw KRT, we saw Red Hawk near the end there. We saw Valda play. Mấy thằng đánh, mấy thằng một mí đánh hay á. Hello toàn mộ chứ, lâu lắm mới thấy toàn. Lắm mới thấy toàn. À, chúng ta sẽ được nghỉ thêm cho các bạn ơi. Chắc chắn là được nghỉ mấy phút rồi. Touching on the point of just like a little bit of the variety, we were talking about, okay, what do the teams like Nocturnal, MIT, Red Hawk, what are they going to do? We saw Nocturnal just coming with a completely different strat that they had never played before, that they haven't played to. Game này đúng là game này đúng là China mở rộng, chứ có đẩy thế giới cái gì á. 24 team nó cho mẹ 12 team của Trung Quốc vào rồi. Dạo này công việc nhiều à? Thế à? Tưởng là bạn bỏ game rồi. I know, man. It's always about just having fun. Another good thing that we saw it was KRT. Anh em nghỉ ngơi tí nhá. Thôi tí tôi cũng đi đá bắt gì đó đây. Đang đá bắt làm tí cháo ấy.
Làm đi cháu gà nhỉ? Đói quá. It is fun to see. It is always nice just to see different heroes just being played and just to try to pick on what is going on through the minds of the esports professionals, right? Like they actually have worked a lot. 10 phút nữa anh em mình quay lại nha anh em. 6 giờ 45 đi, 6 giờ 45 anh em mình quay lại nhỉ. Tắt cam tôi 8 miếng gì cái, đói quá. Anh em cứ chat đi, rồi tôi lại chat. CKRT again, they still have games to play later on today. They're going to be playing in our last 2 games, which will decide the top teams for this tournament. Right now we see KN dropping in the standings as well. KN was on top, but we saw other teams coming and capitalizing. We saw DZC, right? DZC and ADA just making it to the top, just dropping down for the first time in this tournament, just taking KN's position of the top 1. Now, we saw DZC just going out in the very early in the game. Yeah, DZC going out very early in the game. Forget who they died to. Yeah, I think that we did not see that fight when DZC just fell. But they did fall, they got their resurrections and fell again. Getting knocked out that early after coming off of a couple wins it's kind of crazy. Just wow. Well, I hope that they are going to do great. I'm completely sure that DZC is going to make it to tomorrow. Let's see what position they're going to get in the rank. But the most important is that they came in, they tried some different things, and it's just about that. You try some strategies and then you just check if they work or they don't. Sometimes in friendly games, sometimes in warm-up games, like everything works out, but you get in here into the big stages and the mechanics don't work as well. Yeah, it's a bit different. We also saw a lot of play and we didn't see enough play from FPX, but we will take a look at these highlights and come back to you in a bit. Ladies and gentlemen, we are back. Hope you enjoyed those highlights. The first thing that I want to mention going into these next 2 games, FPX. Their first day, they came in with an average of 24.505 points. And they were favored to win this. They were first place for average points and they had only played 2 games. We were like, okay, the next games that they play, they're gonna go crazy. Yeah, but it was not the case, as right now we've seen that today they have not been that dominant as they were yesterday. Like maybe yesterday they were just having a great 2 games. They come in today, they know that they have to play 6 of those, and the first 4, they have not been the best for them. Loki fell off, but hopefully in these last 2 games they can come back so they can still be contenders for that Sunday game. But I know that we will be able to see FPX, but if you think what did change that just completely just tossed them off their game? What do you think? I guess it's Group B that came in and threw them completely off because they were playing against Group A and doing very well. Yeah. All the other Group C players, they were able to sort of maneuver around and beat. But these Group B players, their strategies were a little bit different, so I guess it threw them off. I know. Maybe they just had a very good performance against teams from Group A, but after they got to Group B, then the chemistry is completely different and the result not the same as yesterday, sadly for them. Yeah, a little bit different from yesterday. Hopefully they'll be able to step it up in these last 2 games. Otherwise, we won't see very much of them. That last circle, though, it was 3v1. It was GBL, Team CC just going there with top players, just 3 players on both teams.
and then just J teams went long just going there as a lone wolf. Shout out to Team CC. At the very end, they were going up against some very, very tough teams. They were going up against ADA. They were going up against like other CPG, and they looked like they were going to lose. They looked like they had the lower hand, right? 2 of their players were down. They ended up getting a revive off one of their players in the storm, going back, killing all of the CPG players, almost dying to the storm a second time while they were trying to get out, pulling through and getting that second place. They just kept collecting wins, man. They just went there, just got there, not only collecting kills, but collecting wins in every single fight that they got in. Taking a look now at the standings, we have our winners at the top. 48.2 points in this single game. 43.2 kill points. Gee. That is a lot of damage, man. 43.2 points for kills. That's a lot, man. Team CC in second place, 30.2 points. J Team in third place with 19.5. We now see KRT coming up in 4th place right now with 10.5 kill points and 2 ranking points. We're seeing them come up a lot. Sadly, Dot Gaming dropping to the very bottom of this score for this game. They did really well in game 3, but they come to game 4 just a little bit shaky, and it was not their best performance. 496, we knew that it was do or die for them, and that one solo point that they get in there is not going to be enough. They tried to do or die, and they chose to die. Nocturnal, KZ, MIT, and RH, all 4 of them, they had better games, but they needed to get better quicker. They did it at the last possible minute, and they're now not going to be able to continue. Shout out to KRT, 12.5 points, making it to 4th place in this game. It's going to be their last one of the tournament. No, it's not going to be their last one of their tournament. It's going to be their game 4. They still have 2 more. I hope that to see more KRT just like this. 28HH copying that MVP for the 2nd time. Let's take a look now at what he's got. 43,000 damage. I'll get out of here, man. 43,565 from damage, 10 kills, 16,686 on healing, 14 assists, 6 rescues. Give the man a trophy already. Whoa. That's a lot. 22,356 damage only with the spear alone. 22,000 with the spear. Let's just take a minute to appreciate how much work he's been putting in. Because he has not been only just getting kills. Look at that. He gets 6 rescues, 16,686 on healing, 43,000 on the damage. He's just going everywhere. He's doing everything that he needs to do. This is by far the best performance that we have seen from any player in any game this entire tournament. Wow, he has those attack soul jades, those legendary attack soul jades, which boost his damage, which really, really helps him out a lot. All right, and now we get ready for our interviews. Let's see what the players have to share with us. Welcome to the post-game interview. So we got 28HH from GBL here. Say hi to our audience. Hi, I'm 28HH from GBL. Welcome 28HH. I'm fine. 28HH is really handsome. And it's your first time to join the GBL, so what do you think about your team? 老戴 and 打爆 really take care of me. 配合上现在，因为我们之前打之前是打的比较少的，但是 And we didn't really play together a lot earlier. 能打这么好。 But when we come here, we play so well. And get a really good So this is your first time to join our offline game. So why can you play so well? 其实打之前压力也是挺大的，但是 Yeah, before we come to the tournament, I actually feel very nervous. 就进了3排，就进了那个 when we enter the game screen, I just don't feel anything. Just a little bit pressure, but I feel relaxed. We got last 2 days game, and your Yoto dominated the game. So, what do you think about the Yoto? 主要妖刀姬很吃装备，然后 Yoto he really needs good items 老戴他 and 们也 really good teammates. 就说实话吧，确实挺照顾我的，然后就 And my teammates really 好武器 play around me 然后打爆之前也 and 是 give me the good weapons and armors.
就差不多就这些吧。主要妖刀姬这个英 That's it. 雄， Yoto Hime 他确实伤害就是爆炸。 is 确实就是爆 just 炸。我感觉 so high a lot of 这些东西 damage. 就得对得起队友。 And if I play her, I have to play well. We will get a very young person with a high responsibility. So we can definitely say our team can be enter tomorrow's game. So what do you think about if other team find a strategy to counter your style? Maybe. 那这样的话，我们还是要利用这个。 So we have to use our time to ask, why do you call yourself 28HH? So the ID 28 is just some lucky number, and HH. We need 4-letter ID at least, so I use my initial HH. Okay, and thank you for joining us. We will be back after a short break. Congratulations to GBL. 稍事休息，不要走开，马上回来。 They took my eyes for our god. Was it worth it? Yes. Nothing can hide from me any longer. I now know I was merely a tool to my mother. But I am more than she ever imagined. And I will see all that she has built. I am Viper Ning, the Crimson Knight. I love seeing that Wild Next right now being a little bit more aggressive, right? Like at the previous two games, they were not that aggressive, they were a little bit more passive, but right now they're just showing us a Slayer takes on one more kill on road through. Wild next Slayer gets parried by the ADA player. Slayer forced to pop his Yueshan. All the Kurumi players trying to get that revive off on the Rozu going down to Slayer with very skilled play with that longsword, but he ends up getting revived again. Rozu almost down again. Slayer is just trying to get another kill on him. He gets the kill. He's able to get out of that fight. Baoda here still climbing to the top of the trees, and as he knocks ADA Rozu to the top, and he pops the ult at the very top of the tree, able to stun so many people. He pops and stuns ADA. He he kills Rig, stuns Rigged, gets ADA out of there. I know. Right now, just coming in here, moving into the Shadow Jade mine as LDLC is going to be facing one more time KN. LDLC here looking, Sachiko going down to KN right now. We're seeing this team, KN actually doing really well here, getting a parry going off against LDLC. That is Squeaky going down as well. KN here taking 2 kills there, wiping out almost their entire squad. Alliance here looking very, very disorganized right now. Ryoman taking a lot of damage there. He's about to needing to pop the grab. Team CC finally getting completely eliminated now. Blue Sky here just doing a lot of damage with that katana charged right click ability, but he gets knocked back. Blue Sky going in with that dash ability, getting grabbed by Ryoman. He's gonna get double slammed on the ground, gonna kill Nihao. Blue Sky is going to be able to actually enter back into this circle, but he's going to end up going down after we're seeing that Yodo ult come out, getting 3 kills there, killing KN. 11 players left, 30 seconds left in this game. GBL ult 6 right here, getting another kill. FBX
getting a kill on TM Akame. Akame's gonna go down. Dot Gaming, Game Too Hard, Haotian, and DRCK are gonna go down all at once. A good effort by them. Ult 6, all of their players are still alive. FPX said, looks like they're going to take the win. He gets the slam. GBL's all gonna go down. Ult 6 going down, and no, he does not get the slam right away, and GBL is going to get it. Get the charge, left click, can see that. 但是时间好像不太够了。Glory may seem lost in the dust. Still, we go forward. We don't give up. We are warriors, born to fight. They may chain us and try to hold us back. But what is in our hearts must be free. Doubt, failure, and regret are the enemy, but struggle is in our blood. It's all just fuel for our fire. We can bear the incredible weight. Because chains must be broken.
Ladies and gentlemen, we are back. What a crazy game. That was probably my favorite and the best game, the highest kill game as well. Best game so far over these 2 days. Best game so far over these 2 days, man. You're totally right. We've seen great action. We've seen amazing plays, but nothing like what we just saw, man. Like what we saw here was incredible. The performance. Anh em đã quay trở lại chưa nhờ? Đến với cả Two Man với cả bên một chút rồi. Hãy ủng hộ nốt cho hai đội tuyển Việt Nam chúng ta. Đá được nửa bát cháo, đúng nửa bát cháo luôn. Đóng cái xoài. Ranged weapons as well, or no, the spear. Sorry, spear. The spear. Like normally when you have the MVP with a lot of damage, they are doing around 15,000, in between 15,000 and 20,000. Some of them a little bit over 20,000, but the man comes over here with over 40,000 damage. That is insane. Only with one spear, he just did all the damage that normally the MVP players are doing. That's crazy. I know. We need to appreciate that. We need to understand that what we just saw, it was amazing gameplay. Amazing gameplay from a talented player. Team GBL coming with that victory again. Yes, exactly. They take game 4, right? Like they take game 4 of today. Team GBL taking that win. They're going to be ranking probably second or third. Second or third place. I'm thinking they could maybe cop this dub here. Yeah? Because they have 2 more games to play today. Oh yeah, you're totally right on that. As right now we're going to be moving into the standings. Look at that. Let's take a look. Cats with 5.9 points coming in dead last, but they still have 2 more games to play. Nocturnal coming in Như vậy là NGX 26.1. NGX tích gam không đủ rồi. Of that, confirming that you're in Saturday or Sunday's game. Nocturnal, MIT and RH, sadly for them, this is going to be the end of the road for them. It's going to be the end of the trip. They might not, won't be able to come with us and take part in the Sunday games. Có cơ hội dành cho 496 hay không? Thì câu trả lời là phải lách sang thăng 16 thì chúng ta biết được. Vậy các bạn có thể nhìn thấy nhá. NGX mới 6 trận. LDLC mới 6 trận. KRT với cả Team On mới 6 trận. Trong khi đó thì NGX đang là 26 điểm. 26 điểm mà 496 lại 40 điểm. Có nghĩa là nó sẽ chỉ cần kiếm 14 điểm ở trong game này thôi. Ở trong 2 trận cuối thôi. 14 điểm trong 2 trận cuối. Nó không phải là quá khó. Nếu như được thì nó sẽ đá vị trí của 496 xuống, bởi vì BBS với cả Bao chắc chắn là sẽ vào rồi. Bắt đầu từ top 17 trở lên là đã bắt đầu xác định được cái vị trí của bọn này rồi. Cho nên là điều mình lo ngại nhất đây chính là vị trí của 496 thôi. 496 là mình lo ngại nhất. Khả năng là hơi khó cho 496 thôi. I am really wondering how that top table is going to look like, because the more points that you get, the higher the multiplier that you will have, the more ranking points that you will have 8 team Trung Quốc for Sunday. Tiếp từ top 1 top 8. With still 2 games to go, GBL. Trong khi đó thì GBL mới 6 game. GBL, KN với cả CPG, Team CC, FPX mới 6 game mà thôi. Và KN với cả GBL đã hơn 100 điểm rồi. GBL là một thế lực đấy. Giờ ngồi thắp hương nhưng ngồi niệm gì nữa là Duy ơi. You talked about FPX, right, and how they did not perform really well. Their average points just dropped so much. It dropped dramatically to 14.47. Only 86.8 points for the team. It looked really good for them at the start. They were up in 7th place. GBL was down in 8th, but these games that just got played, these 4 games now,
it really messed up the standings. It changed everything around for everybody. It did change everything around. We saw TM Esports, right, like drop into the mid-table. They were second by the end of yesterday, and they just drop in so much. They still have 2 games. Let's hope that they're going to be able to rank a little bit higher. They're going to have to demonstrate that they want to be in the top 5. I know that making it the top 16 allows you to move on, to move forward, but sometimes it's not enough. Sometimes in these last 2 games, you just need to show to everyone that you're not here just to run around with people. You want to actually take the lead. Yeah, people definitely want to be running away with this lead. We're going to see KN trying to come away with this lead. They do have 120 points in fourth TM là một place, team mạnh vãi just lìn. short Ryan đéo có of tuổi. getting some more points because you know they're going to get at least 5 to 10 more points. They're going to get hopefully they're going to get around 20 points per game. That'll put them even above GBL, but GBL is also going to be playing, so it's going to be interesting to see the fights between them. That's going to be a good mix, right? Because we have GBL playing right now. We're going to have KN playing right now. That's going to be really intense. Tổng cộng 4 game. Game vừa rồi GBL làm được 80 kill. Chính xác là ngày hôm qua nó được 39 kill. Tôi cho là 39 điểm kill đúng hơn. Ngày hôm nay thì tổng là được 124 điểm kill. Thấy được 85 điểm. Because of the draw, we had 2 games. We had half of the games. We had 4 games from this group before, and then right now we're going to take. Well, we had 2 games before, and then we're gonna have 2 games today. It changes. Tức là gì với cả yesterday you might have KN. having a very good day. KN nó làm 102 điểm. You're not having the same feeling. And players being able to look at the standings, their confidence is going to change and shift because KN was super confident coming on top, hitting those. Bây giờ phải làm nào cho bọn Liga nó không lấy được 14 điểm thôi. 14 điểm nữa là nó đá 4-6 xuống rồi. Yes, it's gonna be extremely interesting for us to be able to see all this. Còn BBS thì nó chỉ cách 5 điểm. Bao đa chỉ cách 1 điểm. Dễ, quá dễ dành cho hai team này rồi. Có nhờ không đéo nhờ được. Có 2 game rồi. Gia đình bảo nhờ BS đến đánh bỏ mẹ đi. Kính như là Towman. Yeah, we said at the beginning of the stream that Bamboo Shoots and LDLC, they need to bring their best games because if they perform well, they have a chance of making it through. But if they do not come strong in these last 2 games, it's their last opportunity, they might not make it for Sunday. Yeah, if they can't capitalize and if they can't take advantage of these group pairings and get a lot of kills and placement, they're not going to make it through. So Bamboo Shoots and LDLC, what do you think they need to do? Well, they're the teams that are kind of on the bubble. They're playing really well. They're playing it smart. They're doing all right in the tournament, but they're not fully finishing through. They're playing well and they're here, but they need to skyrocket up to be able to be the best of the best because this is the World Championship. If you don't bring even better than the best that you have, you're not gonna go anywhere. I know they need to actually show to us right now their best gameplay. I know that the players right now are getting ready. Everyone is super nervous because for some of them, this is gonna be it. They don't want to be the next. Ủa mà sao hôm nay nó không có bản đồ nhiệt nhỉ? Ngày hôm qua có bản đồ nhiệt mà ngày hôm nay đấy có bản đồ nhiệt là sao ta? In this game, we're going to be seeing lots of LDLC, NGX. NGX is a team that climbed up a decent amount, but we're going to be looking at NGX.Gaming, FPX, Alliance. These teams, KRT as well, they're not looking too strong right now. KRT looked very strong at the end in the last game, didn't they? KRT came in and they started looking strong, and .Gaming did end up getting first, like finishing last man standing in one of those games that we watched previously. But you're right. They're still down in the points, down in the standings overall. They're in that lower bracket, and they have 2 games to make it to the top. I see. Let's hope that KRT is going to keep on that very good, solid position that they showed us in the last game. We're really expecting to see a lot more from them. Ta chuẩn bị đến với cả màn giới thiệu của các team ở group A.
LYD, YJJPP, and Joe. We've seen these guys play before. They're going for a little bit of a different strat this time. They're going Temulk, Viper Ning, and Tianhai. That's been different from the predictability of it. I guess people have had to switch up their styles. We've seen these guys' information. They are a dangerous team. They did pretty well in the first 6 games that they had played. All right, we know that Baoda is an extremely popular team. They're led by the star streamer and Koi Cup champion YJJPP. Did you know that YJJPP actually is this boss of the team? Oh, wow. Yeah, I know. He's Baoda's boss. And you know, like whenever that you're the boss and things are going around and you don't like something, you're like, you know what? Just move aside. Let me just do it myself. And YJJPP being the boss and being a player as well. Nice. Looking at YL next, Benshu, Daoma, and Slayer. We've seen so much Slayer. He's been carrying this team. Yes. They are the dark horse of this tournament. They qualified to the World Championships in a dramatic fashion in the final week. Slayer's brilliant performances put this team on the map, and they're full of surprises. They're just full of surprises. You're right on that, man. LY has a very interesting quote, man. They quote, the real pros, they rest during the first matches. Just saying that if you're really good, first matches, you just kind of like rest it. You don't actually do much. And then you just actually bring it in the last 2. So hopefully today, we're going to be able to see the best LY ever. Dangerous team here, Nai HQ, KN, Nai HQ, Lee Xianghan, and ZU. This team was super dangerous in these first 6 games. They have shown a lot of dominance and they won lots of the weekly championships in the Koi Cup. They won the 3rd week. Nai HQ and ZU are also strongly occupied the 1st and 2nd place in the killing lists of those weeks during Koi Cup. They've been very good in the rest of this tournament as well. The first couple of games, first 6 games we saw, they were going crazy, getting a lot of kills, and they ended up placing 1st at the end of their first 6 games. BBS, Bamboo Shoots, Snack, Unique, and Honcho. They need to bring their A game. They're switching out. I hope that they're gonna do the best that they can, man, because if BBS comes in and they can actually just show us their best game, we will be able to see them tomorrow. Unique is actually getting switched out with Meltinez. They're having a sub there. We're also seeing on Cats for All-In, Tryhard, and Rigged. Cats is not going to be playing in this first game. We saw Cats come in on yesterday. We saw him come in later on in the games getting subbed out, but he's not going to be playing in this first game today. We'll see what happens later. Pampy, Akame, and Nael. We're seeing another substitution from TM Esports. We saw Akame, Pampy, and Yin last time, so it's going to be a little bit different here. People are trying to change up because they know that they need to change their styles. TM Esports coming in 2nd place. They're trying to get a little bit of a switch so that they can come on top. Now LDLC, Squeaky, X-Ray, and Sachiko, the team coming from the European region. It is the same as Bamboo Shoes, man. They need to come and do or die. It is the time for them to shine, because if they can have 2 good performances, they'll have a ticket to the top 16. Yeah, and the chemistry between Sachiko and Squeaku, we've already talked about this lots before. They're super close friends, so the chemistry and communication is going to be on point with this team. They're going to be a team to watch out for, but they are going to have to come with the heat, because if they don't do that, they're not going to be huge contenders. That's going to be it, man. There's no tomorrow. There's no tomorrow for whoever that just don't want to put all the meat on the fryer, man. They need to actually put it all. Don't save anything. Put everything in these games. You have to play them like you're never going to play this game again. Play them to the fullest, and you want to be the last person alive. Here we see our teams getting ready. Everybody's dialed in. Everybody's laser focused. KN here, hoping probably to come away with this victory. We saw Nai HQ. He's very ambitious for this dub. Yeah, ambitious. I like that word, and that's something that players need to be, man. Like, they need to be ambitious. You need to go with everything. You need to want everything. If you're just here, just like kind of like just to spend the time and just like to travel a little bit,
you're not doing the best, man. Like, there's so many other people that they would kill for this opportunity. Of course, and if you're going to not play at your best, you should have just stepped aside and not accepted the invite to this tournament. Completely agree on that, man. Completely agree. Cats Club, look at them. Rig, Cats, and For All, and Cats is going to be playing. Right now, we are not completely sure if Cats is going to be starting on this game 5 of today, or if he's going to step aside and just give an opportunity to another player. We will have to wait and see. It's going to be either For All In, Rigged, and Tryhard, or For All In, Cats, and Rigged. We'll see what's going to be going on as we are about to kick things off. Everybody is getting ready. We saw yesterday it took a little bit of extra time for these players to get settled in as they were changing computers, moving places around as new teams were entering. So it might take a little bit longer. We might have a bit of a break here. So as we look, Slayer, Ben Shu, and Dao Ma from YL next. They are looking ready to go. Those uniforms are looking nice. Yes, yes, yes. While next yesterday, ranking 6th. After 6 games, they had an average of 8.45 points. So right now, with only 50.7, they're on the lower part of the bracket, man. They're not actually making it through. They might want to rank a little bit, or they won't be here tomorrow. I feel like Wild Next can pull through. Slayer has the ability to do it. If his team can step up and be able to make a few more plays around him, if they design their whole style around Slayer, yeah, they will be able to come out victorious. Well, let's hope and see that, man. The problem about just relying on one player and just making your whole strat around that player, what happens is he's been taken out. Then what do you do as a team? Then you rethink your strategy. But we saw GBL doing the exact same thing with 28 HH. They're giving him all the best loot, all the best weapons, and just supporting him in the best way that they can. You're completely right, Seb. Like, for me, it's just a very debatable strategy that for some people it might work, for some other people it might not. Everyone's got their favorite, and that's the beauty about sports. For you it might work, for me it might not. For everyone at home, they have their own opinions, and that is what makes this just such a beautiful thing. It is definitely a very beautiful thing. As we are getting ready to go here, we can take a look at the beautiful Naraka Bladepoint World Championship Trios Cup. We now go over to X-Ray, Sachiko, and Squeaky. They're just looking prepped and ready, waiting on that buzzer to tell them you guys are good to go. The game is about to start. Only 2 more games, man. Only 2 more games, and then that's gonna be it. 8 teams are gonna have to pack their bags and go home. And then another 16 teams are just gonna make it through and make it all the way until tomorrow's final. Definitely. Tomorrow's final is going to be crazy. We are seeing these players now getting focused, getting ready, a little bit antsy, a little bit impatient. We saw this happen yesterday too, before the game A versus C would start. So we might see what happened in game 5. It could be like that. We could see that 45, 46 players left with 10 minutes. Let's see if it is going to be the same, and I hope that it's going to change a little bit. Let's hope and see to analyze what's going to happen. I am ready for this to start. Let's just take a look and talk about some of the teams that we are going to be seeing right now. All right, you take it. Taking a look at Bao Da, they are very, very popular team. They were Koi Cup champion. Yi, he's the star streamer in China. He's the boss of the team as well. As we rửa bát xong xuôi các kiểu rồi vẫn chưa vào game mà. Team dynamic. Yeah, it's a very effective Hello team dynamic. I'm completely sure that we'll be able to see about that tomorrow. Có 2B không à? Sắp tới bạn ơi. But you never know. They better just come and try. Sắp tới có. Có một thành viên của 2B đây. 2B Toby. Yesterday, ranking 13, not bad for CPG. Đây rồi. We're gonna be able to see a little bit more of them. CPG is very strong as they. Làm quả two man ngồi ở game 11 hoặc là game 12 thì đẹp. Imagine that, 5 wins in a row. That is actually crazy. CPG already got a win today in game 8. Look at that. And unfortunately, CPG is not here with us today. They are in a hotel
Đây anh Hùng Nguyên Ngọc nha. We will now commence game Có phát triển được hay không? Khả năng là vẫn được. Bên NA thì có vẻ là edit được. Ở thì vẫn đang ngon lắm. Như vậy là Tumen sẽ nhảy vào mỏ than cùng với một team nào đó. TBL sẽ đánh với cả Alien ở khu vực Huyền Ma. Còn đây là những giao tranh đầu tiên ở Bao Đa vừa rồi, có 2 mạng liên tiếp, 3 mạng rồi. Nói cái gì đi? Bao Đa đang giúp cho 496. Bởi vì NGX đó là team cần điểm, cần đúng 14 điểm để đá được vị trí của 496 xuống. Chính xác là cần 15 điểm. KN đã quay trở lại đây. KN đã quay trở lại sau 1 ngày. Xuống luôn à? Định chơi luôn à? Ui, bắn nút hết. Bắn nút hết đến từ vị trí của ôi xong rồi. Cái ông Teo Múc kia vào cái đấm chết bà luôn rồi. Ôi xong. No hope dành cho Korea Royal Team. Alien đi rồi. Alien không có một tí hy vọng nào cả, bởi vì họ đang xếp ở vị trí cuối bảng các bạn. Và một chút đang đánh nhau với cả team Lee. Lee là một team rất mạnh và Unique đã được tung vào sân. Unique, một thành viên của team Bamboo Esports, đã được tung vào sân rồi. Bởi vì bên kia thì Unique cũng là một supporter rất chất lượng, cho nên là mang qua bên Bamboo Shoot thì Unique đã được đưa vào sân thay cho Meltinet ở trong ngày thi đấu gọi là bản lề cuối cùng này. Ôi thôi xong rồi. May quá, may mắn thay đã giật được rồi. Unique có một mạng. Và Ni Hảo, nào chơi không mày? Mày chơi không? Mày chơi không? Ni Hảo bị giật tiếp. Nhưng mà Unique lần này không chơi Kurumi. Giật đến phần nữa. Hay quá. Hay quá Unique này. Unique cần 2 rồi. Như vậy là cân bằng rồi. Snake đã đi hồi sinh. Còn Blue Sky với cả New House thì đang nằm bất động. Có một team ở gần đó. Ni Hảo với tao là 2 bao với tao này. Unique cân 3. Unique cân 3. Hay. LDLC cũng là một team cạnh tranh với các 496 và đang được Tumen giúp. Lần này thì 496 mà không cầu cho Tumen clear được cái bọn này thì thôi rồi luôn. Akame đang bị đánh. Ui, đánh đau nha. Không có F1 à? Hai stack của cái cô nhị khúc đập cực kỳ đau. Nhưng mà Squeaky sẽ cũng về trời mà thôi. Thêm một mạng nữa dành cho vị trí của Nael. Như vậy là support Nael đã được thay. Jin đã được đi ra ngoài. Tanoshi ở đây thì sao? Đúng rồi, đánh nó đi. Đúng rồi. Đúng. Nếu như game đấu sau mà NGX có một màn bùng nổ 15 kill hoặc là 10 kill và 5 điểm hạng thì nó sẽ khác. Có vẻ như là rất là khó. Jizu vừa rồi trưởng chết được vị trí của Unique, kèm theo đó là một cái double kill. Có người hơn Trô nữa. Rất là khó khi phải đụng độ với cả team KN. Khánh Snake là thành viên không có sen nữa, cho nên là bắt buộc phải chạy. Ui rồi ôi, tạm biệt Nick.
Galaxy. Một tin vui dành cho 496 rồi. That is very bad news for NGX, man. Negma is gonna try to respawn as they will really need to rethink their strategy. Team CC very strong right now. While next Slayer, the player that's supposed to be carrying the whole team, his shoulders are very heavy right now. All that load. Wild Next Ilnex. KN nó đã có 8 kill rồi kia kìa. Vai xoài. Benchu just taking that kill on KRT, man. Poor KRT just going around trying to loot and then just being ganged by the team. BBL với cả KN đánh thế này thì mất khách quá. That's 1 kill a minute. If they keep this average up, they're going to get a total of 30 kills. Looking at GBL, they're still in first Có vẻ như muốn đánh nhau. they have only 3 kills. So we're going to see how đang giành nhau một cái xác của một thành viên bên phía KRT. Nhảy bắn rất chuẩn xác đến từ Slayer. Ui, trả đam không kém. Tumen đang đánh nhau với cả CPG, đúng rồi, đánh bỏ mẹ đây. CPG hiện tại đang nằm ở trong top 8 đấy. Ồ, kích hoạt ulti V3 rồi. Cái V3 được ulti bên phía của Kakashi rồi. Counter rất hay. Này, có cho mình cái mạng của giờ dinh rồi. Perry 2. Nhưng mà CPG còn một thôi. Này. Mày láo với thầy mày. Láo. Hay lắm TM ơi. Nhà vô địch ở đây chứ đâu. Parries there, he gets one, he gets another in the exact same strike, and then he goes and gets another one. Still not able to come away with that. Still not able to. Thằng Slayer này nó dí tận nơi nhưng mà nó vẫn cầm cái mút kẹt nó bắn. Bên dưới đang có bao la nha. Bên dưới đang có bao la với cả KN. By Slayer with that musket again. Slayer going on that sniper gang. It's nice to have Wild next. Dám ở BE thi đấu à? BE hơi đen thôi. Tôi đánh giá cao BE hơn. TXJ getting a kill on Hana, and that alliance one more time is going to be hơi đen. To only one player. We see the script playing again and again and again. Được 5 slot cho Việt Nam thì đẹp. Every single game for alliance. Có Infinity, có BE nữa. Lộ hàng rồi. Đường là team đang ở vị trí hạng 2 mà lại đi núp như thế này. Không có nhục không cái chứ nhỉ. KN needs to get more kills though, otherwise they will not place first in this game. I am confident that they will, man. Like they already got 8 by now. It is the moment for them just to kind of like go in their KN way. Do you remember what they always do? They just come in, get some kills, move around, and then get a lot more kills after. As the first circle is coming to a close, Resurrections will be off the table. Có 2 thu vào rồi. Không còn hoa bình an, chỉ còn bồ hồi sinh. Bắp sức mạnh cho TM, gặt đầu chúng nó đi. Cảm ơn các bắp dưa hấu nha, cảm ơn em nhiều. I know, man. Look at KRT already down one player. It is bad news for them. They did so well in the previous game, and right now is gái thật đấy, đây là gái thật đây này. And they only have 2 players for the next circles. That is not good for them. Blue Sky here facing off against KN and GBL. They're getting hit from both sides. They're going to have to try and find a way out of this. And they might IF bây giờ mà được đánh thì chiến phải biết luôn. Cái thằng GBL 28 giờ này lại dùng cái cách cũ rồi. Vào ném ngay cái F vào mồm của cái thính và nhặt được ngay một cái giáp tím. Không có một ai có thể đụng vào được nó. Đam cũng bị chặn lại hết nhưng mà đang bị đánh rất là nhiều.
Đang phải đánh rất là nhiều nên nhớ đây là cái bảng mạnh nhất rồi. Bảng A là bảng mạnh nhất rồi. Có KN, có cả TM, có cả LI. Cho nên là nếu như mà sơ sẩy một cái thì JBL có thể nằm xuống rất sớm. Vừa mới nói xong, Perry thành công. Có đá vào, có vẻ như là chấm máu. Cuối cùng anh ta không kịp hóa lên với JBL, mất 2. JBL còn 1 thôi. JBL ra đi. Tôi đã nói rồi, bảng A là một bảng cực kỳ là mạnh. Không có cửa dành cho JBL ở trong cái bảng A. Đến một đội tuyển mạnh như Bao mà còn bị gãy gần như là ở dưới đáy bảng xếp hạng thì JBL cũng chưa là một cái gì cả. Bao mất 2, Bao mất EGBP và mất đi rùa rồi. Bây giờ Bao chỉ còn lại vị trí của leader thôi. Bao tan vỡ. Bao tan vỡ rồi. Bao chỉ cách 496 đúng 1 điểm. Nên nhớ điều đó là Bao đang mất chỉ cách 496 đúng 1 điểm mà thôi. Có cửa dành cho TM. Có cửa dành cho TM giành top 1 ở trong game đấu này nếu như mà họ tận dụng tốt, bởi vì đây đang rất là nhiều team đang đánh nhau. TBL cái giải Trung Quốc đánh rất là gà nhé. Tôi không hiểu tại sao giải này đánh hay như vậy. TBL ở cái giải Trung Quốc trước đó tôi không có một ấn tượng luôn. All the teams are out for blood and everyone is taking kills, right? Like Wow. all these fights have been to multiple different. Cái này Khang Nade lên ngôi rồi. KN rồi. Like this game is going way faster than we expected. I was thinking it was going to be like game 5, but they said, "Nah, we want to make this as fast as possible. It's getting late. We want to get in, get out, get that dub." 16 minutes left and there's only 31 players. I know exactly, man. Everyone is just kind of calling it. They just talk to each other. They were like, "You know what? Let's just get done with this." And let's hope that we're not gonna jinx it as right Có báo ích bạn để tôi đưa bạn. Hình như chưa có người yêu đâu bạn. Hiếu cũng là cá mập dưa hấu luôn. Scott cũng là cá mập dưa hấu luôn. Nhưng mà hãy nhìn đi, đang có một pha lùi chó đi dạo. Dắt chó đi dạo đến từ vị trí của team KN. Đây là Helos. Chấm hết dành cho Helos rồi. KN đánh mà nó có cả kill leader, nó còn nguyên tài nguyên. Không mất cái gì cả. Nhưng mà nó đánh không được ấn tượng như giải này Hải Anh ạ. Hoài anh ạ. Không nhớ là top mấy. Giải này đánh ấn tượng thật sự luôn, thề. Kill. 2 kill. TM hiện tại đang ở top 9. Team CC đang ở top 6. FPX cũng đang ở top 6. Team Lee đang ở top 10. Như vậy là TM cách một số điểm khá là nhiều so với cả JBL. BBS thì còn nguyên. Không hiểu là tại sao còn nguyên nha. Đúng rồi, hồi nãy là vẫn còn còn Hoa Bỉ Ngạn mà quên mất nhỉ. 40 điểm. 40 điểm cho 496. Và ở bên dưới thì team NGX đang là 28,1 đúng không? 26,1 hay 28,1 gì đó. Bao đa thì hiện tại đã lên 43 điểm rồi. Điểm phản ánh tất cả mọi thứ. Tầm này thì ai fan 496 thì thắp hương đi. Bao đa top 1 thôi ơi. Bao đa giải này toang rồi. Toang hẳn rồi. FPX team right here, Li Xiaopi climbing up those trees as they're getting chased by Dot Gaming. Hao Xian taking a lot of damage and he's about to get hit with that Viper Ning stun, but he's able to get out just in time.
walks right into a Bane's Breath, so he knows he's going to move around there. We're seeing this. It's a Yodo player. Yodo player out here right now. If he would want, he can always turn around. He's got his ult prepared and ready to go, but he decides just to turn around and just keep the distance with the flamethrower. Yeah, we're seeing Flamethrower play for the first time in this game. They're going to end up regrouping in this little area of buildings, trying to get a little bit more consumables for the end circles. They're going to come across Cats and for Alan and Tryhard later on. We're going to see rigged Cats Club coming in up against with them. I know, Cats, Team Cats and DOT.gaming. That's a scrimmage that happens a lot since both of them are from KRT vẫn đang còn à? Yeah. Nãy giờ tưởng toang rồi mình nhỉ? Over here, they're trying to recover. They're in the circle. Trying to get back into the zone, just regroup so that they can take on some more fights. I know exactly. Now 12 minutes and 25 seconds left in the game. 30 players scared in a muse. You're in a Ngồi ngoài bo luôn. Just kinda like Bởi vì trước mặt đang là một thành viên của team CC. He knows he's cornered and he's going to have to move soon. Team CC is on the hunt for them. That damage tick is going to, the damage tick is going to be the end of him. He's going to try and pop a heal, but I don't think it's going to be enough. He's probably going to end up going down to the storm there. He knows. Phát hiện ai không? Bắt điện ra 30 chút rồi. Tôi xong rồi. KRT thì cũng đi luôn. Quá tội. Not worth it. BBS snack over at the top of that hill. Ming, I'm pretty sure, sees him from Team CC, so they might go and engage with BBS right now, as BBS has been a team that Team CC has been able to capitalize over in the past. So they're coming into this confident, but they are playing with Unique, so it's going to be a little bit different. They might just, the fact that Unique is going to be part of the formula might just turn things around, like, because we don't know a lot about Unique. Let's see if that is going to be for them, for the benefit of them. As the third circle is closing right now, we have 11 nãy giờ vẫn chưa thấy đâu nhá. Excuse me, 15 seconds left in this game. 29 player còn lại, 30 shoot đang ở khu vực thính. Two men đang ở sát với cả Celestra. Như vậy là 30 shoot đang khá là nguy hiểm. Còn two men thì lại rất là dễ dàng. Vào đầu. Tôi vừa nghe một tiếng bắn vào đầu. Bắn 2 phát liên tiếp đến từ vị trí của mình. Blue Sky looking very, very strong right now. Team CC, BBS is actually looking pretty good too. Unique coming in, trying to get a bit of damage. Kích ulti đến từ vị trí của mình rồi. Không chịu nổi nhiệt nữa này. Không chịu nổi nhiệt đến từ BBS. Không biết là cái lá bùa, cái thính này ai nhặt được. Hình như là Khánh Snake thì phải. Bởi vì tôi thấy có một cái F3 đã được ném xuống. Unique đang rất là yếu máu. Hết ulti. Như vậy là sử dụng cái F3 để có thể lấy thính. ILNX đang ở ngay bên ngoài nhà của 30 shoot luôn. CX 330 đã phải bật cho mình con Titan Cone lên.เอาđấy, chấm máu luôn rồi. Không thể nào mà có thể chống sót được khi mà MZZ đã bắn vào mồm của hai bao. Hai bao cái tầm này có 2 túi thì cũng chết. Team Lee tự nhiên lại mất đi một người nữa. Đang yên đang lành thì mất đi một người, còn trong cái đó thì KRT vẫn đang còn Firupia. Firupia vừa rồi có màn cầm con gì nhỉ? Con Viper rất là hay. Trong cái đó thì cái thằng Titan Cone, cái thằng đạo ma thì phải, nó vẫn sống. Được đồng đội nó búp máu nên bây giờ nó vẫn sống. Rất may mắn. Đào đấy. Nhưng mà vừa ăn một cái vả. Vừa ăn một vả đến từ đạo ma.
Ui. With the dagger play is very interesting right now because it's going to be very hard. We see a double bell go up right now and Dauma fully Ui. Hai thằng ILNX có vẻ như đi thật. Tôi không sao, hai thằng ILNX đã đi một. Đó là thằng đạo ma. Ui. Đang đánh mà tự nhiên để hất ra thế. Không đủ thời gian. Không đủ thời gian. Làm thêm được khoảng 2 phát đánh bình thường nữa thì khả năng là được. Ai đây? Nó bắt được ai đó? Nó bắt được thằng Ni Hảo bên phía team LI. Bắt được nữa rồi. À, hụt rồi. Titan Cole là một con tướng, con Thiên Hải là một con tướng rất được ưa chuộng trong giải đấu này. Thiên Hải, Duesan với cả Kurumi. Đuổi mắc binh. Vừa rồi thì team Cát đánh nhau với cả team Red Hood thì phải. Mày. Kẻ giết người này. Team CC is looking dominant right now. Lee Xiaopi has played pretty well in this game, hasn't gotten as many kills as he would have liked to get, but he is still on top of his game. Alright, let's see how everything's going to turn around. FPX still with all their 3 members. Team CC as well. TBL đi rồi. TBL đi nên là cái thính này thuộc về cho BBS rồi. Chắc là BBS cũng ngâm cứu rõ về team này rồi. Đánh rất nhiều. May mắn là có cái dây có thể móc ngược trở lại. Team CC đã 10 kill rồi. This is gonna come to KN and Team CC as both of them are right now leading on the 10 kills kill. of this game, and they are completely stacked. Both teams with all their 3 players. KN, Team CC. Đào mà chắc tên Đào Mã trong man hùa tàu á. Tôi chỉ biết là man qua thôi bạn ạ. Lẩu. Lẩu man qua anh em của Adi Lao thôi. Tôi không biết là man hùa là cái gì hết á. Cái Snake đang móc vào người của một ai đó. Điều đáng mừng là hai team Việt Nam vẫn đang có phong độ ổn định. Sau khi Unix vào thay cho Meltinet và bên Two Man là Nael vào thay cho Jin thì phong độ cũng khá là khởi sắc. Men hôm qua có 2 game cuối cùng đánh khá là tệ. Chắc là Hồ Anh chấn chỉnh rồi. Hai đồng đội đánh sau lưng cứ tưởng là có địch. Con mẹ. Đỡ à? À, đỡ thật. Đỡ kiểu đỡ đạn với cả đỡ ấy. Questionable play, but my guess is he was using his sword movement and F skill his focused attack skills to create a little bit more movement to not be hit by ranged attacks. Alright. 4 minutes and 40 seconds left. 23 players still in the game. Team CC trying to get the verticality, going up on the tree, just trying to get a little bit more visibility. Hitting a super nice mid-air shot on Frupia, but Frupia's gonna go pop that ult, trying to stun a couple players, but Ming is not going to get stunned. Gonna get hit with that attack from 330. That spear combo is going to be the end of KRT. Frupia thought that he was gonna be able to stun. He's unable to actually call it, and then he's gonna pay that with his life. Look at that snack being taken very low, trying to get the last of his ult, but after that he's gonna be healed back. FPX is going to use one of his Tianhai slams. He's going to almost get a second grab, but an ult is going to be popped, preventing his grab. So many people are stunned, unable to use skills right now. FPX is confused in shambles. There's a Temok ult going up. KN, NiHQ is getting grabbed with the flamethrower, but he slams him too early. Lee Xiaopi is going to go down to Team CC's 330 as well as Akame goes out of his Tianhai ult.
Look at that, BBS, one more time, Hunches still on the Monk. He does not have snack, it's gonna be only Unique and Huncho, the last hope for BBS. JXP is going to get grabbed and slammed down, getting grabbed a second time by 330. Ed is going to be the end of him there. We see KN, he's trying to target those KN players, but he's also getting hit a lot. He's going to try and see if he can go for the Cats players because he knows the Cats players are super low right now. I know that was for Allen that was taken so low. He was running away, trying to get high. Now try hard one more time, just popping the ult, trying to capitalize on this. I cannot actually see where the other Cat players are, man. They're just being completely separate from each other. These Cats players right now have to come in clutch right now. They're able to take Team CC down. KN HQ is able to take MZZ down, which is going to be a super huge play. Rigged here, trying to get out of the way as Tryhard is going to go down. Dot Gaming, Haotian trying to use that flamethrower to his advantage to prevent people from trying to attack him in that house, but they're getting hit with cannon shots, and they're about to go down here. Dot forced to take the reset. Fire's coming from everywhere around, 360 degrees. They cannot just hold it. As right now, Game Too Hard takes one player on the air, slams it down, and it's not going to be enough. Dot Gaming here, TM Akame getting the double slam, grabbing him while in midair off the bounce, and is going to slam them down again. Haotian is going to go down here. Exactly, TM still with multiple players. That is really good for TM Esports, man. The fact that they still have everyone on game is going to be beneficial for them, as right now we're closing into the last circles. You see here, these games, Team A versus Team C, these games are going to last until the buzzer. Yes. Đúng rồi anh em ạ. Not the games like we have seen previously that last at the very end. À, These games are taking a little tôi bit vừa rồi longer thấy to quả finish fights Papi bắt winning. 2 tín đấy. There's a lot more Rất là tín luôn. going into these fights and Ta people còn are 9, dying trong about đó thì có 3 thành viên của Tumen. Bamusut vừa rồi mất Ulrich rồi, không biết là hiện tại Bamusut bây giờ còn ai nữa không thôi. KN vừa rồi vẩy chết được vị trí của Pampi rồi. KN vẩy đôi. Thôi xong rồi. Nael đang cực kỳ là thấp máu. Nael đi rồi, chỉ còn lại một mình Akemi thôi. Và Akemi hiện tại đang đứng ở đâu? Vẫn chưa nhìn thấy Akemi đâu cả. À rồi, Akemi đây à? À, thằng KN đánh thế này thì chịu trao tấu đây. Akame vẫn đang còn ulti. 2 con Titan Côn, 3 con Titan Côn. À, con Titan Côn đập đi, đúng rồi. Sao lại đập team đọt? Đập team đọt lắm gì? Đang đập team KN kìa. TM top 2 rồi. Top 2 chắc rồi. Top 1 gọi tên Khang Nade Gaming. Thêm một lần nữa. Ôi rồi ôi. Ông vua về nhì. Có thể top 2. Two Man Esports. 7 game, 2 game top 2 rồi. 1 game top 3. KN is a very good first game team. Even though they're a team that is they won the first 2 games last time. And if they win their first 2 games they play again today, that's going to be crazy. Còn KN này 7 game và nó làm top 1 4 game rồi nha. 4 game top 1, trong đó có 1 game không được tính bởi vì số điểm nó ít hơn. Còn TZC hay là cái bọn nào ấy. Đấy, trong 7 game mà nó 4 game top 1 rồi. Akame bắt 2 mà. Nãy tôi bảo Pampi à? Ê, xin lỗi, chắc tôi nhầm. I love to see how Cats was very aggressive too. Yeah, Cats was playing a lot more aggressive near the end. They're picking up a decent amount of kills, but unfortunately not able to take advantage of the situation, and they did end up going down. Wow, that was pretty good to see. That was the end of our game 11. KN is going to take the win, and some things that we just saw in there, a lot of strategies about just farming around one specific player. 28HH in the interview after his last game had told us that how his teammates are always just giving him the best weapons, just giving him the best soul jades. And we saw the exact same thing happen. KN là Khang Nade đây em ạ. Tôi không muốn đội tuyển tôi mạnh thế đâu. Cho kè. Everything that he needed, and at the end of the day he got a lot of kills.
Yeah, he got a good amount of kills. We're going to see the highlights in a bit, but right what I want to talk about is we're going to see his MVP. I'm pretty sure it's going to go to Nai HQ, and it's going to be great to see how many kills he did get and how much damage. Let's see if he can top 28 HH's 40,000 plus damage game. That would be really good. And Nai HQ yesterday finishing at the top of our kills leaderboard with 28 kills. So it will be really nice just to see the man just coming in today still with his hands and with Tại thì bọn KN đang có 2 thằng ở trong top 3 kill leader. Đó thằng Nai HQ, cả thằng Jiju rồi vậy. Thằng có 28 kill, một thằng có 20 kill. Tức là Pampi với 22 kill. Có vẻ như là Pampi lần này sẽ bị đẩy ra. Nếu không nhầm thì thằng 28 nó cũng vào trong top 3 rồi. The last. Phát này hay này. Theo thời gian lâu nhỉ? Thấy Perry trước đó khoảng hơn giây rồi mà. Đây, phá bắt 2 này. Đây. Bắt cả Unix luôn à? Bắt mẹ Unix luôn ạ. Đen cho men nhỉ. Hai game top 2 rồi. Căn bản là toàn gặp KN mạnh quá. Their dynamic was completely different. We saw a really great play right at the start. That 3v1. Yes. Rồi, hình như tôi để ý là có Bamusut cũng chơi đội hình giống BBL rồi. Bainsbret did most of the work, but he lured them into those areas where it was the most pertinent, because they were like, oh, it's one guy, we can get this kill. And he got 2 kills out of that Bainsbret, you know? Like that Bainsbret was such a good, very good call, as everyone just kind of like just. Đó là team Khang Mộng, không phải. And it was not, they were not able. Always just trying to. Họ biết là team nào nhiều người hơn nên nó giết ạ. Còn tính toán cái đó. Cả nếu như mà TM nó đánh bên kia thì chắc là nó biết là TM đánh sẽ hay hơn cho nên nó lao vào nó giết TM. From what we had seen before, but with the player switches and the people choosing different heroes and going for different strats, it was a very, very great game. But you know, like something that we need to see from Group A and Group C, auto top 2 rồi. They play, we always go up until the last second. Yeah. It's never just finishing early, it's always up until the last second. They always play that strategy. Quả này không khéo một team Việt Nam với 19 team Trung Quốc quá mặt cười. Cảm ơn Hồng nhá, cảm ơn em nhá. Có 16 team thôi em ơi, chỉ được lấy 16 team thôi. Nên là 15 team Trung Quốc, 1 team Việt Nam. Đây rồi, KN 40 điểm. Vãi xoài. Team CC 27 điểm. Mặc dù top 2 nhưng mà Kumen chỉ được 17 điểm thôi. Kill points adding on. TM Esports getting second place in this tournament for last people standing, but only getting 14 kill points. Wow. 17th. I know, man. It is very sad for. Ta không có cúp của Naraka Bladepoint nhưng mà tôi có cúp này. Thế này thì làm sao mà nghỉ việc đấy?
Như nhà tôi vừa đưa về một cái cúp Grim for them. nhân viên công hiến của năm 2021. Đang định năm 2022 nghỉ thì có bầu. And GBL need to come up. Well, GBL has been doing good. These are just the standings for this game. Keep in mind this does not take into account all of the points. Yes, exactly. Let's hope to see if we can get an eye on the standings right before we come into the next game, and because it would be really nice for us to be able to calculate and make some predictions. Taking a look now at our MVP. And it's going to be NIHQ from Team KM. From Team KM, a damage of 35,477, 11 kills, 10 assists, 12,000 healing, and 1 rescue. We see the bar being set really, really high now with that GBL team setting that 40,000 plus. He tried to attain that goal, only got 35,000 damage, but he was able to get 11 kills and 10 assists. So if you take that into account, those 10 assists could have been kills. He could have had 21 kills. Yeah, he just decided just to kind of sharing his caring. Vãi cả lìn, 11 kill, 10 assist. Make your teammates just be Ngay cái khoảng này nó ra con mẹ ở ngoài này luôn. At the same time, you need to share with everyone. You cannot just be having the glory and the spotlight always on you. Kind of share it with your teammates. His damage was actually kind of spread out evenly. If you look, musket and longsword were both around the 11-12,000 range. 11,947 for the longsword. We're seeing more longsword put. Yesterday he was using katana and greatsword. Yes, exactly. And yeah, so going on. Exactly that. Right now we're just moving on into a lot more longsword, a little bit less of greatsword. But well, what about if we go to the interviews and we understand a little bit about Mệt nha, không sắp nữa anh em nha. Em tự hiểu. From KN here, say hi to our audience. I am Li Xinhen from Team KN. Welcome, Li Xinhen. Thằng này thằng nọ ơ kìa bạn ơi, tôi bảo rồi, bạn không đọc cái ghim comment của tôi à. Kênh này là kênh tôi bình luận cho nó vui thôi, bởi vì tôi không có bản quyền của cái giải đấu này. Nên là không tập trung vào chuyên môn. Anh em nào muốn nhận quà với cả muốn xem chuyên môn ấy thì sang bên nimo.tv /Naraka Esports và twitch.tv /Naraka Bladepoint. Nha bạn mật ngọt ơi. Tôi nói rõ ràng luôn rồi, anh em đây ai cũng hiểu mà. Bạn không hiểu. Tôi thỉnh thoảng tôi còn nhắc lại luôn là kênh của tôi giải này là tôi không bình luận chuyên nghiệp đâu. Nếu tôi bình luận chuyên nghiệp là tôi sẽ bị bản quyền. Bạn thông cảm tí đấy. 96, 496 đang 16. 6 đang ở top 15 hoặc là 16 thôi. Chỉ có hai hạng thôi. Bao đa hồi nãy nằm xuống sớm lắm. And now we are all aim at the vote. Do you think every team will change their plan? Before, not many teams value the vote. 2HQ khéo ăn giải MVP nha. Giải MVP là 36.000 đô đấy. We can see there is another the last game. 36.000 đô là 800 triệu. Trời ơi. 800 triệu. Nói chung là bây giờ nó phỏng vấn hết cái thằng 9HQ, phỏng vấn luôn thằng CQ rồi thằng đen gì. Thằng này thằng nào nhá, tôi ý mất rồi. Nó cho mẹ Hùng tí kéo game cuối quản lý này. Cho cả cái hội đồng nhà nó lên vấn hết, được lên TV một lần. They took my eyes for our God. Was it worth it? Yes. Nothing can hide from me any longer. I now know I was merely a tool to my mother. But I am more than she ever imagined. And I will see all
Em nghỉ 5 phút nha anh em. Quay lại. I am Viper Ning, the Crimson Knight. I love seeing that Wild Next right now being a little bit more aggressive, right? Like at the previous two games, they were not that aggressive, they were a little bit more passive, but right now they're just showing us a Slayer takes on one more kill on road through. Wild next Slayer gets parried by the ADA player. Slayer forced to pop his Yeshan ult. The Kurumi player is trying to get that revive off on the Rozu going down to Slayer with very skilled play with that longsword, but he ends up getting revived again. Rozu almost down again. Slayer is just trying to get another kill on him. He gets the kill. He's able to get out of that fight. Baoda here still climbing to the top of the trees, and as he knocks ADA Rozu to the top, and he pops the ult at the very top of the tree, able to stun so many people. He pops and stuns ADA. He kills Rig, stuns Rig, gets ADA out of there. I know. Right now, just coming in here, moving into the Shadow Jade mine as LDLC is going to be facing one more time KN. LDLC here looking, Sachiko going down to KN right now. We're seeing this team, KN actually doing really well here, getting a parry going off against LDLC. That is Squeaky going down as well. KN here taking 2 kills there, wiping out almost their entire squad. Alliance here looking very, very disorganized right now. Ryoman taking a lot of damage there. He's about to needing to pop the grab. Team CC finally getting completely eliminated now. Blue Sky here just doing a lot of damage with that katana charge right click ability, but he gets knocked back. Blue Sky going in with that dash ability, getting grabbed by Ryoman. He's gonna get double slammed on the ground, gonna kill Nihao. Blue Sky is going to be able to actually enter back into this circle, but he's going to end up going down after we're seeing that Yodo ult come out, getting 3 kills there, killing KN. 11 players left, 30 seconds left in this game. GBL ult 6 right here, getting another kill. FBX getting a kill on TM Akame. Akame is going to go down. Dot Gaming, Game Too Hard, Haotian, and DRCK are going to go down all at once. A good effort by them. Ult 6, all of their players are still alive. FBX said, looks like they're going to take the win. He gets the slam. GBL's all going to go down. Ult 6 going down. And no, he does not get the slam right away. And GBL is going to get it.
Ladies and gentlemen, we are back for our final game today. Game number 12. This is going to decide who is going home and who is getting to play through to Sunday. I know this game is for all the chips. That's it. There's no tomorrow. If you want to save something, don't save anything because this is gonna be it. We have been analyzing the numbers. We've been checking on the feeling that we get, what we know from experience, and we've come together with a list of probably the teams that are already safe from Group A and Group B, those that are already on the unknown, on the bubble of like they might or might not, and those that sadly are gonna have to say goodbye. Yeah, the ones that are safe from Group A and Group C are YL Next, Baoda, TM Esports, KN, and LY. I know from Group B, Team CC, GBL, FPX, and CPG, all of them are safe. Yes, Team C's got a lot of people that are safe, and in Team C, the unknowns are Dot Gaming, KRT, and NGX. Okay, Dot Gaming, KRT, and NGX are gonna have to really like bring all if they want to really like move up. They still have an opportunity. They need to understand that ranking higher, just making it to the top 16 is gonna keep them alive one more day. On the Group A, the unknown is gonna be BBS and LDLC. BBS having it a little bit better than LDLC because they're ranking a little bit higher. Look at the stats. Yeah, BBS came through that last game and they actually pulled through. They're gonna be in that 16th place. Looking now at LDLC, they are down in the 19th place. If they can capitalize in this game, they can beat NGX. They'll be able to go up to the 16th place. NGX, LDLC, KRT, and all of them have a chance, man. All of them have a really like a numerical chance of making it. Teams that we are not probably going to be seeing the finals are Alliance and Cats. Unfortunately, we'll probably be seeing them go. They have not been scoring and they have not been on this tournament. Now look at that as we get into the teams that they need to do better. DOT Gaming, BBS, they really need to try to score some points, man. Dot Gaming 57.3 and BBS with 40.4. BBS and 496. No, 496 is already done. That's exactly what we talked about 496. They did not have the couch just in there just to wait and kind of like keep their fingers closed. Like right now it is very, very, very tight. 16th place for 496. LDLC needs to aim for anywhere higher than 40.1 points and they will have clinched the finals. Dot Gaming, KRT, NGX, and LDLC will be fighting for that spot and BBS will be fighting to keep their 15th place alive. I know, that's I think like what's gonna be the most interesting as right now over here on top we already have KN with a marvelous 160.7 points. Nobody's taking that, man. The only contender is gonna be GBL. GBL not playing as well as they did in our first 4 games, or sorry, yeah, first 4 games. Their 5th game today, their 7th game played total. They did not have as strong of as a game as they did in their first 4. So looking now, they're at 145 points. They are going to need to get 25 to 30 more points to beat KN, but KN is already at 160 and they're going to get more points again this game. I know, so I don't know exactly what KN, GBL, Team CC, FPX, and CPG, what is going on through their minds as this is going to be the last game. For them, it's a little bit more of like, okay, where do I want to rank, right? Like the more points that you get today, the better that the ranking points that you're gonna have for tomorrow, that's for sure. But do you want to actually like put out all your strats? Do you want to kind of like show all your tricks? I don't know. What do you think? I mean, all of the tricks have basically been popped out of the bag already. I don't think there's much more to be shown unless someone's going to come out with a crazy different combo. Like, if we see somebody pulling off with different heroes, yes, that's going to be a new trick coming out of the bag. But I think everything is going to come down to that Tianhai, Yueshan, and Kurumi. We're going to see that play from all of the teams. The only difference is we're going to see GBL playing with that Yodo instead of the Kurumi. Exactly. Everything is on the table. They need to try to really come up with
the aggression. They need to actually come up with something because there is nothing else after this game. Taking a look now, as always, we're seeing players dialed and focused. YL Next sharing a laugh between players before this game. They are the ones that need to step it up. If they come in hard in these next games, they're going to be on top. We're going to be taking a look at the points throughout this game because we'll see the scoreboard and we'll see the standings and total points. So we'll be able to live show how many more points people need to get in those places. All right, so analyzing the numbers. Right now, the three teams that they are in positions 14th, 15th, and 16th. On position 14th, Bauda with 43.3 points. Then in position 15, BBS with 40.4 points. In position 16 and taking the last ticket for tomorrow's finals, 496 with 40.1 points. Now, the gap in between 496 in 16th place and the 17th place that right now is for Nigma Galaxy is a gap of 15 points. It's 14 points. Nigma Galaxy with 26.1. There is 14 points in between them and a ticket. Can they make 14 points in this game? It's going to be between NGX, Nigma Galaxy, LDLC, and KRT to who's going to be winning this. We're seeing now Cats is actually going to be rejoining us here for All In and Cats, and we don't actually know who's going to be their third player yet, as he has not sat down. Now, LDLC has a difference of 16 points to the last ticket. KRT just having it really difficult. They've had 21 points difference between them and 496. For KRT, it is almost impossible, I would say. I mean, if KRT could pull it off, if they have an amazing game, if they win this game, they'll pull it off. Yeah, exactly. They would have to win the game. They've got very good performances. They did pull a third or fourth place today as well. But can they make 21 points? It's possible. What do you think? We've seen teams get more than 20 points in a game. For those teams who haven't scored that many points, it's going to be a little bit harder. But it is definitely possible. We'll see what happens with that. Well, it's going to come out to what the other teams on the top of the tables, what is going to be their attitude towards this, right? Like everyone, if the teams on top of the table, they come out wanting to win the game, I think that it's gonna be impossible for KRT, LDLC, and NGX to make it through. If the teams on top of the table come up very aggressive. If the teams on top of the table, they're not that aggressive, that opens a door for NGX, LDLC, and KRT to try to go and claim the podium. I have a feeling that only one of these three teams is going to make it in because 496 is going to get replaced. 496 team is going to get dropped down, and it's either going to go to NGX, LDLC, or KRT. I know. We need to be extremely, extremely, extremely careful. Remember that we have Group A and Group C. So right now we will be able to see Bamboo Shoots, but Bauda in 14th place, they are not in. No, they're still in. So Bauda and Bamboo Shoots, the only thing that they need to do is just to keep making the gap wider and wider, just to extend in that gap, and they're going to be safe. The problem here is 496. 496 is the only team right now that is not in the play. Yeah, they do not have any more games to play today. So if players like NGX, teams like MGX, LDLC, and KRT don't have as many, if they get a lot of points, 496 has nothing they can do about it. Well, let's hope and let's see. We do not know what's going to happen, but that is the beauty about sports. You never know what could happen, and it comes down to the last minutes of the game. Now, it is our last game of group stage. Let's see where people's ta cùng đến với cả game đấu cuối cùng của vòng loại giải đấu chung kết thế giới Naraka. Vừa mới xuất điện thì Two Men lại mất một. Đó là vị trí con Nile khi mà đánh nhau với cả Bamboo Shoot. Còn trong cái đó thì đây, Đọt họ mất một.
TBL lại kiếm thêm được 1 điểm nữa rồi. Chắc là 2. Alright, as we can see, GBL just starting very strong. Very well done for GBL that they might try to claim that Perry first thành công. place from KN. Umen thì bây giờ họ không cần nhiều điểm nữa nhưng mà họ lại đụng nhau với cả BBS. Hai team Việt Nam đánh nhau. Umen nằm xuống thì không sao. Vẫn là một cái được, không đến nỗi. Nhưng mà ILNX đến. ILNX đến thì mới là vấn đề. IL đang muốn cứu. Ôi nhưng mà Unix đến. Unix đến phá. Ui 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 ui. Nào, Kamezoko. Đá nó. Ây à, bị hất, đau quá. Đi rồi. Unique hitting that really good charge shot with that longsword. Nếu như vào 30 sút thì được, hợp lý. Mà vào bên này thì bên Bamboo Esports lại không có ai support cả. Thế có vẻ như là kèo nhỉnh hơn mấy đứa em. Trong khi đó trong khu vực Celestra này, team Cat đang đánh nhau về KN. Điên khùng vãi, Clean CPG cũng ở đây ạ. Rất là đông, Lee cũng ở gần luôn. Quanh đây là có 4 team, thêm cả Bamboo Shoot, cả TM, cả ILNX ở bên ngoài nữa là tất cả là khoảng 7 đến 8 team. Rồi tới bến rồi đây. LDLC cũng ở đây rồi, LDLC cũng là một đội tuyển cạnh tranh. Có cơ sở để cạnh tranh với cả 496 nếu như mà game đấu này họ được khoảng 20 điểm. Rồi thì các bạn cũng đã được xem bảng xếp hạng tổng rồi. Bảng xếp hạng tổng hiện tại nó đang có lợi dành cho vị trí của 496 một chút. Vị trí thứ 10 là vị trí gọi là may mắn lắm mới được ấy. Cháu không biết là có may mắn hay không. Lini Hảo đã phải nằm xuống rồi. Korea Royal Team. Một thành viên đã bốc được. Ui, Ska không kịp bốc một ai cả. Và ngay lập tức thì đã bị giờ dinh đấm vào mồm. 3 con Titan Côn, thậm chí là 4 con Titan Côn. YGPP hình như là cũng hóa Titan Côn thì phải. Breaker bắt thành công, xuyên nhà. Cat sẽ phải chùi. TRIOS đã hồi sinh lại rồi. Cái khu vực này nó quá đông. Như vậy là Bauda EGGPP đã sử dụng cho mình con bài tiên hải. Nào. Ui, đau quá chủ tịch ơi. Đi vào cái ulti của con Kurumi này và đánh nhau tiếp. Slayer đang quật rất đau. Người đầu tiên nằm xuống đó chính là Đạo Ma bên phía ILNX. Và Bauda EGP cũng đã nằm xuống rồi. Bên chủ cũng đi luôn. Như vậy là ILNX mất 2, Bauda mất 1. Bauda mất 1, không biết là Bauda có cứu được không. Có khả năng cao là vẫn cứu được thôi. Đã dựng được chủ tịch dậy và bây giờ thì chủ tịch sẽ bật cho mình cái ultimate lên. Tưởng cái gì này, bật cho mình ulti lên. Ôi kìa, trưởng luôn à. Rồi rất cục đến từ vị trí của Cat. Trưởng rất đau. Trưởng thêm cái nữa nào. Lá bùa được thả ra đến từ một team nào đó. Tại sao lại có ép và không trưởng? Và lại đi dùng kiếm để đánh với con Titan Côn kia. Rõ ràng là có ép, người ta chỉ cần trưởng ép cái nữa là đi rồi. Bauda nằm xuống, đó là cái bùa của Khánh Snake. Đó là cái bùa của Khánh Snake. Nào, liếm thêm một mạng nữa đi, đúng rồi. 2 cái mạng của Bauda đã nằm xuống. Và nó nằm một cái vào túi của Unix và một cái vào túi của Khánh Snake. Cuộc Celestra này đang rất là đông. Bauda mất thêm một nữa, như vậy là BBS clear hoàn toàn Bauda.
Không parry. Hay bắt buộc phải bật cho mình tỷ của Nhạc Sơn lên. Và anh ta đang bổ, anh ta bổ vào mồm của X-Ray. Bổ rất đau nha. Thêm vừa đánh đếm game trước chứ. Bao nhiêu điểm là game trước, bao nhiêu điểm tôi quên nhìn rồi. Cái gì họ đang bị tách lẻ team ra rồi. Cây thì đang ở phía sau. Đây rồi, anh ta đã quay lại. Không, đây là giờ Dinh. Giờ Dinh quay lại thôi, Cây ở đâu thì vẫn chưa rõ. Đang bổ cực kỳ là đau nha. Bắt buộc phải sử dụng cho mình cái ulti lên. Keng và ngay lập tức kích hoạt cho mình đòn xanh tuyệt vời. Ulti lên đến từ con bài đó là Tiên Hải, nhưng mà tôi vừa mới nhìn thấy có cái hiệu ứng mà ra. Đâu rồi? Đủ. Như vậy là KN đã leo lên vị trí hạng 1 rồi. TBL lại đã bị đá xuống. EM thì vẫn đang ở vị trí thứ 9. Cái lá bùa này là lá bùa của NGX. Ulti được kích hoạt lên. Ulti được kích hoạt lên để chém vào mồm của Mai hay là lớp gì đó. Đó là vị trí của Mai. Và cái mạng thuộc về cho vị trí của Hanna. Hanna là người chơi nữ duy nhất ở trong giải đấu này. Đánh trước đấy nha, đánh rất là chắc kèo nhá. Cũng quả đấy thì cùng lắm. Đang cố gắng để có thể dìu dắt nhau chạy. Đó là BBS. Bắt buộc kích hoạt ulti luôn, nhốt luôn một thằng vào. Nhưng mà thằng này cũng là thằng tiêu mắc. Hanna xuống. Hanna xuống và chắc chắn là Hân sẽ phải nằm lại đây rồi. Cái ulti không có một tí chất lượng nào cả. Đây là cái ulti V2. V2 đến từ Hanna. Bây giờ thì Alien, Rioman cùng với cả Anamuze. Ôi bị bắt rồi. Thôi xong rồi. Bắn rất nhiều đến từ Anamuze. Có vẻ nằm xuống thật. Đó là cái mạng dành cho Khánh Snake. Bị hất ra rồi. Khánh Snake vẫn đang còn ulti. Bây giờ thì Khánh Snake đã kích hoạt cho mình ulti lên rồi. Bà chém 2. Khánh Snake mới 17 tuổi thôi nha. Đang học trung học phổ thông đấy. Ui, đấm thế kia thì chịu sao đấu đây. Ui. Thôi xong rồi. Giờ chỉ còn lại Unix thôi. Tôi thì game này cũng kiếm được khá điểm. Unix bây giờ chỉ cần sinh tồn nữa thôi là được. Và đủ điểm để vào ngày mai rồi. Alien đây vừa mới cứu lại vị trí của Rioman. Bốc được 2 người lên. Đến từ Duesan. À quên. Đó là... Ui! Mắt! Con Badacui này nó đánh như tôi vậy. Đánh hay quá đi. Vâng. Đánh hay quá. Chúa tể ném lao.
up his F skill and try and get out there as fast as possible, but he's getting hit Ôi, mắt tôi. fast right now. He needs to get Cái mũi tên nó đâm thẳng vào mắt tôi rồi. With the nunchucks, he's gonna get killed, and Helos is gonna go down. That is the end of Alliance in this tournament. That is sad to see Alliance go, man. It is really sad to see them go. Công ty của con Vanakui vừa rồi hay đấy. Từng đáng lên highlight. Còn NGX họ đang quay trở lại rất là mạnh mẽ rồi. Nếu như mà game đấu này họ có thể vào trong top 16 bảng xếp hạng tổng thì không có một cái gì để có thể nói nữa cả. Họ đánh bằng thực lực với cả may mắn của mình. NGX vẫn còn 3, Tanoshi, Mai với cả lớp vẫn đang còn nguyên. Đây là đội tuyển gần như là yếu. Thực sự yếu luôn. Nhưng mà 30 sút lại thua họ. Bởi vì 30 sút trước đó đã đánh nhau rồi. Cũng phải thông cảm cho 30 sút thôi. KN thì đang đánh nhau với CPG ở một chỗ nào đó. Còn trong cái đó thì cuộc Celestra đánh nhau nãy giờ luôn. Không thấy điểm dừng. Đây rồi lại đến lượt Ly. Rồi xong, Mai mà không đi tôi gọi ông bằng cụ. Bắt được 1. Bắt được 2. Tạm biệt NGX. Tạm biệt NGX. Không có cửa cho NGX nữa rồi. Chính thức 496 đã được vào vòng trong. Chắc chắn là như vậy rồi. À còn LDLC, nhưng mà LDLC thì cũng không có cửa, không có cửa thật. That'd be super dope to see them in there. We see YJJPP from Bao Da with a legendary longsword. Yes, exactly. Wow. As we cool down here, we're going to go into Team CC versus YL next. This is going to be an interesting fight. Daoma right now, Ming just trying to hit that reset off behind Daoma, trying to get a couple grabs off. We just saw a really good Tian Hai play, but MZZ looks like he's about to go down. He gets grabbed, so he's gonna... Lỗi tôi. Quên nhìn KRX rồi. Không shutdown được cái bọn KRX này thì KRX sẽ thay thế chỗ 496. Chỉ có 9 điểm thôi. Thôi lại cầu mong cho KRX đi clear thôi. Bây giờ ông khéo nó đang núp lên. Mình bây giờ chỉ còn lại một mình. Mình còn lại đúng mình thôi. KN đã có 7 mạng. KN vừa đánh nhau với cả team CPG và CPG thì bị clear rồi. Hai bên đều có 7 mạng. Team Dot nãy giờ vẫn chưa tới đâu cả. Lee thì đang cố gắng cứu lại vị trí của 2 bao. 2 bao hay 3 bao gì nữa thì có vẻ như là cũng hơi khó. Đi Hảo thì đã nằm xuống từ trước rồi. Khó lắm rồi. Đã keng rồi nha, đã nghe tiếng keng của cái độc rồi. Nó thông minh, ném ra 2 viên ngọc máu ra để có thể heal nhiều hơn. 2 viên ngọc máu đấy các bạn chỉ cần vứt ra thôi, heal máu thì nó sẽ lúc vào thì nó vẫn sẽ tính thêm cho các bạn. YL next, looking very clean right now. They've got all purple armor all around. Slayer with that purple attack. Soul Jade, he's going to be taking the most of the fights for them, trying to deal the most damage and get the most kills. All right, let's see. Moving on, GBL. We haven't seen much of GBL during this game, right? No, definitely not. They're about to take their first fight of the game, I'm pretty sure. Huh. Moving around, just kind of like taking it easy. That's exactly what GBL just thought, you know? Like they were like, you know what? We're finding the position that we are. Let's just wait for the last circle and let's see what it is. Taking a look, they're not trying too hard to engage with YL Next. They're playing it super safe, but YL Next is going to find another team to fight as they're going to frantically run away from Dot Gaming's game too hard. Slayer's going to hit one bow shot, try and hit a charged right click off against
Dot Gaming's game too hard. He's about to go down here. This is taking a lot of damage here. He's gonna try and grapple in, and he's going to get the kill. Game too hard is gonna get killed by YL next. Dao Ma from range. Look at that. Everyone just fighting it in. Akami vừa rồi parry à? Niall parry thành công vào mồm của bên chủ. Thì Next cũng là một đối thủ cực kỳ đáng gờm nha. Kích hoạt cho mình cái ép để có thể hồi máu lại cho Slayer rồi. Nhưng mà Pampi đang rất là yếu máu. Niall vẫn chưa hồi máu lại cho đồng đội của mình. Thì em mất 3 ulti rồi. Còn trong khi đó thì bên kia vẫn đang còn 2. Ôi thôi xong rồi. Xong rồi, chạy thôi. Ôi đây là chết. Akame bị dính lại ở trong. Còn Niall bây giờ để xuống cứu bạn. Đi rồi. Không có cửa thật sự luôn. Có cái cửa hầm. Thật sự là có đúng cái cửa hầm để lút thôi đấy. Để cạnh tranh bọn ILX này. Cái thằng Nhạc Sơn nó lại hồi ulti lại rồi ta, phải không ta? Tôi nhìn nhầm vậy à? À không phải, nhầm. Con Kurumi với cả con Thiên Hải. Tôi nhìn tài nguyên tôi biết là không có cửa để cạnh tranh bọn này rồi. Khó quá. Tôi vẫn hy vọng thôi. Đã hồi sinh lại được vị trí quân cho. Một tip rất hay của Unix đó là sau khi hồi sinh thì các bạn sẽ phải đứng lại ngồi chờ, đứng chờ đâu đó khoảng mấy giây ấy. Bây giờ các bạn có thể bấm Q để có thể chạy nhanh hơn. Thường nếu như bạn nào không biết thì nó sẽ bị chờ hiện của người đồng đội mình ra trước, người đồng đội mình ra trước vài giây mình mới được di chuyển. BBS thì đang là chắc suất rồi. Rồi, họ 51 điểm. Chắc chắn là chắc suất rồi. Bây giờ chúng ta chỉ có mong chờ vào KRT sẽ bị ngã ngựa. Cháu sẽ có cửa. KRT nãy giờ không hề thấy đâu nha. Đây, KRT đây rồi. KRT ở ngay trước mặt rồi. Ngay trước mặt của FPX và GBL. Họ đang ở ngay bên cạnh cái chòi. KN bắn vơi xuống và KN KS được một mạng. Cái F1 rất nhanh của đá bảo. Bây giờ thì kích hoạt cho mình cứu. Sẽ cứu được thôi. Cả hai đều cứu cùng một lúc. KRX đây rồi. KRT hóa ulti đứng ở đây luôn ha. Chơi cục vậy. Đấu sân thiệt. Thiệt luôn á trời. Hóa là chơi cục vậy. Không ai đánh nó. Nhưng mà nó hóa Titan để nó bắt bọn kia. Going to grab a better bow really quickly, trying to loot up before he takes this fight. GBL almost completely going down there. PBV còn không có cả giáp nữa. Alicia, he still is not alive and only BBV trying to run away. BBV is the only option for Alicia to actually being able to FPX toàn rồi. Mạng này nó thuộc về cho vị trí của Jijung. Bổ, anh Snake bổ vào Huncho bên dưới vẫn chưa được cứu dậy.
from that katana, and BBS Snack looks like he's almost about done for there. Pops that F skill to be able to get that reset, but they're going to come in from the side and try and get a charge attack off. Look at that, it's not going Xong to be enough because rồi. BBS is just being pushed into the Mà circle. BBS thì đủ điểm, không lo. Anh Snack nằm xuống. Falling down to Slayer one more time. Slayer needing to get into the circle and pop some meds, as same as Dalma, they need a reset. YJJPP Unique nãy giờ đi đâu ta? trying to defend their Cập nhật bảng xếp hạng liên tục luôn. We're looking right now, we're seeing that Baoda TM nãy giờ đánh nhau khá là nhiều và họ mất 2. Họ còn đúng con duê sàn của Pampi thôi. Và chưa có kill nào. Tưởng là hất hụt nhưng mà hóa ra là hất trúng. Toang yếu đích rồi. Ui dồi ôi. Tạm biệt BBS ở trong game đấu này. Hẹn gặp lại BBS ở ngày mai. Baoda đã lên vị trí hạng thứ 14. They have to get 51.7 points. 40 points. If they get 40 more points in the rest of this game, which is possible, but it's a very slim chance, they could go. KRT nãy giờ nó không đánh nhau. Bây giờ mới đánh nhau này. 12 kill dành cho KRT rồi. Receiving so much damage for Ferupia. That's going to be one more kill for KRT. KRT coming in, they are looking very good to come into this game. They are actually most likely going to take this. They need a couple more points, 5 or 6 more kill points, and maybe a couple more placement points, and they have that match in the bag. It's going to come down to the last circle, man. If KRT can come to the last circle with all the 3 members, with all the ults that they have a tier. Hơi đáng lo ngại cho bên cháu rồi. Control on multiple people. You said they weren't going to do it. You said it was going to be LDLC or đúng 6 điểm nữa thôi. 6 điểm nữa thôi. Thì 496 có thể sẽ dừng cuộc chơi ở đây luôn. Cats in there with the only target G that we have seen in the whole. 496 vẫn là nhà vô địch trong lòng người hâm mộ à? Thế à? Team Khang Nade clear KRT. Ôi giời ơi. Mà gặp phải team tôi thì team tôi đấm cho vỡ mồm. Gặp phải team KN thì đấm cho vỡ mồm. Có điều là cái bọn này nó không đi chung với cái đường của bọn kia. Cay thế nhở. Ông chờ nó đánh nhau lắm chứ. Hoặc là gặp Baoda cũng được này. Baoda cũng mạnh mà. Killer Next cũng mạnh mà. Bây giờ chỉ cần gặp KN, Killer Next hoặc là Baoda là được. Đang núp không xong. Ui, ai đó bắn. Bắn rất đau vào người K mà không thể cứu được, chạy ra ngoài bo này. Đó chính là vị trí của Lee. Lời đề với cái súng phun lửa của mình. Và can đam rất ấn tượng đến từ lời đề. Ui. Tấm máu duy nhất trên người của Pampi. Thôi xong rồi. Tạm biệt Tumen. Tuy nhiên không sao cả, Tumen an toàn. Tumen vẫn được ở trong vị trí hạng 9. Bây giờ phải trông chờ vào KRT ngã ngựa thôi. KRT nếu nhớ không nhầm là còn 3 hay sao nhỉ? A golden longsword as well. We're seeing ZU here trying to get some shots off with the storm. He's using it, just going into those big groups of where those people are, and just trying to get some area damage. We see KRT Frupia and in Amuse there, last player standing on their team. Ska going down to the zone. We see YJJPP just trying to hit those jump shots because he knows if he stays up stationary. KRT còn mấy ta? KRT còn 1 hay còn 2 nhỉ? Tôi đang thấy 1 này. Thấy 1 thằng rồi này. Thấy 2 thằng rồi này. KRT thấy 2 rồi. Và bắn vô đâu vào mồm của mình. Ngay lập tức thì phải kích hoạt cho mình cái ulti của nhạc trơn lên. Mày bắn tao này, mày bắn tao này. Mày bắn tao đúng không? Bạn mày bắn tao đúng không?
Đấy. Bạn mày bắn tao, bây giờ tao đánh mày. Bạn mày bắn tao. Này thì đánh tao. Lần sau chừa nghe chưa? Mình tao có thể chấp hết. Bố mày là Nhạc Sơn đấy. Ui, ui. Nhảy cao ấy đi. Nhưng mà hết ulti rồi, bây giờ làm sao đây? Đi sang lại công mạng cho KRT, đừng. Holy fuck. 12 kill rồi, 13 kill rồi. Fuck. Gì này? Từ 36,8 điểm lên 39,2 điểm, có nghĩa là điểm này là điểm thực tế đấy. Điểm này chính là điểm thực tế đấy, chứ không phải là điểm điểm cần nhân hệ số hạng nữa đâu. 0,9 điểm nữa. 0,9 điểm nữa sẽ là cái thứ mà chúng ta cần biết. 496 hay là KRT. Chỉ cần một team nữa nằm xuống thôi thì team 2 team nhỉ? Thì sẽ có điểm hạng. Điểm hạng nó sẽ quyết định tất cả mọi thứ. Bao đà đang bị đánh rất nhiều, đó là vị trí của YGPP. Dẫm rồi, dẫm vào mồm Jizu, vẫn có cho mình cái mạng, đó là vị trí của LID. Bắt được thêm một người nữa, đó là KN và Cat đập đôi. YGPP đánh rất hay và họ đã thôi xong rồi. Điểm hạng đã giúp cho KRT vào top 16 ở Vinh Biệt. Vinh Biệt 496. Không thể trách ai được, phải tự trách mình ở game đấu thứ 3 hay thứ 4 gì đó thôi. Bởi vì chết ở ngoài vòng bom. 96 mất đi 6.000 đô là ít nhất nha. 6.000 đô là ít nhất thôi. Thì nếu như mà top 15, 16 thì là 6.000 đô. Và trên top 15 thì nó lại một số lượng tiền rất là nhiều. Có vẻ như Bao Đa đang cố gắng để có thể lấy được cái top 1 đầu tiên trong ngày hôm nay. Player vòng bo thứ 7 đã tu vào rồi. Kích hoạt ulti lên đến từ vị trí của Ratged. Đây có 3 tầng. Ratged đang ở vị trí tầng 2 và anh ta bắt được một. Ở ngoài này đập đôi. Trước khi mà Imramune đã nằm xuống thì anh ta vẫn có thể hạ gục thêm được một người nữa. Và Ben chủ cùng với cả IRX là người giành top 1. 15 kill. Congratulations to our winners of this last game. YL Next. YL Next. Đội tuyển đầu tiên giành cho mình cái top 1 ở trong chặng đường 2 ngày đầu tiên của giải đấu chung kết thế giới Naraka. Và thay vào đó thì tạm biệt 496 Gaming. They were getting so many kills there. Let's just wait till we can see these standings. I'm super excited to see we have finished all KRT nó núp luôn mà chịu rồi. Thực ra thì không phải là núp. Trước khi nó núp là nó đã có 11 kill rồi. Trước khi nó núp là nó đã có 11 kill rồi Cường ạ. Cho nên là bây giờ nó cũng nó đúng như vậy, là quyền quyết định nó nằm ở trong tay 496 mà tại vì 496 chết bo một quả oan quá, không oan là 496 chết bo quả game 3 game 4 gì đó, cho nên là quyền quyết định ngoài tay à. Believe it or not, like I really had my money on NGX and LDLC. That's what I had right over here, but KRT không có gì phải buồn cả. Có thực lực thì mình buồn. Có thực lực thì mình buồn làm gì? Câu nói rất là nổi tiếng của QTV. Nó đánh Celestra kiểu gì nó đi vào nó vét thôi. Celestra hồi nãy tới 7 team lận mà.
Congratulations to KRT for making it in. That is a phenomenal thing to do, to go from very low in the rankings and barely clinch. Nó giống như kiểu là bao đa ấy nhỉ. Minute of the game getting those kills. They popped off. We Quá là were đáng buồn. KRT has to get a lot of kills here, and all of a sudden they were 11 kills. They were 11 kills. Like they did exactly what they needed to do. They came out of the game like completely, immediately going and getting into fights. They knew that dying in there, it was the same. There was not tomorrow. They just went in, got in fights. They actually got the wins, and after that they come to 11 kills in a specific moment. There was like 10 minutes of the game, and they were already on 11 kills. It was crazy, man. Thứ 6 ở giải top clan cũng là ở vị trí hạng 3. Với 138 điểm, tôi vừa mới lục lại được cái số liệu trước đó. Nhỉnh hơn Infinity 15 điểm. Nếu như mà lấy 5 slot thì 5 slot này đều là của team Việt Nam hết. It was amazing. I was really like super excited about what we just saw. Sadly for 496 that's going to be it, but for KRT they're going to be moving on into our games for tomorrow. This has been a great day. Đấy, có top 16 thì top 17 sao vào được? Watching the stats change and watching every single person make a different play and watching everyone's expressions and emotions go up and down. It was a Lại top roller 17 vào. coaster and it was an amazing day. Tiền ở top 16 mà. Thông tin bạn lấy đâu đây? Tomorrow we're going to have the top 16 teams battling Đấy. it out in 6 games to see who's going Top to be 16 the kìa. champion. We were just seeing on the left side of the screen. In a moment, like the directors just decided just to leave the Vào lòng đất. there, and then we just saw it like going one position, Vào lòng đất. second position, one more position, all the way until they just overcame. Vào lòng người hâm mộ rồi. It was amazing to see. Chia buồn với cả 496 Gaming. Thằng em Toby đánh hay tê mà. Just kept getting kills. We saw the top of the board, and then we were like, okay, so people are getting like Có hàng. 5, 6 kills, and that's the Có level móp. of the kills that are at because the top teams were getting. Ơi, They scrolled tiếc down nhờ. to the bottom, KRT's on the 3 team Việt Nam thì có vẻ là top B được một đống tiền không? Well, what about if we just revive a little bit of this amazing roller coaster that we just watched through the highlights? Bây giờ chúng ta sẽ xem highlight. Phát này tôi tưởng là KRT toang rồi chứ. Ngờ đấy. Anh em nhìn thằng này, nhìn thằng cắt cắt này. Nó có cái ép nha, nó hồi ép này. Ulti mà, nó có ép, nó chỉ cần trưởng đúng một cái ép thôi. Không chịu trưởng. Phát này cứ tưởng là loại KNGX là xong rồi. Đâu người còn KRT nữa. Perry 2. Non. Quả vẩy khét lẹt của chủ tịch. Phát này là phát quyết định đây. Phát này là phát quyết định đây. Đó, xong phát đấy là KRT vào luôn. Ladies and gentlemen, we are back. There was some crazy plays in there, especially Chiang-hai. Cháu hình như mới có tài trợ 496 được mua luôn rồi. Cháu được mua luôn bởi anh Nam bên Unbeaten Esports ấy. Sau giải đấu này thì sẽ đổi tên thành Unbeaten 6 hoặc là thành Unbeaten Esports luôn. Anh em có thể nhìn thấy ở ngay cái áo của bên 496 có chữ UBT đấy. Cái giải Unbeaten Hero vừa rồi là bên Unbeaten Esports làm đấy. Họ đã có ý định là mua từ trước, mua luôn đổi tên ở slot này rồi. Mà chậm quá. Especially when we saw B versus C. The Chiang-hai was incredible. TM với BBS ngon đó. Ra thì với cách đánh của TM thì ngày đầu tiên đã nhìn thấy cái vấn đề là họ sẽ không bỏ cuộc, họ sẽ đánh hay rồi.
Còn BBS thì ngày đầu hơi chập chững, mà ngày hôm nay đánh hay. Ngày hôm nay bỏ Unique vào thì đánh hay hẳn. Nó khác hẳn với cả ngày trước. Đội hình nó cũng được luân chuyển. Rồi ngày mai là vòng tính tiền đấy. 1-2 tứ hạng là quyết định một đống tiền đấy. Từ hạng 1 cho đến hạng 2 là cách nhau 10 tỷ đấy các bạn ạ. Hạng 1 13 tỷ, hạng 2 3 tỷ đấy. It is not a meta pick. That's why not everyone is actually using that hero. But sometimes you just need to come up with crazy ideas like this, and for Team Cat, it was just amazing. Hopefully all the teams that are going to be going UBT về team game entertainment à? I know I had a lot of fun watching all of INF với cả TGE, INF và TGE thì thay vào ai đây bây giờ? Thay cho BBS với cả 4x6 à? Chỉ có 3 slot thôi mà. All of these players should be going away feeling proud that they made a Đường rồi difference rạc in lắm. the esports community. Khánh nó còn trẻ mà. Now this has been the last game of our group stage. Let's see what were the winners for today. Taking a look at our winners, we had DZC, CPG, we had GBL, ADA, KN, and YL next. KN taking their third win in the preliminaries. That's crazy. They had all 3 of their players getting interviewed. Out of 8 games, they won 3. So that is showing that they are serious contenders for tomorrow, man. Yeah, but in the last game there, they kind of choked it a little bit. Đây rồi. Bằng điểm. BBS 11 điểm. Fair enough. Taking a look now at the Men 1 điểm. for this last game. We see Điểm hạng nữa. KYL next taking first place, of course, getting 24 kill points. Team đọt vẫn giữ phong độ. Scoring them at 29 points. We see KRT Chắc team đọt đánh hay mà ta. 22.5 kill points. That's what we want to see from them. Ôn kìa, team Alien kìa. KN only getting 19.6 kill points. They chilled a little bit. They already knew Team they KN Cats chỉ có đúng một game nó nằm ở ngoài top 5 thôi. Còn lại 8 game nào nó cũng nằm trong top 5 cả. Vãi xoài thật. Yeah, exactly. That is very sad for that game. Vòng bo thứ 7 mà còn 5 team. Take it a little bit more chilled. They knew that they were already through, so they decided not to actually stress out about this game. BBS on 6th place with 11.3 points. It's going to be good because we will be able to see BBS tomorrow. Yeah, looking at our POG player of the game, it's going to be YL Slayer. Slayer. 34.000 đam, 34.000 gần coi là 35.000 đam, 34.500 đam mới nhầm. 7 assist 6 kill. Ui, chính ra thằng này nó dùng skill của Nhạc Sơn nó bổ được 10.600 đam. 10,621 damage coming from his ultimate and unique abilities. We're seeing the katana and longsword coming. Cái lỗi của con game này, lỗi của bên design kìa. Attack 4 nhưng mà lại màu vàng, còn Attack 3 thì lại màu tím. Exactly, man. I think that it was an amazing performance by Slayer. He's been very consistent throughout all the tournament. Like he's been really there, and hopefully after this performance, đúng ta. Attack 4 là màu tím mà đúng ta. Lắm tôi không vào game tôi rõ. Cái màu tím mà ta. These last games has been really sad, like very important. Đây rồi, đến mặt quảng báo. Đây Attack 4 màu vàng à? Hello em. Vâng, chào mọi người. Em có gì để nói không? Em nói đi chứ anh không biết nói gì nữa rồi. Anh bây giờ cũng khá là mệt, hơi đói tí thôi. Nhà tắm rửa, ngày mai còn làm nốt game, ngày cuối. Ra em cũng chả có gì để nói cả. Game này thì là game cuối cùng, nên là mấy đứa em đánh nó cũng hơi chất lượng hơn một tí. Nó gắn kết hơn với những game đấu trước. Tất cả thi đấu 8 game. Đây là lần đầu tiên bọn em đánh một cách tử tế như vậy. Nên là nó cũng hơi bối rối một tí. Như vậy là 7 game trước đó thì bọn em đánh theo kiểu vừa đánh vừa chơi à?
Nó không phải là kiểu nghiêm túc. Vâng, đúng là như vậy. Bọn em đánh cho vui thôi. Thế các em không quan trọng tiền hay là không quan trọng danh tiếng? Không, em chả quan trọng với cái đấy. Với cái đấy nó chả là cái gì cả. Bọn em có tiền thì cũng vui, không có tiền thì bọn em vẫn sống được. So what's your plan next? And then we are just looting after that. And as I remember, we met Team CC and we fight for a long time. Tôi đang để cho nó đọc xong cái tôi dịch cho nó dễ. If it was before, we wouldn't be brave enough to fight them, but today we actually. Nó đang kể về cái nhà tài trợ của nó là một nhà tài trợ rất là giàu, cho nên là tiền nong của nó không quan trọng, đánh vui là được. For the final circle, battleground was divided into 3 levels vertically, and we were the team in the lower level. We know there's many teams were fighting. I don't know how many, but we know a monk was trying to clear other enemies. So we just come up there and kill them. And take the high ground. And they would have the last. Anh nói nhiều quá. Kết thúc nhanh để xem cái bảng điểm tổng cái xem nào. Final. What do you think about this game? This last game. Quan trọng là KN mạnh quá. Ngày mai DZC, KN, G, PL, TPG, LI. Còn team nào nữa nhỉ? ADA, FPX và Tumen là team cạnh tranh giành tiền. Mệt rồi. Ông này mệt lắm rồi đấy, ông đội áo xám này mệt lắm rồi, chào ông đéo muốn chào, bảo kết thúc nhanh mẹ đi để cho bọn tao nghỉ. Yeah, very consistent throughout the entire thing. It's been very great to see how their play has been going because we've seen a lot of Slayer playtime. Manager bên UBT vừa nhắn tin hỏi team em đi rồi à? Đi rồi em ơi, đi rồi. But now seeing how GBL was able to come away with a win and doing that much damage, the 40,000 plus damage, they were able to take that strategy and start supporting him. TC là team platform, đồng Nemo, không phải là team con kẹt đâu nhá. Nói chung là 2 trên 3 team vào được trong vòng chung kết là đẹp rồi. Ôi, team tôi mạnh quá nhưng mà tôi không thích vô địch ông ơi. Tôi không thích vô địch đâu. Tôi nhường lại cho Tumen đấy. Tumen hãy nhận lấy nó đi. Yeah, he's definitely in the running for that MVP of the game, along with some other names like 28HH, 9HQ, 149. Yes, exactly. 149 is another one. He actually has been playing so well. He's been fundamental for his team. Rồi ôi, tôi mà ca tôi không muốn nói thôi, anh em cứ hỏi nhiều quá. KN nghĩa là Khang Nade nhá. KN là team tôi đấy. Mà lỡ mà có vô địch nó cũng đéo chơi tôi đâu, cay lắm. 13 tỷ cho nó ăn hết nhỉ. Kéo sang 9 tỷ được rồi. Snatching that last little bit at the very end of the Quốc game. 12 đội vô hết à? Yeah, thật á? Để xem có bảng điểm là biết liền à? One of the reasons why I'm happy that they're going to be there tomorrow, they're the team that has brought the most variety. I would say that KRT and Team Cats has been like the teams that have brought actually taking the mix, kind of like shuffling things a little bit and showing us a better show. LDLC, Mid, Nocturne, Cat, Red Hawk, Both teams, both Cats and Dot, KRT have used Valda. 96. Not only been using Tianhai Kurumi and là những team không được vào ANGX nữa. 5 phút nữa, phải nhầm. Là những team không được vào. Đúng rồi, hình như là 12 team của Trung Quốc vào hết ạ. Bọn này cơ cấu đấy.
Chỉ có chuyện đấy được. We do appreciate that. We appreciate the effort of all the teams. À mà cũng không phải. Các mẹ nào mình bảo 3 team Việt Nam giải top clan mình cơ cấu. Đánh hay, nó đánh hay. Đọt là 13 team Trung Quốc luôn. Không, Đọt là team ở Nghệ An mà. Đọt là team ở NA mà. Mặc dù nó là người Trung Quốc hết, nhưng mà nó ở khu vực NA đấy. Yeah, sadly we're gonna have to say goodbye to 8 different teams. We're gonna go down from 24 all the way to 16. We're just waiting just for the final official standings, and then we're gonna drop down to. Các bạn đang xem giải đấu Naraka Bladepoint World Championship trực tiếp trên kênh Khang Nade. Các bạn có thể để lại cho tôi xin đúng 6 like thôi anh em ơi, đúng 6 like thôi, đủ 100 like rồi. Anh em nào chưa bấm like thì like đi. Chưa follow thì follow đi anh em. Tại sao lại có thể để một cái số lượng like nó bị lơ lửng vậy ta? 94 like à? Like they were watching the game. Like they're watching the game. They know that they're in, and then they can. Ta sẽ còn một ngày thi đấu cuối cùng là ngày mai. Ngày mai sẽ thi đấu, xong rồi sẽ có bế mạc luôn. Còn gặp lại hai anh chàng này. Nhắc lại là giải này tôi không bình luận chuyên nghiệp nhá, tôi chỉ bình luận cho vui thôi, thầm lìn thôi. Nên anh em nào muốn xem cái giải bình luận chuyên nghiệp ấy thì sang nemo.tv/Naraka Esports hoặc là twitch.tv/Naraka Bladepoint. Chứ đừng có vào rồi bảo tôi bình luận không chuyên nghiệp, tôi buồn lắm. Đây rồi. Như vậy là từ top 17 đến top 24 lần lượt đó là 496, LDLC, Galaxy, Nocton, Get Club, Mid, Alien với cả Red Hawk. Hơi buồn dành cho 496. Chỉ cách có 2 hay 3 điểm thôi. 3 điểm, như vậy là cách đúng 3 điểm. 3,4 điểm. Từ top 9 cho đến top 16 lần lượt đó là Tumen, ILNX, LI, Bauda, Dot Gaming, KZ, BBS với cả Korea Royal Team. Ừ đúng rồi, Dot 3 Ông quốc tịch China, đúng là như vậy thật, nhưng mà nó là đăng ký ở khu vực NA. Đấy, bạn nhìn cái logo đây này, nó có màu tím đây này. Màu tím có nghĩa là khu vực NA, màu xanh nước biển nhạt đấy, xanh ngọc ấy là khu vực C, xanh nước biển đậm thì là khu vực Hàn Quốc, xanh lá thì là khu vực Nhật Bản, còn màu đỏ là Trung Quốc. Đây các bạn có thể nhìn thấy từ top 1 đến top 8 đỏ chót chọt. Top 1 đó chính là team Khang Nade, top 2 đó là JBL, top 3 DZC, top 4 đó là ADA, top 5 là team CC, top 6 đó là J Team, top 7 đó là Fan Phoenix, ZQ và top 8 chính là CPG, CPG. Đây là 16 đại diện sẽ góp mặt trong ngày thi đấu cuối cùng, đó là ngày mai, và giành một số lượng tiền lên tới 1.200.000 đô. Trong đó top 1 sẽ giành được 13 tỷ chưa trừ thuế, top 2 sẽ giành được 3 tỷ chưa trừ thuế. Cho đến top 15 và 16 mỗi team sẽ giành về 6.000 đô. 6.000 đô đâu đó khoảng 300 mấy chục triệu. Không, 6.000 đô là có hơn 100 triệu thôi anh em ơi. Như vậy là chúng ta sẽ bắt đầu với cái số lượng điểm hiện tại như này thì nó hơi không công bằng nha. Thực sự là hơi không công bằng nha. Một cách tính điểm nó hơi bị mâu thuẫn một tí dành cho các team ở khu vực bên dưới. Việt Nam mình 2 đại diện nha. Ôi, 22,8 điểm là những gì mà KN sẽ bắt đầu ở game đấu đầu tiên. Còn trong cái đó thì GBL sẽ là 19,3, DZC sẽ là 15,6. Số điểm của DZC với cả ADA ngang bằng nhau. Team CC được 15,3. J Team là 13,4. FPX là 12,9 và CPG là 12,8. Nó không có công bằng một tí nào hết luôn đấy thề. Có thế nào ấy.
ADA and Team CC. All of them, they're gonna have a big gap with all the rest. Yeah, there's gonna be a little bit of a gap, Theo but Long. it's going to be up to KN to keep up. Tự nhiên vào phát chênh lệch nhau tới 10 điểm rồi thì chơi bời gì nữa. Nó không công bằng. So it's really up to how consistent these games are going to go. KN hopefully will be able. Ở đây là kill leaderboard. Hiện tại thì pubg đã rớt khỏi top 10 rồi. Này HQ 42 kill. 42 kill nhưng 18.000 đam. Cái lùm má. What the hell? 28h. Thấy gì chưa? Thấy rằng 28h chưa? Nó vào từ game hôm qua, 2 game cuối hôm qua, 4 game hôm nay mà làm được 41 kill. T149 38 kill. Tizu 37 kill. Sanyu 31 kill. Oh shit. Sẽ là 30 kill. Quen Long là 29 team. TXG ở team XG cho là 29 kill, MZZ 29 kill và Kai 28 kill. pubg ngày hôm nay không làm được quá là nhiều kill. You're totally right on that, and we can see that 9HQ, 28HH with 42 and 41 kills, they're the contenders for actually to take. Chính ra nếu như mà đã phân như thế này thì nên để cho bằng điểm nhau, không về mo hết đi, cho nó công bằng. But for all the 24 teams, sadly we're gonna have to say goodbye to the bottom 8 of them. Believe me, we appreciate the love and the commitment that you have. Chia như này tôi thấy nó không công bằng đấy. Naraka Bladepoint really is very grateful to have you in here. To everyone, to all the other teams that they came in here, we have to say a big thank you. Thôi thì luật là phải chấp nhận. For supporting not only you guys for watching, but for the players for coming out and putting this together. Because without all of these teams, we wouldn't have had a tournament. Không, nếu tôi mà làm giải tôi sẽ không làm theo kiểu tính điểm như này. Sẽ hơi mặc dù nó mới lạ thật nhưng mà nó lại không hay. Tôi cảm thấy nó không hay lắm. We still thank you so much for coming out and giving it your all. It is an international game and we need to appreciate the support that you are giving us. Thanks to the viewers just giving us the support, and I hope that all the fans are gonna keep supporting their teams. In Team Cats, try hard to fly all the way to Singapore. You know that he's got his family supporting him. Try hard, the youngest player in the competition, got his mom just coming all the way to Singapore and just supporting him. It is important that you have this supporting from your family, man. Thanks to Teams Cats, Alliance, RH, Nocturnal, MIT, LDLC, NGX, and to 496. All of you guys have been amazing, and we hope that in the next World Championship we will be able to see you again. It is now time for us to wrap up, so I would like to again acknowledge. Chào lâu nhỉ? Chào nhanh để nghỉ phát nhỉ? I'd also love to thank our sponsor, Alienware. Dare to be free, be anyone, do anything, go anywhere. With Alienware, you have the freedom to game the way you want without boundaries. And this was it for the Thôi sao? stage. Tomorrow, Tạm biệt anh em. Hẹn anh em vào 3 giờ chiều ngày mai nhé. Đừng quên để lại tôi xin một like và subscribe kênh nha. Ngày mai chúng ta sẽ cổ vũ cho BBS và Tumen. Bye bye. And I'm Sebastian Moran. And